Kịch Cổ Trang xin chào quý vị. Triệt Nhi. Quả nhân. Diệt 6 nước. Thống nhất thiên hạ. Muốn chúng sinh được thái bình. Nhưng nay rốt cuộc vẫn không thể để thời thịnh thế này trường tồn. Mình đang mơ thấy lão tổ tông Tần Thủy Hoàng rồi. Lại đi. Nào, tỉnh dậy đi. Mơ sao? Giấc mơ đáng sợ quá. Triệt Nhi, cuối cùng con cũng tỉnh rồi. Mau, uống viên kim đan này đi. Triệt Nhi. Triệt Nhi, con thấy thế nào? Mau, uống kim đan vào. Không phải là mơ sao. Mình xuyên không về năm Tần Hoàng thứ 9 rồi. Thành thiếu trang chủ ngốc nghếch của cái tiểu nông trang này. Ở đây có tiền có ruộng, kể cũng sướng như tiên. Khoan đã, năm Tần Hoàng thứ 9. Còn 2 năm nữa là Tần Thủy Hoàng băng hà. Hết 2 năm ngày rộng tháng dài sẽ là chiến tranh loạn lạc, dân chúng lầm than, thế thì toang mất. Triệt Nhi, con làm sao thế? Đây là ông bô từ trên trời rơi xuống của mình sao? Dáng vẻ rồng phượng này, khí chất ngút trời này. Cha mình có phong thái đại đế đấy chứ? Có cách rồi. Thiếu gia, mau uống kim đan đi ạ. Đây là thứ trang chủ đã tốn bao nhiêu tiền của, mới cầu xin tiên sư ban cho đấy. Triệt Nhi, con vừa ốm dậy. Mau, uống viên kim đan này. Ôi dào, kim đan với chả kim điếc gì. Cha phải không? Lại đây. Con bảo cha nghe cái này, cái đại tần này sắp bay màu rồi. Cha có muốn làm hoàng đế không? Trang chủ, thiếu gia, bệnh ngốc vừa mới khỏi, nói năng lung tung. Xin trang chủ bớt giận. Triệt Nhi ngốc nghếch 18 năm, nay vừa mới tỉnh lại, mà cũng cho rằng quả nhân là bạo quân, đại tần tất sẽ vong quốc sao? Hay là có kẻ muốn mượn miệng Triệt Nhi để thực hiện mưu đồ gì? Triệt Nhi, con cũng thấy hoàng đế bệ hạ hiện nay là bạo quân, đại tần chắc chắn sẽ mất nước sao? Sao mà thế được? Thủy Hoàng bệ hạ đương triều, đó là người đã diệt 6 nước, thống nhất thiên hạ, xứng danh là thiên cổ nhất đế. Thủy Hoàng, thiên cổ nhất đế, danh xưng này là để nói về quả nhân sao? Cha đừng nhìn thế mà lầm. Bây giờ bách tính bên ngoài đồn rằng Thủy Hoàng bệ hạ là một tên bạo chúa, nào là xây vạn lý trường thành, nào là thư đồng văn, sa đồng quỹ. Nhưng mấy cái đó, tội thì ở hiện tại, còn công lao thì mãi ngàn đời sau mới thấy. Hay cho câu tội tại đương đại, không tại thiên thu. Triệt Nhi, đã là như vậy, tại sao con lại nói đại tần chắc chắn sẽ diệt vong? Rốt cuộc không thể giữ gìn thời thịnh thế này được dài lâu sao? Là bởi vì hoàng đế bệ hạ
Sắp ngỏm rồi. Thiếu gia, cẩn trọng lời nói. Bệ hạ đang độ xuân thu đỉnh thịnh, nay lại có thêm tiên sư vào triều, dâng lên kim đan, lại đi tìm Doanh Châu tiên đảo. Đến lúc đó bệ hạ chắc chắn sẽ thọ ngang trời đất, mãi mãi bảo vệ thiên hạ thái bình. Sao mà chết được? Không sai, kim đan vào bụng, tiêu dao tự tại. Biết bao kẻ mang cả núi tiền đến cũng chẳng cầu được đâu. Chỉ biết cầu xin ta. Cầu xin tiên sư ban cho kim đan, để diên niên ích thọ. Nay Đại Tần đã lập đội thuyền lớn, tiên sư tìm được tiên sơn, cầu được thuốc bất tử. Lúc đó bệ hạ nhất định sẽ trường sinh bất lão. Nào, mời thiếu gia mau chóng uống thuốc. Đây là kim đan do tiên sư ban tặng để trị dứt điểm chứng ngốc của người. Cái viên tiên đan này là do Từ Phúc làm ra hả? Cho chó nó cũng chả thèm ăn. Thiếu gia nói kim đan cho chó cũng không thèm ăn. Nhưng mà bệ hạ. Trang chủ, thiếu gia đây là... Chứng ngốc vẫn chưa khỏi hẳn đâu. Mấy lời này toàn là lời ngớ ngẩn, không thể tin hết được. Ngốc cái khỉ mốc gì? Chưa nói đến cái đảo Doanh Châu bé tẹo kia, trên đó chỉ toàn người rừng với chó hoang, làm quái gì có tiên nhân nào, chỉ nói riêng cái viên thuốc của lão Từ Phúc, toàn là chu sa. Với thủy ngân vo tròn lại mà thành, là viên thuốc độc đấy, ai ăn vào là đi bán muối sớm, hồ đồ. Triệt Nhi, Từ đại phu hôm nay trong người không khỏe, con mau nghỉ ngơi cho lại sức. Để cha tiễn Từ đại phu một đoạn. Bệ hạ. Từ đại phu, sao chân tay lại mềm nhũn ra thế kia? Để lão nô dìu ngài ra ngoài nhé. Cha già, chuyện đó ông suy nghĩ cho kỹ nhé. Xem ra ông cha hờ này của mình đối với chuyện tạo phản vẫn còn e ngại lắm. Không được, mình phải tiếp thêm gan cho ông ấy mới được. Đừng có nói bậy bạ nữa. Ngươi nói đúng. Chuyện tạo phản, sau này ta không nói mồm nữa, mà ta sẽ làm. Bước đầu tiên của tạo phản là phải kiếm tiền trước đã. Trần bá, phủ ta có thợ thủ công nào không? Dạ. Bệ hạ, công tử, đây là lời điên rồ, không thể tin được đâu. Đợi đến khi lấy được thuốc bất tử, bệ hạ chắc chắn có thể trường sinh bất lão. Triệu Cao. Đúng là viên thuốc độc. Triệt Nhi từ nhỏ đã ngốc nghếch. Quả nhân nuôi nó ở trong trang viên này, không cho nó biết thân phận, chính là hy vọng nó một đời an lạc. Nay, bệnh ngốc của Triệt Nhi đã khỏi, lại còn thông minh hơn người. Giang Sơn Đại Tần có lẽ có thể. Khởi bẩm bệ hạ. Nhưng hạm đội thuyền đã đóng xong rồi, chuyện đi Doanh Châu này phải định đoạt thế nào đây? Tầm mắt Đại Tần chạm tới đâu đều là lãnh thổ. Trung Nguyên Cửu Châu là vậy, hải đảo cũng là như vậy. Lão nô hiểu rồi. Nhưng mà, Triệt công tử, truyền ý chỉ của quả nhân, tuyên thừa tướng Lý Tư đến Tắc Vân Trang. Tuần lệnh. Lý Tư bái kiến bệ hạ. Giấu kín thân phận, theo quả nhân vào trong. Nhất định phải khắc ghi ý chỉ của bệ hạ.
Về rồi đấy à? Đây là... Cha, đây lẽ nào là... Bệ hạ có công tử lưu lạc bên ngoài sao? Đây là chú lý của con, là bạn tốt của cha. Đã muốn tạo phản thì đương nhiên cần trợ lực. Ông già nhà con ấy à, miệng thì không nói, nhưng ý chí tạo phản đã kiên định lắm rồi. Tạo phản? Lão phu có phải chưa tỉnh ngủ không? Bệ hạ muốn tạo phản. Cha này, không phải con chê đâu. Nhưng sao cảm giác cái ông chú lý này hơi bị vô dụng thế nhỉ? Cha bảo thiên hạ sắp đại loạn rồi, nếu chúng ta không tạo phản, thì ngay cả cái Tắc Vân Trang này cũng chẳng giữ nổi. Đến lúc đó, vinh hoa phú quý mất sạch, sơn hào hải vị cũng không còn, thậm chí xe sang, người đẹp cũng bay màu hết. Lúc đấy hai cha con mình chung nhau cái bát mẻ đi ăn xin, cha bảo sống thế sao nổi. Triệt Nhi, con nói hưu nói vượn cái gì thế? Con muốn tạo phản chỉ vì mấy thứ vật chất phù du này sao? Chứ còn gì nữa? Người sống trên thế gian chẳng phải cốt để sống cho sướng cái thân sao? Chẳng nói đâu xa, cứ nhìn đám tàn dư sáu nước xem, tại sao chúng lại thù hằn Đại Tần ta như vậy? Chẳng phải vì vinh hoa phú quý, xe sang gái đẹp của người ta một cái đều không cánh mà bay sao? Triệt Nhi, ý của con là nước Tần chắc chắn sẽ diệt vong, ngoài việc Thủy Hoàng sắp quy tiên thì tai họa lớn hơn chính là tàn dư sáu nước. Nay Từ Phúc đã chết, thọ mệnh của quả nhân chẳng còn quá 2 năm, còn đám tàn dư sáu nước kia, Đại Tần đã diệt được một lần, thì diệt thêm ngàn lần cũng chẳng sao. Không phải đâu. Kể cả không có tàn dư sáu nước thì Đại Tần cũng đã định sẵn, diệt vong ở đời thứ hai. Thiếu gia chớ có ăn nói hàm hồ. Nay thiên hạ thái bình, pháp độ Đại Tần ta nghiêm minh, binh lực cường thịnh. Kẻ nào to gan dám diệt Đại Tần ta chứ? Lý Thúc, có thật đấy. Ý thiếu gia là kẻ nào? Vong Tần giả, Hồ Giã. Đợi khi Tần Thủy Hoàng băng hà, Đại Tần diệt vong chỉ trong một cái búng tay mà thôi. Cái gì? Dân gian đồn đại Vong Tần giả Hồ. Người trong thiên hạ đều tưởng chữ Hồ này là chỉ dợ hung nô phương Bắc. Bệ hạ còn phái Vương Tiễn đại tướng quân bắc phạt đánh dẹp. Không ngờ chữ Hồ này lại ứng vào thập bát công tử Hồ Hợi. Công tử Hồ Hợi làm mất nước sao? Vậy ta thân là thầy của công tử Hồ Hợi chẳng phải là... Triệt Nhi, con mới ốm dậy, không hiểu chính sự đâu. Tên Hồ Hợi đó chỉ là đứa trẻ ngỗ nghịch. Bệ hạ lại có ý chọn Phù Tô. Sao có thể lập Hồ Hợi làm thái tử để nó kế thừa hoàng vị được? Đúng vậy, công tử Phù Tô ôn nhu như ngọc, Hồ Hợi sao có thể sánh bằng. Hơn nữa, chính miệng bệ hạ cũng đã nói là có ý chọn công tử Phù Tô. Hồ Hợi làm gì có nửa phần cơ hội. Ây da, cha à, nếu như Hồ Hợi kế vị không phải là ý chỉ của bệ hạ thì sao? Thiếu gia nói vậy là có ý gì? Lý Thúc nhìn xem, khoản này Thúc đúng là không bằng cha con. Cha con rõ ràng là đoán ra rồi kìa. Ta tự nhiên là không bằng Triệu trang chủ rồi. Xin thiếu gia chỉ giáo cho. Đơn giản thôi mà. Đợi sau khi Tần Thủy Hoàng băng hà, di chiếu của ông ấy sẽ bị người ta sửa đổi. Còn Phù Tô sẽ bị ban chết. Đến lúc đó chắc chắn là tên Hồ Hợi lên ngôi. Còn Phù Tô chết thảm vô cùng. Đại Tần cai trị, các độ nghiêm minh. Hồ Hợi tuy ngỗ nghịch nhưng chuyện giả mạo thánh chỉ ban chết, hắn tuyệt đối không dám làm. Phải đó, cho dù bệ hạ thì uy danh vẫn chấn động tứ phương. Công tử Hồ Hợi tuyệt đối không dám, chắc chắn là thiếu gia đoán sai rồi. Từ khi có kẻ gian thần muốn mượn danh hoàng đế để ra lệnh cho thiên hạ, thiếu gia chẳng lẽ biết kẻ nào lại ngông cuồng đến thế?
nhìn khắp thiên hạ, ngó quanh triều đình, chỉ có đúng một người và một con chó. Xin hỏi thiếu gia, người đó là ai? Con chó là giống chó gì thế? Cái lũ nghịch tặc điên cuồng này, bất kể thân phận chức tước ra sao, lão phu nhất định phải tùng xẻo bọn chúng ra trăm mảnh. Cái người này á? Đến đây. Người này á, chính là thừa tướng Đại Tần, Lý Tư. Còn con chó này á, thì là Trung Sa phủ lệnh, Triệu Cao. Hóa ra là thừa tướng Lý Tư và Triệu Cao à? Vi phụ thật không nhìn ra đấy. Hai kẻ này lại có bản lĩnh và gan to tày trời đến thế. Tuyệt đối không thể nào. Trang chủ minh dám cho. Sao mà không thể chứ? Mới nghe chút chuyện vật mà chân đã run cầm cập rồi à? Ta còn chuyện động trời hơn nữa cơ, để ta kể cho mà nghe. Đợi đến lúc lão Tần Thủy Hoàng băng hà ấy, hai thằng nhãi này liền đem xác của Tần Thủy Hoàng nhét vào trong cái xe chở đầy cá muối. Ôi cha mẹ ơi, cái mùi đó! Gan chó của hai kẻ này đúng là làm cho vi phụ được mở rộng tầm mắt thật đấy. Được đấy cha già. Núi Thái Sơn này có nổ cái bùm, đá văng vào mặt thế này, mà mặt vẫn không biến sắc. Khá lắm, càng ngày càng có khí chất đế vương rồi đấy. Muốn làm hoàng đế ấy mà, thì ra mặt phải dày. Cha cứ việc sau này liều cái mạng già mà tạo phản, con sẽ làm cái chức thái tử này, cưới thêm vài cô vợ cho chật ních đông cung. Cha con ta đều sẽ có một tương lai tươi sáng rạng ngời. Triệt Nhi, câu đó là Thái Sơn sụp ngay trước mặt mà sắc mặt không đổi. Đúng, ngày thường con ở trong trang viên chịu khó đọc sách nhiều vào. Vi phụ đưa chú Lý của con và quản gia Triệu ra ngoài có chút việc. Cha, lên đường bảo trọng, nhất định phải giữ gìn sức khỏe, đừng có mà tạo phản chưa thành mà giữa đường ngỏm đấy nhé. Cái thằng nhãi danh hỗn láo này, có đứa con nào lại đi dặn dò cha mình như thế, không hả? Nhất định phải giữ gìn sức khỏe đấy nhé. Nhưng tấm lòng hiếu thảo và sự lo lắng của Triệt Nhi lại là chân tình thực cảm. Quả nhân dưới gối có biết bao công tử, chỉ có duy nhất Triệt Nhi là thật lòng quan tâm đến an nguy long thể của quả nhân. Hơn 40 tuổi đầu rồi mới bắt đầu khởi nghiệp, đúng là làm khó cho lão già rồi mà thôi. Sau khi tạo phản thành công, ta sinh ra là để làm thái tử rồi. Cái chuyện tạo phản này á, kẻ đỡ ngươi một tay là huynh đệ, còn kẻ nâng đỡ cái ấy cho ngươi thì đích thị là con trai rồi. Bước một của việc tạo phản, đầu tiên là tiền đâu, Trần bá. Thiếu gia, báo cho đám thợ. Hai công thôi. Hai người các khanh. Có gì muốn nói không? Bệ hạ minh giám, lão thần tuyệt đối không có lòng phản Tần. Càng không thể nào giả mạo chiếu thư thánh ý của bệ hạ. Khởi bẩm bệ hạ, lời Triệt công tử nói là sự thật. Nếu quả thực có ngày đó, đích xác sẽ sửa đổi di chiếu của bệ hạ. Lý tướng, ngài đang nói sằng bậy gì vậy? Khởi bẩm bệ hạ, Triệt công tử thông tuệ, vậy mà lại nhìn thấu điều mà ngay cả thần cũng chưa từng nhận ra mầm tai họa. Đó chính là cuộc tranh đấu giữa Nho gia và Pháp gia. Tranh chấp Nho Pháp. Phù Tô công tử chịu ảnh hưởng sâu sắc của Nho gia. Nay Đại Tần ta lấy Pháp gia làm gốc rễ trị quốc. Nói tiếp đi. Quốc bản Đại Tần tôn sùng pháp trị. Phù Tô công tử, nếu như kế thừa hoàng vị, chắc chắn sẽ dùng tư tưởng Nho gia, bãi bỏ pháp độ của Đại Tần ta. Đến lúc đó, Đại Tần dùng Nho trị quốc, bá tánh
Không còn luật pháp để tuân theo, chỉ còn cái gọi là nhân đức giáo hóa. Thiên hạ tất sẽ đại loạn. Chỉ có pháp mới có thể khiến thiên hạ thái bình. Ẩn là người của pháp gia, cả đời mưu cầu chẳng qua là thực hiện lý tưởng pháp gia, dùng pháp luật trị quốc. Vì lý tưởng này, Ẩn có thể chết, Ẩn cam tâm làm. Gian thần bị người trong thiên hạ phỉ nhổ. Hiền tài hay ngu dốt đều do nơi mình đứng mà ra cả thôi. Lý Tư nước Sở bái kiến Tần Vương, nguyện cầu Đại Tần nhất thống thiên hạ, nguyện cầu Đại Vương được thỏa tâm nguyện. Đại Tần, tội thần Lý Tư xin bệ hạ ban chết. Thiên thu vạn thế, nguyện bệ hạ được thỏa tâm nguyện. Độc Tôn, một con chó, làm mất Đại Tần của ta. Nhưng Đại Tần của quả nhân đâu dễ dàng mất nước như vậy. Các ngươi. Triệt Nhi nói không sai. Quả thực là mối họa mất nước, là nguồn gốc gây họa loạn thiên hạ. Nhưng kẻ ác cho giữ, chẳng lẽ quả nhân không dám dùng sao? Thiên hạ đại loạn ư? Chừng nào quả nhân còn tại vị, cái thiên hạ này đừng hòng mà loạn được. Bệ hạ anh vũ, Đại Tần vạn năm, người đời đều muốn có thiên hạ này, nhưng thiên hạ đang nằm trong tay quả nhân. Triệt Nhi, lại đây. Thiếu gia, thợ thủ công đã gửi đồ đến rồi ạ. Bảo bối à. Cục cưng ơi, báu vật của lòng ta cuối cùng cũng chế tạo ra rồi. Thiếu gia, rốt cuộc đây là cái thứ gì vậy ạ? Ngài chẳng thèm để ý đến Tiểu Văn nữa rồi. Cái này á, nói cho em biết nhé, nó là báu vật vô giá đấy, có được nó, bá nghiệp của nhà ta coi như thành công rồi. Tần bá. Thiếu gia, người hẹn gặp ấy đàm phán thế nào rồi? Bẩm thiếu gia, lão nô đã đến cầu kiến, người đó bảo ngài cứ định thời gian địa điểm, họ sẽ đến đúng hẹn. Tuyệt vời. Bàn chuyện làm ăn thì nên đi đâu nhỉ? Có rồi. Thiếu gia, ngài nói gì cơ? Báo với cha ta, hôm nay có việc bận, ta phải cùng người đó đi nghe hát. Còn ngẩn ra đó làm gì? Đây chính là cái nơi tạo phản, Long Hưng chi địa mà con nói đấy à? Con nói cho ông biết nhé, bất kể là tạo phản hay làm cái gì, chỗ này đều chuẩn không cần chỉnh là Long Hưng chi địa. Vào đây, nào, thiếu gia, không được đâu ạ. Vào đi, toàn bộ chi phí hôm nay, cha bao tất đó, đi. Gia chủ,
lại bắt Triệu Cao ta đi dạo thanh lâu ngắm kỹ nữ, thế này là thế nào chứ? Gia chủ. Ái chà chà, quý nhân. Không được, quá tệ. Cô có biết đàn không đấy? Tiểu thư, cái tên Triệu thiếu gia này thật vô lễ, dám hẹn gặp ở cái chốn này, chúng ta về thôi. Người đến đưa tin đã xuất trình lệnh bài trong cung, lai lịch không tầm thường đâu. Ta là con nhà tướng, sao có thể tỏ ra yếu đuối được? Tiểu Thanh, em cứ đợi ở ngoài cửa. Triệu Triệt, nếu hắn thực sự tệ hại như vậy, ta nhất định sẽ giết hắn. Trần Bá, hẹn với người đó là giờ này đúng không? Vâng thưa thiếu gia. Triệt Nhi, hôm nay con, rốt cuộc là định làm cái trò gì thế, nghịch tử? Quả nhân cứ tưởng con đã khỏi bệnh ngốc, lại còn nhìn thấu được chuyện triều chính, có tài năng của một chữ quân. Không ngờ, lại dám đưa quả nhân đến cái chốn này, đợi khi quay về, quả nhân nhất định sẽ dùng gia pháp Tần gia để trừng trị con. Chà, người mà chúng ta hẹn gặp hôm nay là chủ của 8 mỏ muối quanh thành Hàm Dương. Đó là một nhân vật máu mặt, quyền cao chức trọng đấy, còn vụ làm ăn của chúng ta chính là bán muối mỏ. Hỗn xược, nghịch tử, con có biết muối mỏ có độc không? Con lại dám buôn bán muối độc sao? Ta cứ yên tâm đi, thiếu chủ Triệu Trang, Triệu Triệt đang ở đâu? Cái Xuân Phong quyển này, đã có cô nương xinh đẹp thế này, để cô ta qua tiếp lão già nhà ta đi, trong lòng ta còn thấy hơi tiếc đấy. Thiếu gia, cô ấy là... Đại Tần thích chơi cái vu này à? Tuyệt đối không được đâu, to gan. Dâm tặc này chán sống rồi à? Ngươi có biết ta là ai không? To gan. Các người mới to gan ấy. Ta là cháu gái của Đại Tần Vũ Thành Hầu Phương Tiễn, con gái của Đại Tần Thông Vũ Hầu Phương Bôn. Tên dâm tặc bỉ ổi dám sàm sỡ ta. Bất kể ngươi có thân phận gì, hôm nay ta sẽ giết chết ngươi. Ngài là... Hầu ra, nguy rồi, tiểu thư bị lừa đến Xuân Phong Uyển rồi. Truyền lệnh của ta, doanh trại số 1 tập hợp, không giết tên giặc này. Phương Bôn ta, thề không làm người. Ngài, bệ, dù sao cũng là lỗi của chúng ta. Tại hạ là Triệu gia chủ, bái kiến Thiên Kim hầu phủ. Tuyển tử vô lễ, mong rằng Thiên Kim lượng thứ. Không dám ạ. Chuyện này là sao đây? Bệ hạ, sao lại đến chốn này chứ? Hơn nữa, khuyển tử, chẳng lẽ tên dâm tặc này là công tử lưu lạc bên ngoài của bệ hạ? Ây da, cô xem, hiểu lầm cả thôi mà. Nào, ngồi đi. Được đấy ông già. Thiên Kim tiểu thư phủ hầu tước này còn nể mặt ông cơ đấy, quả nhiên là đại địa chủ Hàm Dương mà. Nghịch tử, chuyện này về nhà ta sẽ tính sổ với con sau. Muối mỏ có kịch độc, việc này không cần thương lượng nữa. Nếu như con muốn dùng nó để kiếm lời thì bất kể kiếm được bao nhiêu, cha cũng sẽ không đồng ý đâu. Cái gì? Trong muối mỏ có chứa kịch độc? Việc này người trong thiên hạ đều biết. Công tử của bệ hạ lại muốn dựa vào việc đầu độc bách tính để kiếm lợi nhuận khổng lồ, quả nhiên là đồ vô lại. Không ngờ tâm địa lại độc ác đến thế. Đáng giết.
Thiếu gia, chúng ta tuyệt đối không thể để lòng tham làm mờ mắt đâu. Việc đầu độc bách tính này, chuyện này chính là điều đại kỵ mà trang chủ nhà ta tuyệt đối không bao giờ động vào đâu. Công tử Hồ Hợi đã bị giam cầm vĩnh viễn rồi, giờ đây người ta có thể dựa vào chỉ còn vị Triệt công tử này thôi. Ngài ấy ngàn vạn lần đừng có tái phát bệnh điên đấy nhé. Yên tâm đi cha. Con đã nghiên cứu ra phương pháp chiết xuất muối mỏ rồi, không những không có độc mà mùi vị ấy còn ăn đứt muối biển trên thị trường. Vâng cô nương, cha. Mời xem. Đây là muối mỏ sao? Sao so với loại muối ta thường thấy, lại khác biệt hoàn toàn thế này? Trang chủ, Vương cô nương, đây là muối biển thượng hạng trên thị trường. Trang chủ và Vương cô nương có thể so sánh hai loại với nhau. Muối mỏ mà Triệt Nhi chiết xuất, phẩm chất vượt xa muối biển trên thị trường. Thiên hạ chiến loạn 200 năm, nay tuy Tần đã diệt 6 nước, nhưng quốc khố lại trống rỗng. Nếu quả thực dùng được, thì bách tính có phúc rồi. Triệt Nhi, con nói xem, loại muối mỏ này không độc, lời này có gì gian dối không? Đương nhiên là không rồi. Con trai trộm của cha không tính là trộm, nhưng con trai lừa cha thì xác định ăn đòn, chắc chắn là thật mà. Bệ hạ lo lắng muối mỏ có độc. Trước đây vì cái lý luận chó dữ kia, ta đã bị nghi ngờ là bất trung rồi. Bây giờ, phải liều một phen thôi. Bẩm báo trang chủ, muối mỏ này của thiếu gia trắng tinh mịn màng. Lão nô nhìn thấy, mà lại thèm nhỏ cả dãi, đói đến mức bụng kêu ủng ục đây này. Nay xin mạo muội thất lễ, muốn nếm thử một chút. Mong trang chủ cho phép. Lão cha nhà mình đúng là sinh ra để làm hoàng đế mà. Cái thuật dùng người này, Triệu quản gia đâu phải là thèm ăn, rõ ràng là muốn thử độc mà. Được. Cái này, từ muối này, Triệu quản gia thấy thế nào? Chẳng lẽ có độc? Ngon quá đi mất. Mịn màng trắng muốt, tan ngay trong miệng. Hoàn toàn không giống như muối biển thông thường, lẫn lộn cát bụi, thậm chí một chút vị chất cũng không có. Trang chủ, cả đời lão nô chưa từng được nếm qua loại muối nào ngon đến thế. Tên háo sắc này, vậy mà cũng có bản lĩnh gớm. Triệu quản gia, cùng ta đi khắp thiên hạ, nếm đủ sơn hào hải vị, vậy mà hôm nay lại có lời khen ngợi thế này. Triệt Nhi, món muối mỏ này của con làm khá lắm. Lão gia, muối biển thông thường này 10 tiền 1 cân. Muối mỏ này của thiếu gia có thể bán giá cao, có thể bán đến 100 tiền 1 cân. Đến lúc đó sẽ kiếm được bộn tiền đấy. Không sai. Triệu thiếu gia, chỉ cần dựa vào muối này ta có thể phú khả địch quốc. Nào, Vương cô nương, những gì cô và Triệu quản gia nói sai bét cả rồi. Muối mỏ của chúng ta không những không tăng giá mà còn phải bán phá giá. Muối biển của họ bao nhiêu tiền 1 cân? 10 tiền. Muối mỏ của chúng ta 1 đồng. Được 10 cân. Triệu thiếu gia,
Ngươi định giá thấp như vậy, thì kiếm lời kiểu gì? Đơn giản thôi, thực ra chi phí làm muối mỏ cực kỳ thấp. Sở dĩ muối đắt là do phí vận chuyển cao, muối biển được làm ở ven biển, vận chuyển đi khắp nơi thì chi phí thấp sao được. Còn muối mỏ của chúng ta thì khác, khắp Đại Tần nơi nào cũng có núi muối mỏ, chi phí tự nhiên sẽ thấp thôi. Nhưng mua núi muối mỏ cũng tốn tiền mà. Thiếu gia thông minh thật. Núi muối mỏ này không trồng được lương thực, đến cây cối cũng chẳng mọc nổi. Mấy ngọn núi kiểu này giá rẻ như cho ấy mà. Chuẩn cơm mẹ nấu rồi. Nhưng chi phí thấp mà bán giá cao, chẳng phải sẽ kiếm được nhiều hơn sao? Chẳng lẽ tên này thực sự không màng tiền tài? Hơn nữa, nếu thực sự có thể mua muối giá rẻ, vậy thì vấn đề thiếu hụt muối ăn của quân Tần chẳng phải sẽ được giải quyết dễ dàng sao? Bất nghĩa mà giàu sang. Với Triệu Triệt ta chỉ như phù vân. Con dân Đại Tần này chính là người nhà của Triệu Triệt ta, để cho người nhà của ta ai cũng có thể được ăn muối giá rẻ, có thêm tiền để mua lương thực. Ta, Triệu Triệt, hôm nay chơi lớn một phen, ta muốn vì người nhà của ta kiếm chút phúc lợi, đánh sập giá muối của cả Đại Tần này xuống. Thiếu gia trưởng thành rồi. Không ngờ lại có tấm lòng bao la như vậy, Triệu thiếu gia. Ta đã trách nhầm ngài rồi. Sao đâu, ta quen rồi. Trên con đường tạo phúc cho bá tánh này, luôn tràn ngập sự cô đơn. Còn ta, giống như con đom đóm trong đêm đen vậy. Rực rỡ, nhưng cũng đầy nguy hiểm. Vương cô nương, cô không trách nhầm thằng nghịch tử này đâu. Tất cả những gì nó làm chỉ vì hai chữ, đó là dân tâm. Muối giá rẻ, bá tánh sẽ dư ra được nhiều tiền hơn để mua lương thực, giúp họ lấp đầy cái bụng đói. Chẳng khác nào ơn cứu mạng. Thằng nghịch tử này rằng phóng túng, nhưng đứng trước lợi ích vẫn giữ được mình. Vì bá tánh mà chủ động từ bỏ tiền tài, tầm nhìn vào cục diện này, thủ đoạn thu phục lòng người này, quả thực có tiềm năng kế thừa Đại Tần. Cho nên, vừa rồi, ngươi lừa ta, đúng không? Ui da! Vương cô nương à! Cô tuyệt đối đừng tin lời cha ta nói, lão già này không có ý tốt đâu. Ta á? Chính xác là kiểu người trong lòng cô đó. Đại thiện nhân. Rõ ràng là đại đăng đồ tử. Sao quả nhân lại có suy nghĩ như vậy chứ? Thằng nghịch tử này rõ ràng là thèm muốn thân xác con gái nhà họ Vương. Có điều, cháu gái Vương Tiễn và Triệt Nhi. Được rồi cha già, xem náo nhiệt đủ chưa hả con? Con trai ông, mua núi, đưa tiền đây. Vương cô nương, 8 ngọn núi muối mỏ, 1 vạn đồng tiền lớn. Theo chúng ta đến Quan Nha bàn giao khế ước đi. Được. Toàn quân dàn trận, nhanh lên, bên này, nhanh, chuẩn bị. Không hay rồi trang chủ, Thông Vũ Hầu dẫn binh bao vây chỗ này rồi. Nhanh lên, bên này, chuẩn bị. Hầu ra, chính là chỗ này. Vây chặt lại cho ta, con chim cũng không được thả lọt. Tên cẩu tặc trời đánh. Xem ông đây hôm nay, chém chết ngươi bây giờ. Toang rồi, toang thật rồi, thế này chẳng phải là thái tử khởi nghiệp chưa xong, đã đưa tiên đế băng hà giữa đường rồi sao? Ái chà, hỏng bét rồi. Sao lại là cái lão võ biền Vương Hiền này đến thế? Tên võ biền này mà gặp bệ hạ thì chắc chắn không giấu được nữa rồi. Thuận, bất vọng hỷ, bất hoàng tuy, an, bất xa giật, nguy, bất kinh cụ. Triệt Nhi, con từng nói, phản lại Đại Tần ta dễ như trở bàn tay. Giờ đây, đối mặt với hùng binh Đại Tần ta, con có đối sách gì không? Chạy chứ sao nữa? Sở dĩ con chọn Mật Đàm ở Khúc Viện chính là vì chỗ này vàng thau lẫn lộn, dễ bề chuồn lẹ. Thôi,
Nhanh cái chân lên cha ơi. Nhanh nhanh nhanh, lẹ lên. Lối này. Ơ kìa. Triệt Nhi chớ có hoảng loạn. Con có từng nghe kẻ mà ngực có sấm sét nhưng mặt tựa hồ thu mới có thể bái làm thượng tướng quân. Cha đừng có mà thượng tướng quân nữa, cái tội mưu phản của cha con mình mà bị tóm được thì đều phải ra pháp trường hết. Cha à, đừng có thấy chạy trốn là mất mặt. Lão Tần Thủy Hoàng năm xưa ở Hàm Đan chẳng phải cũng bị rượt cho chạy tóe khói đó sao? Cái thằng nghịch tử này dám lôi chuyện đó ra giễu cợt quả nhân. Hỏng rồi, sao Triệt công tử lại nhắc đến chuyện đó chứ? Đây là vảy ngược của bệ hạ đấy. Chạy. Chạy mau, chạy mau. Nhanh lên nào. Rồi, xong phim rồi, bị vây kín như bưng rồi. Cái ông già chân què này hại chết con rồi, thấy chưa? Triệt Nhi, thực ra cha chính là... Giờ cha có là ông trời con cũng vô dụng thôi, phe này chết chắc rồi. Cha à, kiếp sau hai ta vẫn làm cha con nhé. Cha làm con làm cha. Cẩu. Thông Vũ Hầu, bái kiến bệ hạ. Cha. Tổ tông. Thông Vũ Hầu, bái kiến bệ hạ. Cha. Tổ tông. Thảo dân Triệu Văn Chính, bái kiến Vương tướng quân. Bệ hạ vừa nói gì cơ, sao lại tự xưng là Thảo dân? Trời sập rồi, bệ hạ đang hành lễ với ta. Bái kiến bệ hạ, bái kiến bệ hạ. Đây là đang bái bệ hạ ở trên tường kia kìa, không sai. Quân tần này cũng màu mè hình thức quá nhỉ. Cách xa tít tắp thế này, bệ hạ người ta có nhìn thấy được đâu. Đúng là bệ hạ có khác. Cảnh thế này mà cũng nghĩ ra được cách ứng phó. Có điều, giờ ngọ một khắc theo đúng quy củ, thiếu phủ Trương Hàm lau chùi Long Kỳ đại tần ta, vốn là chức trách phận sự, nhưng cái lễ này của bệ hạ, ngươi sao mà nhận nổi? Về rồi điều ngươi đi Ly Sơn xây lăng mộ mà trốn đi thôi. Không phải đâu, ta lại chính là bệ hạ. Triệu thiếu gia, cha ta bái lạy bệ hạ là xuất phát từ lòng trung thành tận đáy lòng, cho dù đứng từ xa hành lễ, bệ hạ có nhìn thấy hay không thì cũng đều là tấm lòng son sắt. Cha à, bàn chính sự trước đi ạ. Vị này là trang chủ Tắc Vân Trang, cũng là cha của Triệu Triệt. Trang chủ cái gì chứ? Tắc cái gì mà trang chủ, cái gì Vân Trang cơ? Cha được đấy nhé. Giao kề tận cổ rồi mà vẫn mặt không biến sắc. May là Tần Thủy Hoàng rảnh rỗi sinh nông nổi thích đi vi hành, không thì cái lão tướng quân cục xúc này chắc băm vằm cha con ta thành thịt vụn rồi. Cha cười cái gì? Nhìn cái tạng người của hai cha con mình xem, có trói gộp lại cũng chẳng đánh lại người ta đâu. Hầu gia chớ trách. Lần này trang chủ và thiếu gia nhà ta mời Vương cô nương đến là để bàn chuyện quan trọng, chứ không phải phường trộm cướp gì đâu. Hầu gia giờ đã bình tĩnh lại chưa? Bình tĩnh rồi, bình tĩnh rồi. Hi Nhi à, cha đây chẳng phải là lo cho con sao? Tục ngữ có câu, ra trận thì cha con cùng lính, về nhà thì con gái rượu là nhất. Đệ con có chạy ngàn dặm đi đánh hung nô, cha cũng chẳng thèm chớp mắt, nhưng Hi Nhi con chỉ cần đi xa vài bước là cha đã sợ con gặp phải người xấu rồi. Cha, lần này là Triệu thiếu gia đưa ra một món thần vật, có thể trợ giúp quân đội Đại Tần ta, nếu không con gái cũng chẳng đến cái chốn này làm gì. Khoan đã, hôm nay bệ hạ và cái tên tiểu tặc nhìn giống hệt công tử này, rốt cuộc là đang diễn cái vở tuồng gì vậy? Thần vật mà Hi Nhi nói là thứ gì thế?
Chỗ này không tiện nói chuyện. Vương tướng quân nếu chịu thu bớt cái uy quan lại, thì mời rời bước vào trong Tắc Vân Trang. Bệ hạ đang nhắc khéo mình đây mà, biết thế ban nãy không rút đao ra, cứ đạp thẳng một cước là xong, vừa sướng chân lại không bị mắng. Ta chỉ là kẻ thô kệch, làm gì có quan uy nào đâu. Nếu trang chủ không chê phiền hà, thì ta xin mặt dày đi theo vậy. Đi thôi. Mời. Cha này, mời Vương tướng quân đi trước chứ, sao mà chẳng có phép tắc gì cả. Nhiều quân tần thế này cơ mà, còn cả nỏ nữa chứ. Bài học làm vua đầu tiên, an toàn là trên hết. Thiên hạ này, ta muốn đi trước, không ai có thể vượt mặt. Cái gì? Một đồng tiền lớn, 10 cân. Cha, sao con cảm giác cha còn mất bình tĩnh hơn thế? Lý trí chút đi mà, lý trí. Ly Nhi, con bảo ta lý trí kiểu gì đây? Con có biết, ở Đại Quận, tiền tuyến chống lại hung nô, muối quân dụng này mua bao nhiêu tiền 1 cân không? 100 đồng tiền lớn. 1 cân đấy. Đắt thế cơ à? Hơn nữa, Vương tướng quân, loại muối ngon thế này, cả đời ta chưa từng được ăn bao giờ đâu. Cha cô đầu óc có vấn đề à? Cái từ ăn thùng uống chậu ấy mà lại dùng cho việc ăn muối được sao? Cha, trang chủ bọn họ vẫn còn ở đây đấy. Kính xin bệ. Trang chủ thứ tội. Ta thực sự là nghĩ đến việc quân tần khốn đốn vì muối, không kìm lòng được. Vì nước vì dân, là trách nhiệm của tướng quân, có tội tình gì? Triệt Nhi, dạ, đợi xưởng muối mỏ mở ra, chuyện muối quân dụng cũng lo liệu luôn đi nhé. Phụ thân anh Minh. Cha, gừng càng già càng cay thật, con thì muốn thu phục lòng dân, cha tiện tay thu phục luôn cả lòng quân. Khá lắm, cha trưởng thành rồi đấy. Con trai rất lấy làm an ủi. Vương tướng quân này, đã cơn thèm chưa? À cái này, không phải. Ây da, Triệu thiếu gia, trước đây là ta sai, còn mắng cậu là giặc. Giờ đây, cậu là người có đại công với quân ngũ chúng ta. Ta thực sự không biết phải làm sao nữa. Triệu thiếu gia. Hay là cậu chém ta 2 nhát đi. Ây da, Vương tướng quân, ông làm cái gì thế? Ai đời xin lỗi với cảm ơn, lại bảo người ta chém mình bao giờ. Không được đâu, không được đâu. Ây da, đừng khách sáo mà. Ây da, không được đâu. Ây da, cậu đừng có khách sáo. Ây da, không được đâu. Ây da, đừng khách sáo mà. Cha cô có phải có sở thích quái đản gì không thế? Triệu Triệt, có ý gì? Ý ta là Vương tướng quân, quả nhiên khác người thường. Cất kiếm đi trước đã. Đã như vậy, đợt muối mỏ lần này đủ để giải quyết vấn đề quân lương nan giải của Đại Tần ta, thực là có công lớn với đất nước. Triệu thiếu gia, cậu muốn được ban thưởng gì, ta đều có thể đáp ứng. Cái tên háo sắc này, không lẽ định, không được, dù có công với Đại Tần, cũng không thể. Trên con đường tạo phúc cho bá tánh này, luôn tràn ngập sự cô đơn. Còn ta, giống như con đom đóm giữa màn đêm tăm tối vậy, đói la, mà lại đầy nguy hiểm. Nếu tên háo sắc này, quả thực là người trọng tình trọng nghĩa. Đã như vậy,
Vương tướng quân, hãy ban cho con trai ta một chức quan trong quân đội đi. Cha nghiêm túc đấy à? Bãi trưởng, cả nhà mình đang tạo phản, cha lại bắt con đi lính, cha có ý gì thế hả? Thắng thì con là thái tử nằm vùng quân Tần, thua thì lấy đầu con đổi quân Công chắc, bố quý hóa thật đấy, nghĩa khí gớm. Đại Tần lấy võ lập quốc, có quân chức trong người, vẫn cứ là tốt hơn. Để Triệt Nhi gia nhập quân ngũ, học lấy cái phong thái cứng cỏi của người Tần xưa, hiểu rõ sự uy vũ của quân Tần. Có như vậy, cái tâm phản Tần của Triệt Nhi nhất định sẽ tiêu tan. Cha thực sự nghĩ vậy sao? Tình cha như núi Thái Sơn nhỉ? Lâu lắm rồi không thấy trang chủ và thiếu gia. Có cảnh tượng cảm động thế này. Quân chức. Bệ hạ không vạch trần thân phận của Triệt công tử, lại bảo ta ban quân chức cho cậu ấy, là có ý gì đây? Chẳng lẽ... Ồ, ta hiểu rồi. Ta ngộ ra rồi. Cái trang viên này người thưa thớt, Triệu Triệt thiếu gia lại là người có công lao với Đại Tần. Sống một mình quả thực rất nguy hiểm. Ta sẽ ban cho Triệu Triệt thiếu gia chức. Hiệu gì? Lại điều thêm 100 cấm vệ tinh binh, bảo vệ Tắc Vân Trang. Cậu thiếu gia cứ yên tâm, 100 tinh binh này tùy cậu thống lĩnh, ngoại trừ mệnh lệnh của cậu ra, không nghe theo bất kỳ quân lệnh nào khác. 100 tinh binh lận đó. Vậy sau này, con chẳng phải là ác bá số 1 Hàm Dương sao? Trang chủ, sắp xếp như vậy, ngài có hài lòng không? Hài lòng. Ta thực sự rất hài lòng. Vương tướng quân, đi cùng bổn trang chủ tới Quan Nha, xử lý việc giao dịch muối mỏ. Thấy thế nào? Toang rồi, đoán sai rồi. Bệ hạ nói là rất hài lòng. Có thể là do Triệt công tử nói muốn làm ác bá, khiến bệ hạ không vui. Chẳng liên quan gì đến ta sất. Biết đâu chừng bệ hạ còn định khen ta thông minh ấy chứ, lại còn ban thưởng cho ta nữa. Phải rồi. Lão già vất vả rồi. Mời. Hy Nhi, con nói xem, bệ hạ sẽ ban thưởng gì cho cha đây hả? Tạ bệ hạ ban thưởng. Tạ bệ hạ ban thưởng. Ui da, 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 tạ bệ hạ ban thưởng. Khởi bẩm bệ hạ, hình đã xong. Thông Vũ hầu, hình phạt này, phạt là phạt ngươi thân làm quân hầu, đối mặt với bá tánh lại kiêu căng ngạo mạn. Ngươi có nhận tội không? Nhận chứ, thần nhận chứ. Kiêu ngạo với bá tánh, theo luật Tần chắc chắn phải ăn gậy quân pháp rồi. Kết quả là ta làm theo ý bệ hạ, trao quân chức cho Triệt công tử, nên phạt nhẹ để răn đe chút thôi. Ta đúng là thông minh vốn sẵn tính trời mà. Đã là như vậy, việc thành lập xưởng muối mỏ lần này, giao cho ngươi đi làm đi. Hả? Bệ hạ, thần chỉ là kẻ thô kệch, hay là ngài bảo thần đi giết người đi? Mặt tướng lĩnh chỉ. Đứng dậy đi. Tuyên, ý chỉ của quả nhân, phái sứ giả đến quận Đông Hải. Mệnh, mặc gia cự tử Mặc Sơn vào Hàm Dương, nhậm chức đốc bạn xưởng muối mỏ. Quả nhân muốn trong vòng 3 tháng, bá tánh thiên hạ Đại Tần, mọi người đều có thể ăn muối bình ổn giá. Mặt tướng, lĩnh chỉ. Không quản ngại đường xa vạn dặm, tuyên Mặc gia cự tử làm đốc bạn xưởng. Bệ hạ làm vậy là vì Triệt công tử đang dọn đường đây mà. Báo.
khởi bẩm bệ hạ. Bộ sĩ Thuần Vu Việt cầu kiến, muốn tâu bày về sách lược quân sự với hung nô phía Bắc. Cái gã hủ nho mở mồm ra là nhân nghĩa đạo đức đó, thì biết cái cóc khô gì về quân sách chứ, các ngươi lui xuống đi. Tuyên. Thuần Vu Việt vào điện. Dạ, rõ. Đợi về phủ phải kể với Hy Nhi cho ra Ngô ra khoai chuyện hôm nay mới được, để Hy Nhi biết cha nó thông minh đến nhường nào. Bệ hạ thích ta đến mức nào? Sao cơ? Hy Nhi, ý con là, thành ý hôm nay của bệ hạ là muốn triệt công tử gia nhập quân ngũ, chứ không phải bảo ta cấp binh lính cho hắn sao hả? Ta bị đánh đòn, là do hiểu sai thành ý nên mới bị phạt à? Cha thấy triệt công tử là người thế nào? So với các công tử khác của bệ hạ thì ra sao? Cũng được. Ơ kìa, tuy không đẹp trai phong độ bằng cha, càng không thông minh bằng cha đâu nhé. Nhưng vụ muối mỏ có thể giải quyết nạn thiếu muối của quân Đại Tần ta. Đây đúng là công trạng tày trời. Lại còn chuyện ở Xuân Phong Uyển, triệt công tử chủ động đề nghị hạ giá muối để tạo phúc cho bá tánh, phục lòng dân. Tài tình và tầm nhìn xa trông rộng như thế. Khoan đã, Hy Nhi, không lẽ con thích tên triệt công tử đó rồi hả? Cha không đồng ý mối hôn sự này đâu đấy. Ây da, cha này, cha nói linh tinh gì thế? Thì cha thấy con khen hắn nức nở như vậy. Cha cứ tưởng. Vậy Hy Nhi, con khen hắn như vậy là có ý gì? Ý của con là bệ hạ có ý định để triệt công tử trở thành thái tử hả? Không thể nào, tuyệt đối không. Công tử Phù Tô mới là trưởng nam của bệ hạ, lại tham gia triều chính nhiều năm, tiếng thơm nhân đức, thiên hạ ca tụng. Nhìn lại tên triệt công tử xem, đến cái danh phận công tử chính thức còn chẳng có, sao có thể chứ? Chà, công tử Phù Tô nhân đức, nhưng lại bị đám hủ nho như Thuần Vu Việt đầu độc quá lâu rồi. Ngay cả chuyện khôi phục chư hầu 6 nước hay nhân nhượng với hung nô, mà ngài ấy cũng dám dâng tấu. Ngài ấy là một người tốt, nhưng tuyệt đối không phải là một vị minh quân. Kể cũng đúng. Ngược lại, nhìn triệt công tử đi. Tuy hắn có hơi phóng túng, ngông nghênh nhưng lại thông minh xuất chúng, có mưu lược, có tầm nhìn, lại càng thấu hiểu lòng dân. Một viên ngọc quý như thế, bệ hạ sao có thể bỏ qua? Vậy ý của Hy Nhi là? Thành ý của bệ hạ chính là muốn rèn giũa triệt công tử một phen, mai bớt cái tính ngông cuồng phóng túng của hắn đi. Sau đó công bố thân phận, cho vào triều tham chính. Đường đường chính chính trở thành thái tử, quản Đại Tần. Có lý. Có lý lắm. Người nước Tần ta cốt cách, kiên cường, cứng cỏi, ném tên triệt công tử vào trong quân ngũ. Chắc chắn sẽ ta luyện được cái chi khí kiên cường bất khuất của người Tần ta. Đúng rồi. Ôi chết. Hy Nhi, vậy cha làm như thế này, chẳng phải là hỏng bét hết rồi sao? Thế thì bệ hạ chắc sẽ lôi cha ra đánh đòn dài dài mất. Cha à, chuyện này cũng không phải là không có cách cứu vãn. Nói mau. Cha biết ngay mà, con gái rượu là bảo bối trong lòng cha. Hy Nhi nhà ta ấy à, là thông minh nhất. Đã là triệt công tử đang dẫn dắt đội quân 100 người. Cha chi bằng đưa triệt công tử vào Hàm Dương tuần tra. Đám bá tánh nơi phố chợ, phong khí người Tần, luật pháp quốc gia. Sau khi triệt công tử dần dần cảm nhận được những thứ này, hắn tự nhiên sẽ mài giũa bớt cái tính phóng túng trên người, thậm chí sẽ càng coi trọng bá tánh hơn. Hay, cách này hay đấy. Ta. Bây giờ ta sẽ đưa triệt công tử đi tuần thành ngay. Sau này, không cho phép con gặp gỡ tên triệt công tử đó nữa. Cái loại người gì đâu. Lần đầu gặp con, đã dám dẫn con đến cái chốn Xuân Phong Uyển đó. Triệt công tử làm thái tử thì cha không ý kiến. Nhưng làm con rể, thì cha sợ không kìm được mà đánh gãy chân hắn mất. Cha, mau đi đi mà. Trên con đường vì dân tạo phúc này, luôn tràn ngập sự cô đơn. Mà ta, giống như con đom đóm trong đêm tối vậy. Chói lòa và đầy nguy hiểm.
Nếu trong tim ngươi thực sự có đất nước, có bá tánh, thì hãy xem đây. Trảm Thiên Bát kiếm thuật. Thiếu gia giỏi quá, kiếm pháp của thiếu gia là thiên hạ đệ nhất. Hảo kiếm. Thiếu gia đỉnh của chóp, cơ mà thiếu gia ơi, cái này hình như là đao mà. Không sao. Đây chính là đao pháp Triệu gia của ta, Tuyết phiêu nhân gian. Triệu Hiệu Di, sao trong trang viên lại bắt đầu nhổ cỏ thế này? Triệu Hiệu Di, sao tự dưng lại đi nhổ cỏ vậy? Cầm kiếm được rèn từ đồng sắt, có thể chém đầu người, còn thiên địa cầm kiếm chính là gió của bốn mùa, có thể diệt vạn vật. Cái gọi là võ đạo ấy à, ngộ đến tận cùng. Thực ra đều là vạn pháp đồng nguyên. Ngươi nhìn thì tưởng ta đang luyện kiếm, nhưng thực chất là ta đang ngộ đạo. Vạn pháp đồng nguyên, thiên địa sinh ra vạn vật, lại cũng tiêu diệt vạn vật. Mấy lời này của thiếu gia, nghe cứ như bậc đại tông sư ấy nhỉ. Cơ mà ta chả hiểu gì sất. Từ từ rồi ngươi sẽ hiểu. Đây là những người ta tuyển từ Hổ Bí Doanh, đều là tinh nhuệ cả đấy, sau này sẽ là thuộc hạ của cậu. Bái kiến Triệu Hiệu Di. Tốt. Lưng hùng vai gấu, chân bọ ngựa, đúng là hạt giống tốt. Từ nay về sau, các ngươi cứ đi theo bổn Hiệu Di mà lăn lộn. Cẩn tuân quân lệnh Triệu Hiệu Di. To lên chút nữa. Cẩn tuân quân lệnh Triệu Hiệu Di. Triệu Hiệu Di. Không phải là chuyện ở Xuân Phong Uyển, cái vụ ôm con gái nhà người ta bị lộ rồi đấy chứ. Vương tướng quân có việc gì thế? Hiện giờ ấy mà, cậu đã là sĩ quan của Đại Tần ta, tuy nói là nể mặt trang chủ, nên ngày thường mới không giao nhiệm vụ khẩn cấp gì cho cậu. Nhưng cậu vừa mới nhậm chức, để ta dẫn cậu cùng đám hắc phu đi tuần tra Hàm Dương một vòng, thế thì tốt quá. May mà chưa bị lộ, cơ mà đi tuần tra Hàm Dương à? Biết người biết ta, trăm trận trăm thắng. Người Tần thiện chiến, Hàm Dương lại quan trọng như vậy. Sau này cùng lão già nhà ta tạo phản, muốn đánh chiếm lại càng khó khăn muôn phần. Nếu nhân cơ hội này, nắm rõ bố phòng và binh lực Hàm Dương, sau này chẳng phải là một vốn bốn lời sao? Ngữ có câu, lệnh của bề trên không dám chối từ, huống hồ Vương tướng quân lại còn là Vũ Hầu, Triệu Triệt ta đương nhiên phải tuân theo quân lệnh. Mời, mời. Thiếu gia thông minh như vậy, chắc chắn sẽ khiến bệ hạ hài lòng. Đây chính là thực lực của quân Tần sao? Một con phố trung bình cứ nửa giờ, lại có một tiểu đội đi tuần. Nữa nhìn xem, chiến lược này cao đến mức dọa người đấy. Bố phòng chặt chẽ thế này, cha già ơi, sau này ông toang chắc rồi. Nhóc con, lác mắt rồi chứ. Từ khi Hiếu Công xuất binh từ Hàm Cốc Quan đánh sang phía Tây, Đại Tần ta gần như đã làm được việc toàn dân đều là lính. Nay thiên hạ đã định, quân đội đã cắt giảm không ít, nhưng những kẻ có thể ở lại, dù cho là lính đi tuần trong thành, thì cũng đều là những kẻ bò ra từ núi sắc biển máu, là những hán tử đầy huyết tính. Sớm đã nghe Triệu quản gia nói quân Tần dũng mãnh, 6 nước không thể cản nổi, hôm nay được thấy tận mắt, quả nhiên danh bất hư truyền. Vẫn là Hy Nhi thông minh, đưa Triệt công tử đi tuần một chuyến, thế là bắt đầu thần tượng quân Tần chúng ta rồi. Vương tướng quân, kia là Hoàng cung hả? Đúng là như vậy. Đó là Hàm Dương cung, là cung điện của bệ hạ Đại Tần ta. Cũng là nhà của Triệt công tử đấy.
Chẳng qua cậu không biết mà thôi. Vương tướng quân, ông dẫn ta vào cung dạo một vòng được không? Không được, không được. Hàm Dương cung là nơi trọng địa thế nào? Sao có thể tùy ý ra vào chứ? Đến Đại Tần lâu thế rồi, vẫn chưa được gặp Tần Thủy Hoàng. Rốt cuộc là vương không gặp vương, hay là ông ta sợ hào quang của ta đây? Hàm Dương cung, ta đến đây. Vương tướng quân, ông có biết ở cái thành Hàm Dương này, nơi quan trọng nhất là chỗ nào không? Chính là cái hoàng cung này. Ông nghĩ xem, ngoài chợ búa mà có gây chuyện thì chúng ta cùng lắm là mất chức quan. Nhưng nếu hoàng cung mà xảy ra chuyện thì là chuyện bay màu, rơi đầu đấy. Cho nên nhiệm vụ bảo vệ hoàng cung, chúng ta nghĩa bất dung từ. Cơ mà cái này, thật ra ấy, ngoài mỏ muối ra, ta còn vài món đồ chơi hay ho, có thể nâng cao chiến lực quân Tần chúng ta. Đợi lát nữa chúng ta bàn kỹ nhé. Quả thật, thật chứ sao? Hàm Dương cung là hoàng cung của bệ hạ, Triệt công tử là con trai của bệ hạ. Bây giờ Triệt công tử muốn vào Hàm Dương cung xem thử, thì cũng khác gì con trai muốn về nhà lượn một vòng đâu. Thiên hạ làm gì có ông bố nào cấm con về nhà chứ? Xử lý xong rồi, ta đúng là thiên tài mà. Tất cả giải tán, nghỉ phép nửa ngày, rõ. Triệu Hiệu Di, ngài phải bám sát ta đấy, đừng có mà gây ra rắc rối gì. Dĩ nhiên rồi, đi thôi. Trốn hoàng thành này không phải dạng vừa đâu. Không được giống như ở ngoài kia, hấp tấp bộp chộp, chẳng ra đâu vào đâu, bất cứ chỗ nào cũng canh phòng cẩn mật. Sơ sẩy một cái là bay đầu như chơi. Triệu Hiệu Di, những gì ta nói ngươi đã nhớ chưa? Đi nào, nhanh lên. Triệu Hiệu Di, ngươi đang làm cái gì thế? Ra chuyện là ta không tha cho ngươi đâu, đi mau lên. 10 bước một chạm gác mới chỉ là bề nổi thôi, nếu không nhờ Thông Vũ Hầu Vương Bôn dẫn đường, thì ta đúng là nửa bước khó đi. Đây là chỗ nào? Kia gọi là Trương Đài Cung, cũng là tẩm cung của bệ hạ chúng ta. Đi, ta đưa ngươi qua đó. Chúng ta lượn lờ trước cửa một chút, để Triệt công tử này được đến gần hơn vài bước, cảm nhận uy nghiêm của Hàm Dương cung nhiều hơn chút, có lẽ sẽ càng hợp ý bệ hạ hơn. Đi thôi, đi. Thiên cổ nhất đế Tần Thủy Hoàng. Mình và lão tổ tông của mình chỉ cách nhau đúng một cánh cửa. Bãi trưởng, sao tự nhiên tim đập nhanh thế này nhỉ? Triệu Hiệu Di, cảm nhận uy nghiêm của bệ hạ chút đi, rồi chúng ta đi. Bệ hạ, ngài làm vậy là hôn quân vô đạo, là đại họa cho trăm họ thiên hạ à? Vãi nồi, đây là bộ tướng của ai mà dũng mãnh thế? Bộ tướng của ai mà gấu thế này? Thuần Vu Việt, đương triều bộ sĩ, người đứng đầu Nho gia, lại còn là thầy của trưởng công tử Phù Tô. Cái lão hủ Nho đáng chết này, bệ hạ nhân hậu khoan dung với bề tôi. Lão ta lại dám đại bất kính. Vu Việt chính là kẻ đã dạy hư Phù Tô, thậm chí còn dâng sớ lên Tần Thủy Hoàng, yêu cầu đem đất đai thiên hạ trả lại cho đám quý tộc sáu nước. Đúng là lão hủ Nho, lão này chiến thế cơ à. Đi thôi, bệ hạ mở rộng đường ngôn luận. Đối với lời can gián cực kỳ khoan dung. Thuần Vu Việt, cái lão chó già này. Tối nay nhân lúc trời tối, ta đến trước cửa phủ lão tạt phân cho bõ ghét. Đi cùng không? Vương tướng quân, ông nhìn kìa, đến cũng đến rồi đúng không? Chúng ta nghe thử xem, nghe chút cũng chẳng sao. Cái này... Bệ hạ, ngài làm vậy là hôn quân vô đạo. Tuy hung nô xâm phạm biên giới phía Bắc, nhưng Đại Tần ta hưng binh động chúng như vậy, chẳng phải là làm khổ dân hao tài sao? Trái với nhân đức à? Bớt giận nào. Nay mùa thu đã đến, hung nô phạm Đại Tần ta. Đại Tần ta dĩ nhiên phải xuất binh, để bọn man di biết quân Tần ta uy vũ, thì liên quan gì đến nhân đức? Nghe xem, bệ hạ không hổ là bậc vương bá tạp nhu, thiên cổ nhất đế. Tôn nghiêm quốc gia phải nằm trên lưỡi kiếm.
Còn cái lão thuần vu Việt gì đó, mồm mép lúc nào cũng nhân nghĩa đạo đức, bệ hạ nên đẩy lão ta sang hung nô, để lão sang đó mà giảng đạo lý với bọn hung nô. Ái chà chà, Vương Bá Tạp Nhấu, thiên cổ nhất đế, đánh giá cao thế này, tiếc là bệ hạ không nghe thấy. Nhưng ý tưởng của Triệt công tử hay đấy. Khi nào ném hết đám hủ nho này sang hung nô, cho bọn họ sang đó mà võ mồm với người hung nô. Tiên hiền dạy rằng, lấy nhân đức đãi người, phúc sẽ tự đến. Bệ hạ nói muốn dàn quân trấn giữ Bắc Cảnh, chiến với người hung nô. Chiến mã là tiên quyết, nhưng bọn man di hung nô chăn thả gia súc trên thảo nguyên, chiến mã đại tần ta sao có thể tiêu hao lại chúng, tổn hao quân bị. Xin bệ hạ hãy suy xét lại. Vậy thuần vu bộ sĩ cho rằng nên làm thế nào? Lão thần cho rằng nên mặc kệ cho hung nô cướp bóc biên cảnh. Chúng cướp xong tự nhiên sẽ lui binh. Như vậy thì khố đỡ tốn kém, binh sĩ được giải giáp về làm ruộng, vẹn cả đôi đường. Ông nghe xem, để mặc cho hung nô cướp bóc biên cương, thế bách tính biên cương sống chết ra sao? Để mặc bọn man di tràn sang giết hại đồng bào mình, đây mà là tiếng người à? Triệu Triệt, cậu nói đúng. Cái loại hỗn trướng này không xứng làm người. Ngươi định làm gì? Ta làm gì à? Thuần vu Việt. Cái lão thất phù này, ta đánh chết tên tần gian nhà ngươi. Triệt công tử, sao Triệt công tử lại đến chỗ này? Hỏng rồi, Thông Vũ Hầu cái tên võ biển này lại dám dẫn theo Triệt công tử đến Trương Đài cung đánh thuần vu Việt. Vương Bôn, cái tên võ biển này, ngươi điên rồi, ngươi dám đánh ta? Ta đánh chính là cái tên tần gian nhà ngươi đấy. Cái lão hủ nho này ta đánh. Vương tướng quân bớt giận. Để ta. Thuần vu bộ sĩ, trên điện Trương Đài này, cấm được ngủ đấy. Sao ông lại nằm ra đất thế kia? Nào, mau dậy đi. Ngươi, Vương Bôn, chuyện hôm nay, lão phu tuyệt đối không tha cho ngươi. Tha thứ à? Ta phỉ vào. Ta nói cho ông biết, Triệu Triệt nói đúng lắm, ông xuất thân chỉ là một kẻ hủ nho, lại còn là phế vật của nước đã mất. Ông dựa vào cái gì mà dương oai diễu võ ở đây, lại còn dám nói bệ hạ chúng ta là kẻ hôn quân vô đạo. Ta nói cho ông biết, hôm nay ta mà không đánh cho ông vãi cả da quần, thì coi như mông đít ông kẹp chặt đấy. Toang rồi, cảnh này mình muốn xem quá đi mất. Đệ nhất võ biển Đại Tần, lên nào. Mặt tướng vô lễ trước điện, mặt tướng có tội, xin bệ hạ khoan dung. Chết giờ, tuy là có cái rèm che, nhưng mà cú đá lén thuần vu Việt vừa nãy của mình, chắc bệ hạ không phát hiện ra đâu nhỉ. Vũ Hầu lần này hành xử thô lỗ, lần sau không được tái phạm. Vương Bôn à Vương Bôn, ngươi đúng là kẻ ngốc có thánh nhân đãi. Nếu không phải có Triệt công tử ở đây, phen này ông toang chắc rồi. Phải đấy, giọng của Tần Thủy Hoàng này, sao nghe quen tai thế nhỉ? Giọng của Tần Thủy Hoàng này, sao nghe quen tai thế nhỉ? Tiếc là có cái rèm che mắt, thấy được mặt mũi của thiên cổ nhất đế, xem uy quyền đến mức nào, xem ra lời đồn trong dân gian, rằng sau khi thống nhất thiên hạ thích khách nhiều như nấm, là thật rồi. Khởi bẩm bệ hạ, Thông Vũ Hầu này dám xông vào Trương Đài cung, lại còn ngay trước mặt bệ hạ, hành hung trọng thần triều đình. Cầu xin bệ hạ nghiêm trị Thông Vũ Hầu, để chấn chỉnh luật pháp Đại Tần ta. Trọng thần cái khỉ mốc gì? Thuần vu Việt, ta thấy vạn lý trường thành của Đại Tần ta chẳng cần phải tu sửa làm gì nữa, cứ lột da mặt của ông ra, đắp lên biên giới phía Bắc, thì 10 vạn kỵ binh sắt cũng chẳng đạp thủng được cái da mặt dày của ông. Vương Bôn, đồ thất phu, ngươi... Đủ rồi. Vương Bôn, người bên cạnh khanh là ai? Toang rồi.
Bệ hạ hỏi thế là có ý gì đây? Hai cha con nhà này chơi trò đố chữ, ta chịu, chẳng hiểu gì sất. Khởi bẩm bệ hạ. Mặt tướng là Tân Tấn Cấm Quân Hiệu Di Triệu Triệt. Thông Vũ Hầu dẫn vào điện là vì có việc quan trọng cần bẩm báo. Việc quan trọng? Một tên Hiệu Di Tép Diêu mà cũng dám bàn việc quan trọng. Bệ hạ, xin người hãy trị tội. Thông Vũ Hầu và tên Triệu Triệt này tội tự ý xông vào cung. Ta nói cái lão già này, mồm mép ông hèn hạ thật đấy. Đừng có cản ta, bảo cho mà biết nhé. Đừng có cản ta, đừng. Triệu Triệt, ngươi có việc quan trọng gì? Nếu chuyện không khẩn cấp, luật pháp Đại Tần ta rất nghiêm khắc. Ngươi có biết hậu quả không? Hỏng rồi, ta đánh thuần vu Việt, cùng lắm là ăn gậy quân Pháp. Sao lại lôi cả Triệt công tử vào thế này? Khởi bẩm bệ hạ. Chuyện thần sắp nói quả thực vô cùng khẩn cấp. Đó chính là lão cẩu thuần vu là do ông tự chuốc lấy đấy nhé. Đó chính là chuyện thuần vu Việt vừa nhắc tới. Việc hung nô xâm lược. Mặt tướng có cách giải quyết. Thằng danh con miệng còn hôi sữa, to gan dám bàn luận đại sự quân quốc. Xin bệ hạ trị tội tên Triệu Triệt này tội nói năng cản rỡ. Ngươi! Để ta! Đồ thất phu bạc đầu! Lão giặc dâu bạc! Ngay trước mặt bệ hạ, ngươi còn dám sủa gâu gâu ngông cuồng. Bệ hạ không trị ngươi tội đại bất kính, đã là nhân từ như trời biển rồi. Ngươi còn dám đứng đây lớn tiếng ồn ào. Ngươi chẳng hề để Đại Tần ta tung hoành bốn bể, uy danh vượt xa tam hoàng ngũ đế của bệ hạ vào trong mắt chút nào cả. Ta chưa từng thấy kẻ nào mặt dày vô sỉ đến thế. Cái miệng của Triệt công tử lợi hại thật đấy. Chửi lão cẩu thuần vu Việt hay thì chớ, lại còn tiện thể kẹp thêm mấy câu tâng bốc bệ hạ vào nữa. Ghi lại đi. Mấy lời này nhớ cho kỹ. Cha già và vợ tương lai của ta chắc chắn sẽ khen ta hết lời cho xem. Ngươi cái gì mà ngươi hả? Ta đang cùng bệ hạ bàn việc quan trọng. Ngươi nhảy bổ ra, không phải là muốn ăn chửi sao? Lão phu không thèm chấp nhặt với ngươi. Lão phu đang cùng bệ hạ thảo luận quốc sách chống lại hung nô. Kẻ vô danh tiểu tốt như ngươi dám xông vào đây, chính là tội chết. Thế thì khéo quá còn gì, đây chẳng phải là thứ ta muốn bàn với bệ hạ, cũng là quốc sách chống lại hung nô đấy. Ông có tức không nào? Triệu Triệt, đại sự quân quốc, không được ăn nói hàm hồ. Nếu bây giờ ngươi cáo lui, quả nhân niệm tình ngươi trung dũng, sẽ miễn tội cho ngươi. Đại Tần ta lập quốc nhờ võ công, Triệt công tử trong việc khai thác mỏ muối đã thể hiện sự thông tuệ. Nếu quân sách cũng có mưu lược, bệ hạ nói không chừng sẽ thực sự lập ngài ấy làm thái tử đấy. Bệ hạ, vạn vạn lần không thể. Nếu làm vậy thì tôn nghiêm của luật pháp Đại Tần ta để đâu? Khởi bẩm bệ hạ, vừa rồi thuần vu Việt nói cái khó khi đánh hung nô, chẳng qua là nằm ở việc hao tổn chiến mã. Mặt tướng xuất thân từ chốn thôn quê, đối với mấy món đồ chơi kỳ lạ, cũng có chút nghiên cứu về cái khó khăn hao tổn chiến mã này. Ta có cách giải quyết, xin nguyện dâng lên bệ hạ. To gan, trước mặt bệ hạ mà dám ăn nói ngông cuồng. Tiên tổ Đại Tần ta vốn lập quốc nhờ nghề nuôi ngựa. Đã mấy trăm năm nay, vấn đề hao tổn chiến mã còn chưa giải quyết được. Ngươi lại dám đứng đây khoác lác. Triệu Hiệu Di, trước mặt bệ hạ không được làm bậy đâu. Thông Vũ Hầu, sự việc đã đến nước này, cho dù ngài là Vũ Hầu của Đại Tần, cũng không bảo vệ nổi tên nhóc nhà quê này đâu. Tên nhóc nhà quê kia, tôi không phải nói là có diệu kế, có thể giải quyết vấn đề hao tổn chiến mã sao? Diệu kế đó đang ở đâu hả? Khởi bẩm bệ hạ, diệu kế ở ngay đây. Khởi bẩm bệ hạ, vật này có thể giải quyết vấn đề hao tổn chiến mã. Đồ hỗn trướng! Bệ hạ, kẻ này không những cướp giày của lão thần bỏ chạy, còn dám ăn nói ngông cuồng giữa Trương Đài Cung, có ý đồ lừa gạt bệ hạ.
Một chiếc giày. Nếu có thể giải quyết vấn đề hao tổn chiến mã, thì đây quả là chuyện nực cười nhất thiên hạ. Lão Cẩu Thuần Vu, ông đừng có mà quá đáng. Rốt cuộc là lão phu quá đáng, hay là tên nhóc nhà quê ngươi ngông cuồng? Thông Vũ Hầu, ngài ra sức bảo vệ hắn như vậy, chẳng lẽ là lén lút nhận hối lộ vàng bạc rồi sao? Ngươi, Triệu Triệt, ngươi nói xem, một chiếc giày làm sao giải quyết vấn đề hao tổn chiến mã? Khởi bẩm bệ hạ, vấn đề hao tổn chiến mã chính là nằm ở móng ngựa này. Ngươi, Vương tướng quân đây là Vũ Hầu của Đại Tần, dám hỏi Vương tướng quân, số ngựa chiến chết vì già yếu chỉ chiếm vài phần, còn số ngựa chiến bị loại bỏ do móng guốc hao mòn lại chiếm đến mấy phần. Số ngựa chết vì già yếu này trong quân ngũ chiếm chưa đến một thành. Đa số ngựa chiến đều là do móng ngựa bị tổn hại quá nặng, không thể tiếp tục phi nước đại, dẫn đến việc phải giải ngũ. Tỷ lệ này ấy ước chừng phải chiếm đến 6-7 thành. Nếu có thể giải quyết vấn đề hao mòn móng ngựa, thì vấn đề hao hụt ngựa chiến của Đại Tần ta tự nhiên sẽ được giải quyết. Đúng là tên nhà quê kiến thức hạn hẹp. Nếu làm theo cách nói của ngươi, chẳng lẽ ngươi định đi giày cho ngựa chiến Đại Tần, bắt chúng xỏ giày hết hay sao? Đây đúng là chuyện nực cười thiên cổ. Lão Cẩu già Thuần Vu này, lần này ông nói đúng rồi đấy. Ngươi, Triệu Hiệu Di, trước mặt bệ hạ không được ăn nói hàm hồ. Ây ra, yên tâm đi. Toang rồi, Triệt công tử rõ ràng nhìn thông minh thế kia, sao lại thốt ra những lời ngu ngốc thế này chứ? Đi giày cho ngựa chiến ư, nghe còn chưa từng nghe qua bao giờ. Tên nhà quê hoang tưởng, dám ăn nói linh tinh trước mặt bệ hạ. Hừ, người đâu? Lão phu tặng đôi giày này cho ngươi, để xem ngươi đi vào chân ngựa kiểu gì. Tất nhiên là không dùng đôi giày thối của ông rồi. Ngựa chiến Đại Tần ta cao quý nhường nào, sao có thể đi giày của lão cẩu già nhà ông chứ? Ngươi lại còn dám sỉ nhục lão phu. Lão phu chống mắt lên xem, ngươi lấy giày gì để đi cho ngựa? Chỉ là một thanh sắt vụn mà thôi. Tiểu tử, rốt cuộc ngươi có ý gì hả? Vương tướng quân có thể bẻ cong nó. Bẻ nó đi. Vãi chưởng, ông già của Vương Hy đúng là không phải dạng vừa, tay không bẻ cong thanh sắt. Cái này mà bắt tay chắc bóp nát xương ông đây, tất nhiên là không thành vấn đề, nhưng mà cái này thì có tác dụng gì? Bệ hạ, vật này chính là giày cho ngựa chiến. Tên gọi là móng ngựa sắt. Bệ hạ, vật này chính là giày cho ngựa chiến, gọi là móng ngựa sắt. Có nó rồi, sẽ giải quyết được vấn nạn hao mòn ngựa chiến. Hỏng rồi, Triệt công tử sao lại bắt đầu nói sảng rồi? Một thanh sắt bị bẻ cong, sao lại thành giày được chứ? Nói hàm hồ trước mặt bệ hạ như vậy, nếu bệ hạ nổi giận. Ây ra, hừ, chỉ là một thanh sắt bẻ cong mà thôi. Khoan đã, ta hình như hiểu ra chút chút, nhưng lại chưa thông suốt hoàn toàn. Triệu Hiệu Di, cái này rốt cuộc dùng thế nào? Rất đơn giản, đóng vật này vào móng ngựa. Như vậy khi ngựa chiến phi nước đại, sẽ không bị mòn móng nữa. Làm như vậy, vấn đề ngựa chiến bị loại bỏ do móng guốc hao mòn tự nhiên sẽ được giải quyết. Không đúng. Tuy là không mòn móng ngựa nữa, nhưng thanh sắt này mòn cũng cực nhanh. Vẫn chẳng giải quyết được gì cả. Thì thay cái mới thôi. Cái lão già này bị làm sao thế hả? Giày rách rồi thì ông đi chân đất à? Cái đầu óc ông mọc kiểu gì vậy? Đúng vậy. Cái này giống như mang giày cho chiến mã vậy. Chỉ cần có thanh sắt này, móng ngựa sẽ không bị mài mòn nữa. Vậy thì tổn thất về chiến mã sẽ giảm đi quá nửa so với trước kia. Như vậy thì vấn đề hao tổn chiến mã của Đại Tần ta đã được giải quyết rồi.
Chà, Triệu Hiệu Di, cậu đúng là kỳ lân tài tử của Đại Tần ta mà. Buông ra, buông ra, buông ra coi. Khởi bẩm bệ hạ. Như vậy vấn đề hao tổn chiến mã đã được giải quyết. Đối phó với hung nô, không thể giống như mấy kẻ gian thần nước Tần, lấy tính mạng bách tính ra để cầu hòa được. Triệu Triệt, về chuyện chiến mã, ngươi quả thực đã lập đại công. Triệt công tử quả nhiên thông tuệ hơn người. Vấn đề nan giải về chiến mã đã khiến quân đội đau đầu bấy lâu, nay chỉ nhờ một thanh sắt nhỏ bé mà đã giải quyết xong. Bệ hạ đã nói là đại công, chẳng phải là chỉ cần ta bám chặt lấy Triệt công tử thì cả đời này ấm no rồi. Không được. Hôm nay một tên Hiệu Di Tép Diêu dám đánh lão phu, khiến lão phu mất hết mặt mũi. Nếu bệ hạ còn luận công ban thưởng cho hắn, thì lão phu còn mặt mũi nào đứng trên triều đường nữa. Triệu Triệt, ngươi đừng vội đắc ý. Ngươi tưởng giải quyết được chuyện chiến mã là xong sao? Chiến mã đầy đủ là một chuyện. Người hung nô lớn lên trên lưng ngựa, khả năng cưỡi ngựa bắn cung vượt xa Đại Tần ta. Nếu không nhượng bộ để chúng cướp bóc biên cương, thì Vân Tần ta chắc chắn thương vong thảm trọng. Hậu quả lớn như vậy, ngươi gánh vác nổi không? Ta có đụng vào ông đâu. Lão cẩu thuần vu, ông đừng có quá đáng nhé. Triệu Triệt chỉ là một tên Hiệu Di, nay giải quyết được vấn đề chiến mã đã là đại công rồi. Ngươi lại đòi hỏi hắn về quân lược, rốt cuộc là có dắp tâm gì? Đại công ư? Lấy đâu ra đại công? Chuyện chiến mã được giải quyết, chẳng qua chỉ là quân nhu mà thôi. Quân lược nói cho cùng chẳng phải là việc đánh trận sao? Nhưng kỵ binh Đại Tần ta yếu hơn hung nô, đó là sự thật không thể chối cãi. Vấn đề này không giải quyết được, thì nguy cơ Man Di phương Bắc xâm lược vẫn còn đó. Vậy cái đại công này có ích lợi gì cho Đại Tần ta chứ? Cưỡng từ đoạt lý. Nho sinh bọn ta chỉ dựa vào lý lẽ mà tranh luận. Tên Triệu Triệt này không giải quyết được nguy cơ, lại còn tự ý xông vào Trương Đài cung, lại đánh bị thương lão phu, đây là trọng tội. Xin bệ hạ định đoạt. Ông, Vương tướng quân bớt giận. Lão già kia, nếu ta có cách giải quyết chuyện kỵ chiến này thì sao? Triệu Triệt, không được đâu. Bọn hung nô lớn lên trên lưng ngựa. Hơn nữa thiền vu của chúng là đầu man. Còn rêu rao khẩu hiệu có 30 vạn quân dương cung trên lưng ngựa. Về mặt kỵ chiến, Đại Tần ta quả thực không chiếm ưu thế. Không thể nào. Nếu ngươi làm được, lão phu sẽ tùy ngươi xử phạt. Nhưng nếu ngươi không làm được, thì đừng trách Tần luật nghiêm minh. Thằng nhãi nhà quê lâu lâu mới lóe được cái khôn vặt, mà đòi lay chuyển được lão phu sao? Đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Hôm nay lão phu nhất định sẽ cho ngươi một kết cục thê thảm. Được thôi. Tối nay cái thứ tạt lên cổng nhà ông, nhớ dùng mồm mà liếm cho sạch đấy. Bệ hạ, thần ngoài việc dâng lên móng ngựa sắt, còn muốn dâng lên một bảo vật nữa. Bảo vật này xuất thế, định có thể đại phá thiết kỵ hung nô. Chẳng qua chỉ là khởi đầu cho kỷ nguyên kỵ chiến mà thôi. Ta còn chưa cần tung ra hàng độc dưới đáy hòm đâu. Chỉ cần hé lộ một chút xíu là đủ để chạm tay vào quyền lực cốt lõi của quân đội Đại Tần rồi. Là bảo vật gì? Xin bệ hạ ban cho lụa và bút. Chuẩn tấu. Bệ hạ hãy xem, bảo vật này tên là Vũ Hầu Liên Nỏ. Bảo vật này tên là Vũ Hầu Liên Nỏ. Vũ Hầu Liên Nỏ. Kích thước này là loại nỏ có thể cầm bắn chỉ bằng một tay sao? Lại còn 3 mũi tên ngắn trên cơ quan này nữa. Lẽ nào là loại nỏ bắn liên thanh 3 phát?
Vương tướng quân này à, nhìn qua là biết người dạn dày xương gió xa trường, trước mắt cái là nhận ra ngay ưu điểm của bảo vật, một tay cầm nỏ, lại có thể bắn liên tiếp 3 mũi tên. Có nó rồi thì mấy cái thuật cưỡi ngựa bắn cung, chẳng còn là cái đinh gì nữa. Chẳng đáng để tâm. Ngài có biết người Hung nô có thể bắn liên tục loại cung năm đấu, tức là lực kéo nửa thạch. Nếu quân Tần ta được trang bị thứ này, e là kẻ địch còn chưa lọt vào tầm bắn, thì đã bị bắn cho thành nhím rồi. Bọn Hung nô đó ghê gớm thật đấy, hai cánh tay kéo được lực nửa thạch. Chẳng bù cho ta, cầm cái thứ này tốn bao nhiêu là sức, khẽ bóp còn một cái, bằng, là có ngay lực bắn một thạch. Hổ thẹn quá đi, hổ thẹn thật. Cung một thạch. Triệu Triệt, những lời ngươi nói là thật sao? Chỉ cần động ngón tay là phát huy được uy lực của cung một thạch ư? Ấy giả, Vương tướng quân, lại đây. Bệ hạ hãy xem, tinh túy của vật này nằm ở bộ cơ quan này. Qua cơ quan, lực đạo sẽ được khuếch đại không ngừng. Cái này với xe ném đá, công thành của Mạc Gia có cùng một nguyên lý kỳ diệu như nhau. Còn về lực bắn một thạch, thực ra vẫn còn có thể cải tiến thêm. Ngoài móng ngựa sắt ra, Triệt công tử lại chế ra nỏ liên thanh cầm tay. Hai vật này nếu được phổ biến trong quân, uy danh của Triệt công tử trong quân nhất định sẽ tăng vọt. Đúng là kỳ tài hiếm có. Nếu trang bị bảo vật này cho kỵ binh Đại Tần, không, trang bị cho toàn quân, thì chẳng phải ai cũng thành thần tiễn thủ sao? Có được bảo vật này, thì binh lực Đại Tần ta dư sức tăng lên 8 thành. Nói bậy, kẻ này đúng là ngông cuồng, dám cả gan trước mặt bệ hạ, ăn nói hàm hồ, khoác lác phô trương. Chẳng qua chỉ là kỳ kỹ dâm xảo mà thôi. Thông vũ hầu thế mà cũng hùa theo tâng bốc. Nói cái gì mà nâng cao chiến lực quân Tần? Như vậy e rằng sẽ làm lỡ việc lớn của quân quốc. Kỳ kỹ dâm xảo. Ông nói lại lần nữa xem. Kỳ kỹ dâm xảo. Cửu châu đại lục của ta đã đi trước thế giới cả ngàn năm. Chính vì cái quan niệm trong mắt đám hủ nho này, cái quan niệm về kỳ kỹ dâm xảo đã khiến khoa học kỹ thuật dậm chân tại chỗ. Chiến tranh, tiếng khóc than của bách tính, nguồn gốc của vạn ác, chưa bao giờ thiếu vắng 4 chữ kỳ kỹ dâm xảo này. Lão phu nói lại lần nữa thì đã sao? Quốc gia lấy hiền tài làm đầu, dùng người hiền để chăn dắt muôn dân, thiên hạ nông nghiệp thịnh vượng mới an khang. Kỳ kỹ dâm xảo chỉ dạy hư bách tính, khiến họ không chịu an phận cày cấy, đường tắt để đạt được mục đích không làm mà hưởng. Đây chính là tư tưởng vong quốc vậy. Lão phu cho rằng cái bà nội ông ấy kỳ kỹ dâm xảo chứ gì. Ta nói cho ông biết này, lão già, cái thứ kỳ kỹ dâm xảo trong miệng ông thực chất là kết tinh trí tuệ lao động của bách tính thiên hạ, là nền tảng nuôi sống đám sĩ đại phu các người, nền tảng của bậc hiền giả đấy. Cơm ông ăn, áo ông mặc, xe ngựa ông ngồi, thậm chí cả cái thùng đựng phân ông dùng, có cái nào không phải là kỳ kỹ dâm xảo? Ngay cả lão cẩu thuần vu ông, chẳng phải cũng là sản phẩm từ kỳ kỹ dâm xảo của cha mẹ ông sao? Vô liêm sỉ, thô bỉ, ngươi đúng là tên lưu manh đầu đường xó chợ. Làm lưu manh còn hơn đất đám nho sinh các người. Những kẻ chỉ biết nói suông làm hại đất nước, ra vẻ đứng trên đỉnh cao nhân nghĩa, chỉ trỏ bách tính, thậm chí chỉ trỏ cả bệ hạ. Thực chất chỉ là không đàm ngộ quốc mà thôi. Sướng thật đấy, Triệt công tử. Đúng là nói trúng tim đen của ta rồi. Đây mới đúng là công tử của Đại Tần ta chứ. Cái gì mà nhân nghĩa đạo đức cẩu má, Đại Tần ta hành sự không dựa vào võ mồm mà dựa vào kiếm sắc. Hỏng rồi, ta thế này là xung qua nhất nộ vì bách tính rồi. Gian thần nước Tần cộng thêm cái bắp hủ nho hại nước. Lão thần vu Việt này đúng là cái thứ mị ma đảo ngược, nhìn thấy hắn là ngứa cả tay. Sử sách nói Tần Thủy Hoàng thưởng phạt phân minh. Tuy ta có tẩn cho thuần vu Việt một trận, nhưng ta có công lớn, chắc là không bị thiệt đâu nhỉ.
Xin bệ hạ làm chủ cho lão thần, chớ để người trong thiên hạ phải lạnh lòng a. Ý của Thuần Vu bộ sĩ là lòng của một mình ngươi có thể đo được lòng người trong thiên hạ sao? Lão Hủ Nho ngày thường cao đàm khoát luận, cũng quên mất thân phận của mình rồi, không làm chủ cho ngươi thì là làm lạnh lòng người trong thiên hạ. Ngươi đặt bệ hạ ở đâu? Lão thần tuyệt đối không có ý đó a. Triệu Triệt. Triệu Triệt, bệ hạ gọi cậu kìa. Mặt tướng có mặt. Hiệu di Triệu Triệt. Vũ Hầu Liên Nỏ có diệu dụng với quân Tần ta hay không? Đợi sau khi công xưởng chế tạo hàng loạt, sẽ có định luận. Đến lúc đó, sẽ luận công ban thưởng. Tước vị quân công. Tước vị quân công thế là tới tay rồi. Cha ơi là cha, nếu cha còn chưa chịu tạo phản thì con trai cha tung thêm vài phát minh nữa ra, khéo khi leo lên làm đệ nhất vũ hầu của Đại Tần luôn ấy chứ. Lúc đấy chẳng phải hất cẳng cả Vương Tiễn xuống sao? Còn về móng ngựa sắt, Đại Tần ta xưa nay có công tất thưởng. Nay hiệu di Triệu Triệt dâng lên móng ngựa sắt, giải quyết nỗi lo thiếu hụt chiến mã của Đại Tần. Thưởng 100 lượng vàng. Mặt tướng tạ ơn bệ hạ. Triệu Hiệu di, chúc mừng ngài. Triệu quản gia. Sao ông lại? Mời, Triệu Hiệu di nhận thưởng. Thiếu chủ, về trang viên rồi nói. Mặt tướng, tạ ơn bệ hạ ban thưởng. Triệu quản gia, lại là cận vệ thân tín bên cạnh bệ hạ. Vậy cha ta, ông ấy, thiên hạ này, ta muốn đi trước thì không kẻ nào có thể vượt lên. Triệt công tử đã lập đại công, nay bệ hạ lại bắt đầu ban thưởng. Điều này chứng tỏ suy đoán của Hy Nhi không sai. Bệ hạ quả thực có ý lập Triệt công tử làm thái tử. Thuần Vu Việt nhát gan sợ chiến, làm tổn hại quân uy Đại Tần ta. Niệm tình tuổi tác đã cao, phạt bổng lộc 1 năm, phạt nhẹ để răn đe. Thằng danh con nhà quê, khiến lão phu hôm nay mất hết mặt mũi. Mối thù này nếu không báo, tôn nghiêm Nho gia ta còn đâu nữa. Tạ ơn bệ hạ. Lui xuống đi. Tuân lệnh bệ hạ. Bệ hạ, không ngờ Triệt công tử lại có tài năng lớn đến vậy. Móng ngựa sắt, Vũ Hầu Liên Nỏ, có được hai vật này, quân đội Đại Tần ta chiến lực vượt xa trước kia, quốc lực càng thêm cường thịnh. Mưu kế của Triệt Nhi thật sâu xa, nhưng trung quy vẫn còn quá trẻ. Thuần Vu Việt chỉ là một tên hủ nho, đã lừa được hết bảo vật giấu trong lòng nó ra rồi. Triệt công tử tuy tuổi còn nhỏ, nhưng bản chất thông minh. Bệ hạ dốc lòng dạy bảo, chắc chắn có thể gánh vác quốc vận Đại Tần ta. Triệt Nhi, bảo bối của con đã lộ ra hết. Liệu còn vốn liếng để phản tần nữa không? Gánh vác quốc vận Đại Tần ta sao? Triệt Nhi, quả nhân sẽ cho con cơ hội này. Tần Hoàng năm thứ 9, thiên hạ thái bình.
quốc thái dân an. Triệu quản gia, nhanh lên. Thiếu gia, nhanh cái gì cơ, không kịp nữa rồi. Mau đi chuẩn bị gấm vóc và bút mực tới đây. Vâng. Thiếu gia, lão nô đi triệu tập ngay đây, những thợ thủ công tay nghề giỏi nhất trong trang viên để chế tác, rất nhanh thôi, sẽ có thành phẩm. Khoan đã. Quan trọng nhất là phải trung thành, tuyệt đối không được để lộ nửa điểm phong thanh. Mấy thứ này, đáng giá cả triệu vàng đấy. Thiếu gia nói quá lên rồi. Chẳng qua chỉ là mấy miếng da với mấy món đồ chơi bằng đồng sắt vụn và đáng giá triệu vàng sao? Triệt Nhi, vật gì mà đáng giá cả triệu vàng thế? Cha! Con mới chế ra mấy món đồ chơi hay ho lắm, đợi Triệu quản gia chế tạo xong là cha sẽ biết ngay thôi. Trang chủ, lão nô xin phép lui xuống trước. Đi đi. Phương pháp chiết xuất muối mỏ, móng ngựa sắt, vũ hầu liên nỏ, dâng hết bảo vật con cất giấu lên đây. Đại tần sẽ cường thịnh hơn xưa rất nhiều. Con muốn phản tần nữa không? Phản chứ. Đương nhiên là phải phản. Phản chứ. Đương nhiên là phải phản. Con đến cả nơi nguy hiểm như Trương Đài Cung cũng đã đích thân đi thám thính rồi, sao có thể bỏ cuộc được. Lần vào cung này, con cách Tần Thủy Hoàng chưa đầy 100 thước. Con nghĩ, ông ta là người thế nào? 13 tuổi lên ngôi Tần Vương, kế thừa vĩ nghiệp của 6 đời tiên tổ. Chưa đầy 10 năm, quét sạch 6 nước, thống nhất bát hoang, đến nay, thiên hạ chỉ có Đại Tần. Ông ta không phải là người thế nào, ông ta là Tần Thủy Hoàng. Quá khứ, hiện tại, tương lai, vị Thủy Hoàng đế duy nhất. Duy nhất sao? Con từng nói, Thủy Hoàng đế là thiên cổ nhất đế. Nhưng trong lòng bách tính, ông ta là một bạo quân đấy. Bạo quân. Cuộc chiến này, nước Tần đánh 10 năm. Người Tần lớp lớp xông lên, máu chảy thành sông. Nhưng bách tính trong thiên hạ chỉ nhìn thấy sự tàn khốc của cuộc chiến này, chỉ thấy ông ta là kẻ chiến thắng cuối cùng, cũng chỉ thấy ông ta là tên bạo quân giết người như ngoài đó. Thế có đúng không? Không đúng. Cuộc chiến này đánh 10 năm. Nhưng chiến tranh giữa 7 nước đã đánh suốt 200 năm rồi. 200 năm chiến loạn, chưa từng dừng lại một ngày. Máu chảy thành sông. Bách tính là khốn cùng. Thiên hạ chiến loạn. Hưng, bách tính khổ. Vong, bách tính khổ. Cái gọi là thiên thu vạn đại ấy à, chẳng qua cũng chỉ là lúa mạch chín thêm vài nghìn lần mà thôi. Hưng, bách tính khổ. Vong, bách tính khổ. Nhi, quả nhiên là đứa con trai mà quả nhân coi trọng. Đại Tần cầu mong vạn thế vĩnh xương. Chẳng qua là muốn để bách tính thiên hạ có thể nhìn thấy lúa mạch chín thêm vài lần nữa thôi. Cho nên, Triệt Nhi, con có nguyện ý, cho nên, cha, cái ông Tần Thủy Hoàng này, cha con mình không thể ám sát được đâu. Ám sát? Ôi trời ơi thiếu gia, ngài ngàn vạn lần đừng có nói bậy nha. Thằng nghịch tử này, muốn ám sát quả nhân sao? Cha, chuyện của Triệu quản gia, con biết hết rồi. Cha đúng là phái hành động thật đấy. Cha đó, cha xem, nhà mình mới tính chuyện tạo phản được mấy ngày đâu mà cha đã đưa Triệu quản gia cài cắm vào trong cung rồi. Ai còn làm nội thị kim bài bên cạnh hoàng đế nữa chứ? Cha, không phục không được nha. Cái kiểu chơi nằm vùng xịn sờ thế này,
Đúng là hàng độc trong giới tạo phản luôn. Triệt Nhi, con cảm thấy việc nhìn thấy Triệu quản gia ở Trương Đài Cung là do cha cài làm gián điệp sao? Vâng. Tục ngữ có câu, pháo đài cách mạng chỉ có thể bị công phá từ bên trong. Triệu quản gia cứ đứng ngay đó. Thì tin tức gì mà nhà mình không biết chứ? Ây da, có điều, tội nghiệp Triệu quản gia. Vì để làm nội gián cho chúng ta mà cắt luôn cả của quý rồi. Không sao, món đồ nhỏ thôi mà. Không phải đâu Triệu quản gia, cái đó dù có nhỏ thì cũng là đồ chơi mà. Triệt Nhi hiểu lầm rồi. Nhưng, như vậy cũng tốt. Ta cũng rất muốn biết. Hắn rốt cuộc lấy đâu ra dũng khí mà cố chấp phản tần như vậy, thậm chí. Hừ, cái thằng nghịch tử này. Lại còn dám nói ra cả chuyện ám sát cha ruột nữa chứ. Triệt Nhi, đã là con sùng bái Tần Thủy Hoàng như vậy. Chi bằng, để Triệu quản gia ra tay ám sát. Dọn sạch cho chúng ta cái chướng ngại lớn nhất trên đại nghiệp tạo phản. Chẳng phải tốt hơn sao? Sao cha lại có suy nghĩ đó chứ? Đó là Tần Thủy Hoàng đấy. Không sai. Ít nhất Triệt Nhi cũng thấy. Mấy tên thích khách còn con. Không đủ để ta phải sợ. Thiếu gia nói chí phải ạ. Phóng mắt nhìn khắp thiên hạ này, ai mà giết nổi bệ hạ chứ? Chỉ cần thích khách xuất hiện trước mặt, vừa nhìn thấy uy nghiêm của bệ hạ là đã sợ đến những cả chân rồi. Ông thôi đi. Uy với trả nghiêm cái gì? Ta nói cho ông nghe này, thích khách không giết được Tần Thủy Hoàng là vì ông Tần Thủy Hoàng đó có một cái kỹ năng thần thánh, Tần Vương nhiễu trụ. Bỏ chạy. Tần Vương chạy quanh cột. Toang rồi. Công tử ơi, sao người lại dám nói chuyện này ra chứ? Bệ hạ cả đời sóng gió hào hùng, chỉ duy nhất sự kiện đầu cùng Du Hiện năm đó. Văn võ bá quan chẳng ai dám nhắc tới, chỉ biết hô hào tiêu diệt nước Yên. Sao người lại vỗ thẳng vào mặt bệ hạ mà nói thế hả? Không phải chứ cha. Chuyện lớn như vậy cha không biết sao? Thì là vụ Kinh Kha thích Tần ấy mà. Vẫn kể rằng năm xưa, Kinh Kha, gió vi vu trừ sông dịch lạnh ghê. Xách theo con dao găm đi tìm lão Tần Thủy Hoàng. Hắn lao tới liều mạng luôn, gặp được Tần Thủy Hoàng rồi. Hắn lao thẳng lên như thế này, ai ngờ lão Tần Thủy Hoàng hai cái chân đầy lông lên cổ, chạy quanh cái cột, thi triển tuyệt kỹ Tần Vương nhiễu trụ, làm tên Kinh Kha chạy tụt cả quần, mà cũng có đuổi kịp đâu. Nói bậy. Con có nói bậy đâu. Bên ngoài, đồn ầm lên rồi. Bá tánh cả thiên hạ đều biết hết. Vụ Kinh Kha thích Tần ấy với hai cái chân đầy lông của Tần Thủy Hoàng. Ây ra, dù sao thì không thể nào là giả được. Đồn đại khắp nơi rồi. Trang chủ, không phải như thế đâu. Bên ngoài người ta đồn là, thực ra là nói bệ hạ ngài ấy. Đối mặt thích khách, Lâm Nguy không sợ, lại còn rút kiếm vùng lên, chém chết tên thích khách Kinh Kha. Người trong thiên hạ này đều đang ca ngợi Tần Thủy Hoàng này, oai phong lẫm liệt lắm ạ. Này, phải kể đến đệ nhất xạ thủ đại tần ta. Hạ Vô Thả hét lên, Vương phụ kiếm. Thế là bệ hạ ông ấy vừa lấy hòm thuốc, không nói nhiều, ném ngã Kinh Kha. Đến lúc đó, Tần Thủy Hoàng mới coi như thoát được một kiếp nạn đấy. Thiếu gia à, họa từ miệng mà ra đấy. Bệ hạ ban nãy suýt nữa là muốn lập cậu làm thái tử luôn rồi. Cậu thà cậu kể chuyện bệ hạ lưu lạc nước Triệu làm con tin, lão nô còn đỡ lời cho cậu được. Ây da, cha. Thế nên con mới bảo, vẫn là câu nói đó. Tần Thủy Hoàng tuyệt đối không được giết. Nếu không, đầu chúng ta khó giữ đấy. Không hành thích nữa. Vậy Triệt Nhi, ngày nay, kỹ thuật lọc muối mỏ, móng ngựa sắt, vũ hầu liên nỏ, quốc lực đại tần cường thịnh, vừa xa trước kia. Nếu không giết Tần Thủy Hoàng, chúng ta phản tần kiểu gì, cha? Nếu con nói, những thứ này đều là con cố ý làm thì sao? Lời này là ý gì? Muối mỏ, móng ngựa sắt, vũ hầu liên nỏ, mấy thứ này đều là con cố tình bày ra cho quân Tần đấy. Một cái bẫy. Cái bẫy.
Bẫy? Bẫy ư? Trong lòng Triệt Nhi rốt cuộc đang toan tính điều gì? Mấy món này đối với đại tần ta chỉ có lợi chứ không có hại, với con mắt của quả nhân lại chẳng nhìn ra bẫy dập ở chỗ nào. Nhi, có thể nói rõ hơn không? Cha, chuyện muối mỏ, thực ra cha đều biết cả rồi. Con dùng muối mỏ để thu phục lòng người, sau đó lại thầu cả muối cho quân đội đại tần, coi như là thu phục quân tâm. Một khi tạo phản, tuy không thể nói là nhất hồ bá ứng, ít nhất cũng sẽ không khiến bách tính phản cảm. Đây quả thực được coi là cái bẫy. Tuy nhiên cũng chỉ đến thế mà thôi. Thực ra quan trọng nhất là móng ngựa sắt và vũ hầu liên nỏ. Hai thứ này mới là hàng thật giá thật, giúp quân tần nâng cao chiến lực. Đến lúc trang bị vào, hiệu quả ai cũng thấy rõ mà. Hẹp rồi, tầm nhìn hạn hẹp quá rồi. Kinh nghiệm thời đại nói cho chúng ta biết, công nghệ quân sự không có mạnh nhất, chỉ có mạnh hơn. Giả sử chiến lực quân tần tăng lên, thì đến lúc đó chiến lực của quân phản loạn nhà mình sao lại không thể tăng theo chứ? Triệt Nhi, ý của con là ngoài móng ngựa sắt và vũ hầu liên nỏ, con vẫn còn thần vật khác sao? Vẫn là cha thông minh, muốn đại tần diệt vong, tất phải khiến nó điên cuồng trước đã. Móng ngựa sắt và vũ hầu liên nỏ này đã cho quân tần niềm tin vô hạn. Nếu như lúc này chúng ta tung ra loại vũ khí còn lợi hại hơn của họ thì sao? Vẫn còn thứ lợi hại hơn sao? Triệu quản gia, đồ đã chế tạo xong chưa? Thiếu gia, đều làm xong cả rồi, mang hết lên đây. Đây đều là vũ khí trang bị sao? Triệt Nhi, lẽ nào đúng là thiên túng kỳ tài? Mấy thứ kỳ quái này rốt cuộc có công dụng gì? Triệt Nhi lại tự tin đến thế. Ngay cả quân đội đại tần vô địch thiên hạ cũng không để vào mắt. Cái này là yên ngựa và bàn đạp, dùng chung với móng ngựa sắt dâng lên trước đó, chính là chọn bộ trang bị chiến mã. Cái này gọi là yên ngựa, đặt ở trên lưng ngựa. Khi người ta cưỡi ngựa, sẽ giảm bớt sóc này đáng kể, lại càng không bị lắc lư trái phải. Kỵ binh xung trận như thế, uy lực biết nhường nào, giảm bớt sóc này, không bị trao đảo qua lại, thì chiến mã sẽ chạy nhanh hơn, mạnh mẽ hơn, thế chẳng phải là càng thêm hung hãn sao? Cái này gọi là bàn đạp ngựa mã đăng, dùng kèm với yên ngựa. Người ngồi trên lưng ngựa, chân đạp vào đây, mượn lực từ đất. Dù có múa may binh khí trên lưng ngựa cũng có thể vững như đi trên đất bằng, không lo trao đảo. Cái thằng nghịch tử này, bộ trang bị chiến mã có 3 món, nó lại chỉ dâng lên có 1 món, còn 2 món kia, nếu thiết kỵ đại tần được trang bị, chiến lực ít nhất phải tăng gấp 3. Còn cái này nè là combo ám sát 3 món. Cái này, phi chảo dùng để leo tường. Cha nhìn nhé. Đây, mình cứ thừa cơ trời tối, móc một phát thế này. Mấy cái trò phi thiềm tẩu bích trong miệng thầy kể chuyện cũng chỉ đến thế là cùng. Ồ. Vậy nghĩa là, hộ vệ có cảnh giác đến đâu, e là cũng không ngờ tới, thích khách, lại từ trên trời rơi xuống. Vật này, quả thực nằm ngoài dự liệu. Ê! Cái này, gọi là Tam Lăng quân thích gai quân sự 3 cạnh. Ê! Chỗ vi diệu nhất của thiết kế này, nè, chính là cái rãnh huyết này đây. Đao kiếm đâm vào cơ thể, thịt người sẽ co rút lại, kẹp chặt lấy lưỡi kiếm, nhưng có rãnh huyết để xả máu thì giết người ngọt xớt. Hơn nữa, nói thẳng ra là dù lúc đó tên kia chưa chết ngay, thì về sau cũng sẽ vì từ từ mất máu, mà ngỏm củ tỏi. Triệt công tử đối với mấy món đồ giết chóc này am hiểu tường tận quá nhỉ. Còn cái này nữa,
Cái này gọi là ống thổi tiêu. Bắn tên độc, mình dùng phi chảo tiếp cận trước, đến ngay trước mặt rồi thì... Nói thật nhé, tướng địch có chết cũng chẳng hiểu tại sao mình bay màu. Triệt Nhi, mấy bộ trang bị chiến mã, bộ ám sát này, đều là do con chế tạo sao? Đúng rồi cha, tạo phản mà lị, chuẩn bị cho kỹ, thì không bao giờ thừa cả. Còn cái này nữa, bộ công binh, bộ anh nuôi. Cái gì ấy nhỉ? Tóm lại là nhiều combo lắm, tạm thời vẫn chưa rèn xong đâu. Cha cứ tưởng móng ngựa sắt, vũ hầu liên nỏ đã là bảo vật giấu kín của Triệt Nhi rồi, không ngờ. Ngay cả móng ngựa sắt và vũ hầu liên nỏ cũng chỉ là bộ trang bị chiến mã và một phần của bộ ám sát mà thôi. Khiến quân Tần tự cao tự đại, rồi dùng những trang bị này nghiền nát, khiến quân Tần không còn ý chí chiến đấu. Triệt Nhi, mưu kế thâm sâu thật đấy. Đây quả thực là thế cục quân Tần thất bại. Triệt Nhi, mấy thứ này đều rất tốt. Có điều, lần này vào cung, sự việc đột ngột. Sao con lại nghĩ ra việc bố trí cái bẫy động trời này vậy? Ây da chà, cái tính con ấy mà, con mắc chứng bệnh cực kỳ nghiêm trọng. Đó là hội chứng sợ thiếu hỏa lực đấy ạ. Cho nên, đối với mấy món đồ chơi này, chúng ta phải luôn tuân thủ một nguyên tắc. Xin hỏi thiếu gia, là nguyên tắc gì vậy? Công nghệ quân sự, trang bị một đời, trưng bày một đời, giấu đi một đời, và chúng ta còn phải nghiên cứu thêm một đời nữa. Hơn nữa, thứ mà cho người khác nhìn thấy, nhất định phải là thứ mà chúng ta tùy tiện cũng có thể đập chết. Triệt Nhi, chẳng lẽ con còn có trang bị khắc chế được những vũ khí này sao? Đương nhiên rồi. Thế ra, người này là thật sao? Những thứ này, bộ trang bị chiến mã, bộ ám sát, theo kiến thức của lão nô, đã đủ để tung hoành thiên hạ rồi, chẳng lẽ vẫn còn thứ mạnh hơn ư? Đó là cái chắc, công nghệ quân sự không có mạnh nhất, chỉ có mạnh hơn thôi. Triệt Nhi, là vật gì vậy? Cho cha xem thử nào. Ây da cha, cha nhìn cái bộ dạng này của cha xem, trông cứ như mấy lão nghiện cờ bạc, thua đến đỏ cả mắt, giờ ngửa tay xin tiền con trai vậy. Mất mặt quá đi mất, cha tém tém lại chút đi. Chuyện quân ngũ là chuyện hệ trọng. Tôn Tử nói, binh giả, quốc chi đại sự, sinh tử chi địa, tồn vong chi đạo. Cha, chỉ sợ con tuổi đời còn trẻ, khó mà cân nhắc chu toàn được. Thiếu gia, trang chủ kiến thức uyên bác, lại am hiểu sâu sắc về Đại Tần. Cậu có món gì thì cứ lôi hết ra đi, với con mắt nhìn người của trang chủ thì mới có thể độc bá thiên hạ được chứ. Cha à, ta nhìn bộ dạng cha bây giờ xem chẳng khác nào mấy gã thư sinh nghèo lên hàm dương ứng thí, rồi lại còn chui vào Xuân Phong Uyển ngủ lại một đêm. Thế này là ý gì hả? Suốt ngày chỉ biết chi chi hồ giả, cha tính quỵt tiền đấy à, cha à. Cha xem, đến cả cái phương pháp tinh luyện muối mỏ con cũng đưa cho cha rồi, nhất cha cũng phải cho con chút tiền tiêu vặt chứ. Dưới trướng con giờ đang nuôi cả trăm miệng ăn đấy. Năm xưa Vương Tiễn phạt sở, đòi vàng, đòi đất, đòi gia nhân, quả nhân đều chuẩn tấu. Không ngờ, hôm nay lại bị chính con trai mình lên giọng mỉa mai. Thôi được. Triệt Nhi, chất thông minh, lại dâng lên bộ trang bị chiến mã, có công lớn với Đại Tần, ngôi vị thái tử. Hôm nay quả nhân sẽ ban cho con, thì có sao đâu chứ. Triệt Nhi, đã con muốn, thì vi phụ sẽ cho con thứ chân quý nhất thiên hạ này. Nhiều tiền thế cơ á. Triệt Nhi, hãy xem đây. Thụ mệnh ư thiên, ký thọ vĩnh xương. Cha, cha. Thụ mệnh ư thiên, ký thọ vĩnh xương. Cha, Triệt Nhi, con có biết vật này là gì không? Tương truyền, nước Sở có khối bảo ngọc, gọi là Hỏa Thị Bích. Bệ hạ thống nhất 6 nước, lệnh cho thừa tướng Lý Tư dùng chữ triện khắc lên.
chính là 8 chữ thụ mệnh ư thiên, ký thọ vĩnh xương để làm truyền quốc ngọc tỷ, báu vật của thiên hạ đấy. Không ngờ, cha lại dám, không sai. Vi phụ, cha lại dám tự tay khắc một cái truyền quốc ngọc tỷ giả. Triệt Nhi, cái này, con nói cái gì? Ây da, cái trò tạo phản rồi khắc ngọc tỷ này đúng là bài tủ. Nhưng mà cái thứ này của cha à, tay nghề đục đẽo của cha kém quá, nhìn cái biết ngay hàng đều. Truyền quốc ngọc tỷ là giả sao? Triệt công tử, ngài nói ra câu này là cả triều đình Đại Tần chấn động đấy. Thiếu gia, hay là ngài nhìn kỹ lại xem. Khỏi cần nhìn, cái của nợ này nhìn là biết giả chân. Cha nhìn cái của con đây này. Cha nhìn của con xem. Thằng nghịch tử này lại dám lén lút khắc ngọc tỷ từ sớm, quả nhân phải mang nó về Hàm Dương cung trừng trị thích đáng mới được. Được. Nhi, vậy để cha xem thử cái truyền quốc ngọc tỷ này của con thật ở chỗ nào. Kìa, ngọc tỷ của cha xịn hơn. Nhưng nói về thư pháp với điêu khắc ấy à, cái bản khắc lén của cha cũng thuộc hàng đỉnh đấy. Nhưng mà, cái người khắc ra nó ấy là một kẻ mù chữ. Cái chữ thụ trong thụ mệnh ư thiên ấy sao có thể là chữ thụ mang nghĩa nhận lệnh được, mà phải là chữ thụ mang nghĩa ban lệnh chứ. Ban mệnh cho trời. Ký thọ vĩnh xương. Từ khi Cơ Phát xưng vương, tự xưng là thiên tử. Sau đời nhà vương đó, nhân gian không còn nhân hoàng nữa. Cho nên chiến tranh bất nghĩa thời Xuân Thu chém giết hàng trăm năm. Hay Tần Thủy Hoàng thống nhất lục hợp, thiên hạ quy về một mối, sao có thể tự coi mình là thiên tử. 4 chữ thụ mệnh ư thiên nhận lệnh từ trời, chính là sự sỉ nhục lớn nhất đối với Thủy Hoàng đế. Thụ mệnh ư thiên, thiên tử, ngụ ý rằng quả nhân dù là chủ nhân thiên hạ, cũng phải chịu sự kiềm chế của ông trời. Nhưng chữ thụ ban cho mà Triệt Nhi nói lại là quả nhân ra lệnh cho ông trời phải phù hộ nhân gian. Triệt Nhi, con lại sùng bái Thủy Hoàng đế đến thế sao? Tôn ông ấy là nhân hoàng. Không phải con sùng bái, mà sự thật nó là như thế. Con nghi ngờ lắm nhé. Bệ hạ lên Thái Sơn phong thiền, không phải là muốn cầu thiên đạo, cầu xin phù hộ cho Đại Tần ta, quốc thái dân an gì đâu, mà là vả cho thiên đạo mấy cái bạt tai, rồi bảo, ngươi phải bảo kê mảnh đất Cửu Châu này cho trẫm. Ngọc tỷ của Triệt Nhi làm quá sức thô thiển, nhưng lại hợp ý quả nhân hơn nhiều. Triệt Nhi, ngọc tỷ này con đã khắc rồi, thì cha cũng xin nhận lấy. Toang rồi, hỏng bét rồi, bệ hạ. Hình như thích ngọc tỷ của Triệt công tử hơn rồi. Cái truyền quốc ngọc tỷ làm từ ngọc hỏa thị bích sắp thành hàng giả rồi. Cha thích chơi thì cứ cầm lấy mà chơi. Dù sao cha cũng chả chơi được mấy năm nữa, đến lúc đó lại phải truyền lại cho con thôi. Thằng nghịch tử này lại dám trù ẻo quả nhân chết sớm. Thôi được rồi, để tình hôm nay nó có công, trận đòn này tạm thời vi nợ. Triệt Nhi, Triệt Nhi, con không được phản Tần. Bởi vì Triệt Nhi, con không được phản Tần. Cha nói đúng đấy. Chuẩn luôn, thiếu gia, bởi vì ngài chính là... Thiếu gia, ngài vừa nói không định phản Tần nữa sao? Đúng vậy. Cha, người lớn tuổi rồi, suy nghĩ cũng thấu đáo hơn, cân nhắc vấn đề cũng toàn diện hơn rồi. Tư duy đã được khai sáng rồi đấy. Con cảm thấy rất an ủi. Thằng danh con này, nói hưu nói vượn cái gì thế hả? Khoan đã, con đang khen cha mà.
Lúc nãy cha móc cái ngọc tỷ ra ấy, làm con giật cả mình, con còn đang tính bảo là cha đừng để dã tâm làm mờ mắt đấy nhé. May mà cha nhìn nhận vấn đề rất sáng suốt, thế mà cũng ngộ ra được kẻ thù lớn nhất của chúng ta không phải là Đại Tần. Không phải Đại Tần ư? Triệt Nhi, lời này là ý gì? Thiên hạ này vẫn còn thế lực mạnh hơn cả Đại Tần sao? Chuẩn luôn. Nói chính xác hơn thì là chúng ta và Đại Tần có chung một kẻ thù. Kể cả khi mình tạo phản thành công thì kẻ thù này vẫn sẽ như đám mây đen luôn ám lấy đầu chúng ta. Đằng nào thì mình tạo phản cũng chắc thắng rồi, thay vì lưỡng bại câu thương, chi bằng lợi dụng Đại Tần một chút, để nhổ cỏ tận gốc bọn chúng. Không thể nào. Đại Tần nay đang như mặt trời ban trưa. Bệ hạ lại văn võ song toàn, uy vũ cái thế. Sao lại còn kẻ địch nào đủ sức làm mưa làm gió được chứ? Lời Triệt Nhi nói, chẳng lẽ là kẻ thù này chính là Thế Gia Huân Quý? Triệt Nhi, nói tiếp đi. Có một câu nói đánh giá về đám thế gia này. Triều đại như nước chảy, thế gia tựa sắt rèn, Đại Tần có thể vong, nhưng Thế Gia Huân Quý thì trường tồn bất diệt. Triệt Nhi, vậy nên con có cách để đối phó với bọn họ sao? Cha à, con tính bày ra một cái bẫy trước khi chúng ta khởi nghĩa, mượn tay Đại Tần diệt sạch thế gia. Một ván cờ thế kỷ. Thiếu gia, lão nô thấy đám thế gia đó cũng đâu đáng sợ đến thế đâu. Đại Tần đã thống nhất thiên hạ, thế gia dựa vào quân công, nay chiến sự đã tàn, bọn họ cũng chỉ như bèo giặt mây trôi thôi. Triệt Nhi kiêng dè thế gia như vậy, rốt cuộc là lo bò trắng răng, hay thực sự là có tầm nhìn xa trông rộng, nhìn thấu được tương lai đây? Lão Triệu này, ông sai bét rồi. Cái ung nhọt thế gia ấy chính là khối u ác tính của cả thiên hạ. Giờ Đại Tần đang mạnh, nhưng cứ nhìn kỹ mà xem, là thấy ngay mầm mống tai họa. Mống gì cơ? Ghế quan. Lão Triệu, ông cứ nhìn vào chuyện trong cung mà xem, nếu để ý kỹ thì không khó để nhận ra. Đám quan lại mới lên chức trên triều đình ấy, đa phần đều là con em thế gia, hoặc là những kẻ xuất thân hàn môn từng có chút tiếng tăm. Sau khi đám người này nắm quyền, sẽ ra sao? Dùng quyền mưu lợi riêng ư? Không, họ căn bản không cần làm thế, họ chỉ cần sự bao che, để con em gia tộc mình tục nắm giữ quyền lực, tài nguyên và các mối quan hệ. Ý của Triệt Nhi là, sau này trên triều đường, chỉ còn lại thế gia thôi sao? Vẫn là cha nhìn thấu đáo. Không thể phủ nhận, chốn thôn dã cũng có bậc đại tài. Nhưng nhân tài xuất thân áo vải vốn hiếm như lá mùa thu, chung quy chỉ là thiểu số. Con em thế gia trên triều càng nhiều, quyền lực sẽ càng bị phân tán. Thậm chí đến cuối cùng, hoàng đế cũng chẳng thể thao túng quyền lực. Họ mới là chủ nhân thực sự của Cửu Châu. Lời Triệt Nhi nói, không sai, trẻ con thôn quê làm sao biết chữ. Sau khi thiên hạ thống nhất, chúng đến quân công cũng khó mà kiếm được. Cứ đà này, quan vị sẽ thành vật gia truyền. Triều đường sẽ biến thành sân sau của các thế gia. Nhi, cái thiên cục diệt trừ thế gia này của con, định thực hiện thế nào đây? Rất đơn giản. Con định, nguy rồi. Lão nô mạo muội cắt ngang cuộc nói chuyện của thiếu gia và trang chủ. Lão nô thật đáng chết. Rốt cuộc là có chuyện gì? Trang chủ, thiếu gia, xưởng chế muối của Mạc gia xảy ra bạo loạn rồi. Cái gì? Thiếu gia, chỉ là thợ thuyền làm loạn thôi mà. Binh lính dưới trướng ngài chỉ cần tuốt gươm ra là trấn áp được ngay. Ngài việc gì phải đích thân đi chứ? Tự quản gia, ông không hiểu đâu. Đây là Mạc gia đấy. Có được Mạc gia thì đại nghiệp nào mà chẳng thành. Bao gồm cả việc tiếp theo, cái thiên cục đối đầu với toàn bộ thế gia Huân Quý, vai trò của Mạc gia còn quan trọng hơn cả cái nước Đại Tần này. Triệt công tử vậy mà lại coi trọng Mạc gia đến thế. Có điều, nay Đại Tần ta đã thống nhất thiên hạ, ra lệnh cho Mạc gia làm việc, chúng cũng đâu dám không nghe, gì phải đích thân đi một chuyến chứ. Chúng ta là đệ tử Mạc gia, kế thừa tư tưởng của cự tử đời đầu, kiêm ái phi công, nay lại biến thành đám thợ làm muối. Trương Ngũ ca ta, thà chết chứ không để ý chí Mạc gia bị vùi dập. Phải đấy cự tử, người nói một câu đi, cùng lắm thì chúng ta quy ẩn sơn lâm thì đã sao nào? Nói sằng bậy. Giờ thiên hạ đã quy về một mối, phổ thiên chi hạ, Mạc phi vương thổ. Cách làm của họ là muốn diệt sạch Mạc gia chúng ta hay sao? Triệt Nhi, có cần
Cha ra tay không? Bệ hạ đã khoan dung xá tội trước đây cho Mạc gia, không ngờ bọn họ vẫn cứng đầu, không chịu tuân theo vương hóa, nếu còn không biết hối cải, e là bệ hạ sẽ thẳng tay đàn áp. Cha ra tay, chẳng qua cũng chỉ là trấn áp bằng vũ lực, kết quả tốt nhất chỉ là khiến họ an phận thủ thường, ngoan ngoãn chế muối cho chúng ta, nhưng một Mạc gia như vậy thì khác gì đã phế bỏ đâu. Vậy con định làm thế nào? Con muốn biến họ trở thành những kẻ tử chung của chúng ta, để họ trở thành một nét bút rực rỡ nhất trong sử sách Cửu Châu. Tất cả nghe lệnh, dừng tay. Đám người này là ai? Rõ ràng là tên thanh niên này dẫn đầu quân Tần, nhưng người trung niên mặc trường bào kia trông lại toát ra một loại khí thế khiến lão phu cũng phải run rẩy. Ngươi là ai? Đến đây làm gì? Lão phu là cự tử Mạc gia, Mạc Sơn, xin hỏi quý danh chư vị. Tại sao trong lòng lão phu lại dấy lên cảm giác sợ hãi thế này? Các vị đến đây chắc không phải chỉ để bắt lão phu khom lưng hành lễ với các vị chứ? Nơi này là xưởng chế muối của Mạc gia, do bệ hạ đích thân hạ chỉ xây dựng, mời các vị mau chóng rời đi cho. Im lặng không nói, mượn thế quân Tần để áp đảo người khác, chưa cần mở miệng đã làm rối loạn tâm trí của cự tử Mạc gia này rồi. Triệt Nhi, quả nhân ngược lại rất tò mò, con sẽ đối phó với tình huống bất ngờ này thế nào đây? Vậy sao? Cự tử không nói thì bổn Hiệu Di còn tưởng đây là căn cứ phản Tần đấy. Hiệu Di là người trong quân ngũ sao? Thằng nhóc hỗn xược, ngươi ăn nói hàm hồ gì đó, dám vu khống Mạc gia ta vô cớ, cút ngay cho ta. Chỗ này không phải nơi để một tên Hiệu Di tép diêu có thể đến làm càn. Triệt công tử một lòng phản Tần, giờ lại đi vu khống người khác thuận miệng thế này. Tự giới thiệu một chút, bổn Hiệu Di tên là Triệu Triệt, cũng chính là sếp của cái xưởng muối này. Là hắn sao? Trẻ như vậy à? Chính vì người này mà đệ tử Mạc gia chúng ta mới phải đến chốn này làm cái việc chế muối bán muối này. Không sai, đệ tử Mạc gia chúng ta lẽ ra phải đứng trên triều đường du thuyết thủy hoàng, truyền bá tư tưởng kiêm ái phi công. Còn việc chế muối, Mạc gia ta tự khắc sẽ tuân theo thánh chỉ mà hoàn thành. Triệu Hiệu Di nếu không còn việc gì khác thì mời về cho. Lão già này là đang đuổi khéo bổn Hiệu Di đấy à? Bổn Hiệu Di hôm nay tới đây là để làm 3 việc. Việc gì? Xin cứ nói. Ăn cơm, chém đầu, thu nhận làm cẩu sai vặt. Ba việc này, ta chỉ làm một việc thôi, mời cự tử. Mình chọn đi. Hiệu Di, ngài còn định mời cơm bọn họ chắc? Nếu cơm tù cũng được tính là cơm. Trong công xưởng mà dám làm loạn, Mặc ra các người to gan thật đấy. Nay Đại Tần đã thống nhất thiên hạ, mời khách chém đầu hay làm cẩu giữ nhà, đại ý là bản chính là cái này. Tên Hiệu Di nhãi nhép đang nói hưu nói vượng, chẳng lẽ hắn muốn diệt sạch Mặc gia luôn sao? Mấy câu nói bâng quơ của Triệu thiếu gia, cái đám Mặc gia này ấy à, bọn họ sẽ bắt đầu suy diễn, bắt đầu hoảng loạn, thậm chí là tính đường cầu xin tha mạng rồi. Việc công việc tư, ý công ý tư. Cự tử chẳng phải là Đại Tần của quả nhân sao? Cự tử có phải đang nghĩ bản Hiệu Di? Ông quả thực nên nghĩ nhiều một chút. Có phải Đại Tần sẽ mượn cớ này để diệt sạch Mặc gia các người? Triệu Hiệu Di, đừng có mà hiếp người quá đáng. Mặc gia ta tuyệt đối không phải hạng người luồn cúi hèn nhát. Hiện nay phụng mệnh bệ hạ chế tạo muối tại đây, ngươi sỉ nhục chúng ta như vậy, chắc chắn sẽ bị triều đình trách phạt đấy. Gào cái gì mà gào, lúc nãy còn to mồm lắm mà. Nào là giữ vững tư tưởng Mặc gia, nào là kiêm ái phi công cái gì đó, rồi hùa nhau bãi công làm loạn, giờ lại lôi cái Văn Phụng chỉ chế muối ra nói à? Lúc bản Hiệu Di ở đây
Các người cứ mở mồm ra là nói. Trung thành với Đại Tần, đến lúc bản hiệu di đi rồi, có phải lại bắt đầu? Giờ cái giọng Kiêm Ái, Phi công ra không? Các người cứ leo lẻo cái mồm, các người ai cũng thể thốt trung thành với Đại Tần, nhưng bản hiệu di vừa quay lưng đi là lại ngựa quen đường cũ, lại đòi Kiêm Ái với trả Phi công. Tên này tuy còn trẻ, nhưng lời lẽ câu nào cũng sắc như dao, cố tình ép Mạc Gia ta, mang cái danh chống đối Vương Hóa. Rốt cuộc là do hắn ngông cuồng vô độ, hay là Đại Tần muốn tìm một cái cớ hợp lý để tóm gọn Mạc Gia một mẻ? Triệu Hiệu Di, Kiêm Ái, Phi công là gốc rễ học thuyết của Mạc Gia ta. Chúng ta là phụng chỉ ở lại đây chế tạo muối, nhưng ta sẽ không từ bỏ tư tưởng của Mạc Gia. Việc can gián triều đình chính là trách nhiệm của Mạc Gia vì thiên hạ bách tính. Nếu Hiệu Di nhất quyết lấy đó làm cớ bắt bẻ, lão phu nguyện lấy cái chết để chứng minh. Cự tử, không được. Này tên Hiệu Di kia quá đáng lắm rồi đấy, cùng lắm thì kéo nhau lên quan phủ, dùng luật Tần để chính danh. Con sẽ thu phục Mạc Gia thế nào đây? Kiêm Ái, Phi công nói láo. Ngươi to gan dám sỉ nhục Mạc Gia ta, sỉ nhục lý luận Kiêm Ái Phi công của tiên hiền Mạc Gia ta. Mạc Gia không tham phú quý, không sợ quyền thế. Triệt Nhi, con muốn thu phục Mạc Gia sao? Khó lắm thay. Kẻ sỉ nhục Mạc Gia các người không phải là Triệu Triệt ta, mà là chính các người. Ngươi nói cái gì? Sống chui lủi giữa thời loạn. Chúng ta tuân theo tư tưởng Kiêm Ái, một thằng danh con miệng còn hôi sữa như ngươi thì biết cái gì? Kiêm Ái, chỉ chiến, giúp đỡ sáu nước, ngăn cản thống nhất, đây chính là cái gọi là Kiêm Ái trong miệng các người sao? Ngươi có biết thiên đạo vốn có quy tắc, nhược nhục cường thực. Kẻ giàu sang thì gấm vóc lụa là, thê thiếp đầy đàn, kẻ nghèo hèn thì không có lấy một tấc đất cắm rủi. Thời đại đại tranh, mạnh thì sẽ cường, yếu thì sẽ vong. Cho nên chúng ta phải phản kháng. Mạc Gia phải chống lại những nước cường quyền, giúp đỡ những nước yếu thế. Đây chính là Kiêm Ái Phi công của Mạc Gia ta, là tôn chỉ của Mạc Gia ta. Cái gọi là Kiêm Ái ngừng chiến của các người chính là khiến cho khói lửa chiến tranh cứ mãi kéo dài, để cho cuộc chiến này không ngừng nuốt chửng ngày càng nhiều bách tính hay sao? Mạc Địch sáng lập Mạc Gia, đề cao Kiêm Ái Phi công là vì bách tính thiên hạ. Còn ngươi thì sao? Vị cự tử Mạc Gia này, ngươi nói cho ta nghe xem, ngươi cứ mãi để chiến tranh kéo dài, rốt cuộc là vì bách tính thiên hạ, hay là vì tư lợi của bản thân ông? Rốt cuộc là kiên trì tư tưởng Mạc Gia, hay là sự phản bội đối với Mạc Gia? Cái miệng lưỡi của Triệt công tử này, tử Mạc Gia dẫn dắt đệ tử Mạc Gia đã phản bội Mạc Gia, phản bội lại Mạc Gia. Phản bội lại Mạc Gia là ta đã phản bội Mạc Gia sao? Bản hiệu di hôm nay đến đây không phải để giết người Mạc Gia các ngươi, mà là để cứu các ngươi. Cứu Mạc Gia chúng ta. Đạo của Mạc Gia. Ngươi đi sai đường rồi. Sai rồi. Chúng ta đi sai rồi sao? Con đường của Mạc Gia. Sai rồi. Mặc thủ thành quy. Người trong Mạc Gia là cố chấp nhất, nhưng Triệt công tử lại đục thủng được ngọn núi tư tưởng trong lòng họ. Tiên sinh, con đường của Mạc Gia ta rốt cuộc nên nằm ở đâu? Người Thấu Đạt là bậc thầy, Mạc Sơn vậy mà lại gọi Triệt công tử là tiên sinh, đây chính là cự tử của Mạc Gia đấy. Nếu không phải Tần diệt 6 nước thì ông ta là nhân vật ngang hàng với tuân tử của Nho Gia đấy. Công tử quả là bậc đại tài. Con đường nằm ngay dưới chân mình. Dưới chân. Ở ngay dưới chân. Ở ngay dưới chân các người thôi. Mạc Gia cự tử Mạc Sơn, xin Triệu Triệt tiên sinh chỉ giáo cho Mạc Gia ta.
Mặc Gia cự tử Mặc Sơn, xin Triệu Triệt tiên sinh chỉ giáo cho Mặc Gia ta. Mặc Gia chế tạo cát lâu, một ngày có thể tưới tiêu 100 mẫu. Công phu dẫn nước vào ruộng chẳng tốn chút sức nào. Mặc Gia chế tạo dòng dọc, bách tính có thể lấy nước sâu dưới lòng đất, khai thác cả mỏ đồng. Mặc Gia chế tạo mặc đầu, gỗ có thể đo cho thẳng, đồ dùng trong nhà của dân chúng. Như đó mà chắc chắn, bền bỉ, cát lâu, dòng dọc, đầu đều là những khí cụ được ghi chép trong kinh điển Mặc Gia ta. Triệu Triệt tiên sinh thân là hiệu gì, vậy mà lại am hiểu tường tận đến thế? Các ông hỏi ta con đường của Mặc Gia nằm ở đâu, các ông mời ta đến dạy các ông. Cái con đường ấy à? Các bậc tiên hiền của Mặc Gia các ông sớm đã viết rõ trong kinh điển, rành ra đó rồi. Con đường của Mặc Gia nằm ngay trong lòng bách tính. Trong lòng bách tính, lòng dân, khuyên can quân vương, ngưng chiến, phi công, sai bét rồi. Các ông sai hết cả rồi. Các ông tưởng mình đang hành đạo vì thiên hạ, đang làm việc vì bách tính thiên hạ. Nhưng thực tế thì sao? Các ông chỉ đang làm vì cái ta của bản thân mà thôi. Mặc Gia xuất thân từ thợ thuyền, vốn dĩ cũng là một phần của chúng sinh muôn loài, mà con đường của Mặc Gia xưa nay cũng chỉ có một, đó chính là từ quần chúng mà ra, đi sâu vào quần chúng. Ông chưa bao giờ là người của cái gọi là Mặc Gia cao siêu nào cả, mà là một người dân của thiên hạ này, được tay nghề Mặc Gia, rồi quay lại tạo phúc cho bách tính. Con đường của Mặc Gia trước giờ vẫn luôn duy nhất, lấy dân làm gốc, khắc cốt ghi tâm lợi ích của nhân dân. Bất kể triều đại đổi thay, thiên đạo xoay vần, thế gian luân hồi, bách tính cũng sẽ nâng các ông lên cao, vạn kiếp trường tồn. Vạn kiếp trường tồn. Bách tính. Bách tính. Thiên hạ không có gì là vĩnh cửu, thứ có thể che chở cho người trong thiên hạ, chỉ có chính bách tính mà thôi. Một lòng vì dân, dù là Đại Tần hay bất kỳ kẻ thù nào, cũng sẽ chẳng bao giờ có ai dám động đến Mặc Gia ta. Tiên hiền đã sớm chỉ rõ con đường cho chúng ta rồi, đạo lý hiển nhiên đến thế. Đáng thương cho Mặc Gia ta cứ phải nơm nớp lo sợ. Chỉ có bách tính thôi. Bách tính mới là chỗ dựa để Mặc Gia ta tồn tại. Uy hiếp hay dụ dỗ, không uy không bằng thu phục nhân tâm. Thật ngự nhân của thằng Triệt, vậy mà đã đạt đến cảnh giới này rồi. Làm cho tốt vào, tương lai Mặc Gia sán lạn lắm đấy. Thiếu gia, Mặc Gia đã quy phục rồi, tại sao không nhận? Tiên sinh khoan đã. Thiếu gia cẩn thận. Mặc Gia cự tử Mặc Sơn dẫn dắt đệ tử Mặc Gia, nguyện cúi đầu trước Triệu Triệt tiên sinh, đi theo tiên sinh, cắt tóc thay đầu, tâm vững như bàn thạch. Kẻ sĩ trong thiên hạ như vậy là hồng phúc của vạn dân. Triệu Triệt ta, tài đức gì mà nhận được sự trung thành này của Mặc Gia? Các ông yên tâm, từ nay về sau, ta là núi xanh, Mặc Gia là tùng bách. Núi xanh không rời, tùng bách chẳng thay lá. Triệu Triệt ta tuyệt đối không phụ lòng trung thành của Mặc Gia. Triệu Triệt ta tuyệt đối không phụ lòng trung thành của Mặc Gia. Vung dao cắt tóc, thân thể tóc ra là do cha mẹ ban cho, cắt tóc cũng như chặt đầu.
Hành động này của Mạc Gia ngụ ý dùng tính mạng để đổi lấy cuộc đời mới. Từ nay về sau hoàn toàn quy thuận một mình Triệt công tử. Hóa ra trước đó khi Mạc Gia thần phục, Triệt công tử không lập tức thu nhận, ngược lại còn quay người định đi, là vì muốn thu phục lòng người, khiến họ lo được lo mất. Khi Triệt công tử, người cứu rỗi trong mắt Mạc Gia, muốn rời đi, lòng trung thành đã đạt đến cực điểm. Bệ hạ, ngài mà còn không công bố thân phận của Triệt công tử, thì lão nô cũng muốn gia nhập đội cân tạo phản của thiếu gia mất thôi. Mạc Gia như cẩu mất chủ, chạy vậy thê thảm suốt mấy chục năm nay. Nay gặp được minh chủ, đúng là may mắn của Mạc Gia, như rồng vượt vực sâu, tuy chưa cưỡi mây, nhưng đã có khí thế rung trời chuyển đất. Cự tử, ông khách sáo quá rồi, may mắn gì chứ? Từ nay về sau, việc chúng ta làm là đại sự vì bách tính thiên hạ. Chủ công có bất kỳ sai bảo nào, trên dưới Mạc Gia nhất định sẽ dốc toàn lực thực hiện. Đúng là có một việc thật. Mạc Gia các ông cứ theo quy trình ghi trên này, chế tạo ra thứ đó cho ta. Chà, ván cờ sát phạt của con đầu rồi. Bệ hạ, Triệt công tử đã thu phục được Mạc Gia, nhưng tại sao không tiếp tục mở rộng sản xuất muối mỏ, mà lại đưa ra một thứ mới, bắt họ sản xuất gấp? Lão nô ngu muội, thực sự nghĩ không ra, cái gọi là thuật tạo giấy là vật gì, có công dụng gì chứ? Hành động này của Triệt Nhi là thiên la địa võng nhắm vào đám thế gia huân quý. Bệ hạ, hiện nay trên triều đường, đa phần là quan lại xuất thân thế gia, cho dù dùng thủ đoạn chính trị để thanh trừng, thì những kẻ được tiến cử lên thay thế cũng có mối liên hệ dây mơ dễ má với thế gia. Nhưng Triệt công tử, ngươi muốn nói là nó chỉ dựa vào một vật mới, muốn dựa vào Mạc Gia để bày sát cục với thế gia huân quý, chẳng khác nào phù du hám thụ. Nực cười lắm phải không? Lão nô không dám. Phù du hám thụ, đáng kính nhưng không biết lượng sức. Có một câu để đánh giá đám thế gia huân quý này: triều đại như nước chảy, thế gia như sắt đá, đại tần rồi sẽ vong, nhưng thế gia huân quý mãi mãi trường tồn. Triệt Nhi, quả nhân cũng muốn xem thử cái sát cục này của con có thể bóp chết cái gọi là vĩnh hằng bất diệt này không? Kẻ cầm đầu đám thế gia huân quý này chính là đương triều ngự sử đại phu Tư Mã Thừa, tuổi trẻ tài cao, được xưng tụng là Kỳ Lân Tử. Triệt công tử tuy kinh tài tuyệt diễm, nhưng lại đơn thương độc mã, chúng ta có nên ra tay tương trợ không ạ? Mài giũa là dưỡng chất tốt nhất, nhưng mài giũa quá đà cũng chính là bóp chết người mà quả nhân vẫn luôn chưa dùng đến, vốn định để dành cho Phù Tô. Có thể giao cho Triệt Nhi rồi. Bệ hạ, người ở huyện Bái đó chính là nhân tài tể tướng mà ngài đích thân nhìn chúng đấy. Dạ, lão nô sẽ đi làm ngay. Khoan đã, bệ hạ còn gì căn dặn ạ? Triều đại như nước chảy, thế gia như sắt đá, đây chính là thiên đạo thụ mệnh sao? Vậy quả nhân mặc xác cái thụ mệnh ư thiên của hắn. Bệ hạ ngài ấy học hư theo Triệt công tử rồi, lại có thể thốt ra lời thô tục như vậy. Triệt công tử à, Triệt công tử, tội nghiệp của ngài nặng lắm đấy. Truyền chỉ Lý Tư, dựa theo ngọc tỷ của Triệt Nhi, khắc lại Hòa Thị Bích. Ý của bệ hạ là khắc lại truyền quốc ngọc tỷ. Thụ mệnh ư thiên. Vậy thì con dân của quả nhân sẽ đời đời kiếp kiếp chịu sự kìm kẹp của thiên đạo này. Quả nhân muốn làm nhân hoàng, bắt thiên đạo phải quỳ rạp nghe lệnh, mãi mãi phù hộ Cửu Châu. Hiệu gì? Ta dù gì cũng xuất thân từ cấm vệ quân mà, thật sự phải làm thế này sao? Cởi ra. Nhanh lên. Ây da. Lại đây, lại đây.
Này, cái này cũng cởi ra luôn. Được đấy. Còn cái này nữa cởi nốt. Tôi. Đi đi. Vất vả cho ngươi rồi. Nhanh cái chân lên. Ván cờ này cứ chờ xem đầu rơi máu chảy. Ngươi hiểu ta hay kẻ trách ta. Cũng chỉ có Xuân Thu mà thôi. Có mọc mắt không đấy hả? Tránh ra. Làm cái gì thế hả? Tránh ra. Loại người gì thế này? Tên đánh xe thối tha. Hỗn trướng. Tên hỗn nhà ai vậy? Ngươi lái xe kiểu gì thế? Đồ hỗn trướng, mù mắt rồi à? Lái xe kiểu gì vậy? Hình như là bọn họ. Cái xe ngựa đáng chết của bọn buôn muối này. Nhìn nhanh. Là muối kia. Ê, nhìn xem. Này thằng nhóc thối. Bao muối của ngươi rách rồi kìa. Cái gì mà trắng với mịn thế này? Không phải là đồ cống nạp cho bệ hạ đấy chứ? Ngươi điên à? Theo luật pháp Đại Tần, kẻ nhặt của rơi sẽ bị xẻo đầu gối đấy. Phải. Muối tốt thật đấy. Trắng hơn cả tuyết. Uổng phí quá đi mất. Cút đi. Thưa bà con cô bác. Ta là ông chủ của tiệm muối Tắc Vân. Xin mọi người hãy nghe ta nói một lời. Là do người làm của tiệm ta, phi ngựa giữa phố làm kinh động đến mọi người. Lại còn làm đổ hết chỗ muối thượng hạng của ta ra đầy đường thế này. Hôm nay nhân dịp tiệm muối của ta khai trương đại cát, lại gặp phải chuyện xui xẻo này. Ngươi biết lỗi chưa hả? Thế này đi, để tạ lỗi với mọi người. Hôm nay tiệm muối sẽ đại hạ giá sập sàn. Một đại tiền 10 cân muối ăn. Một đại tiền 10 cân muối. Thế này thì khác gì biếu không? Tiệm muối Tắc Vân sao? Mọi người mau đi mua thôi. Ê, ở bên kia kìa, giá rẻ thế này cơ mà. Mau mua, đi thôi, đi nhanh lên nào. Con nói xem, cái tên Triệt công tử này ham chơi quá độ rồi. Cha, con lại thấy Triệt công tử là một thiên tài buôn bán ấy. Hy Nhi, con nói, cái gì thế? Tên Triệt công tử này giữa thanh thiên bạch nhật đi xin lỗi đám dân đen kia. Lại còn phí phạm cả một bao muối lớn, mà con còn khen hắn là thiên tài buôn bán sao? Cha, nhưng giờ ai cũng biết, muối Tắc Vân bán 1 tiền 10 cân rồi. Mở cửa tiệm làm ăn, thì sớm muộn gì cũng phải để người ta biết chứ. Cha à, ngươi vẫn chưa nhìn thấu đâu. Bản chất của việc bán muối lần này, Triệt công tử gặp phải 3 cái khó. Thứ nhất, loại muối mỏ này phẩm chất thượng thừa, nhưng người trong thiên hạ chưa từng biết đến muối mỏ như vậy. Nếu chỉ dựa vào truyền miệng, thì mấy ai tin, lại tốn bao nhiêu thời gian. Thứ hai, giá của Triệt công tử rẻ là thật. Nhưng so với bách tính bình thường, kẻ nhận được tin tức sớm hơn, chắc chắn là các tiệm muối khác. Hiện nay xưởng làm muối mỏ quy mô không lớn, các tiệm muối khác sẽ thu mua hết, rồi tăng giá bán lại. Vậy chẳng phải công sức của Triệt công tử đổ sông đổ biển, lại đi may áo cưới cho người khác hay sao? Thứ ba, Triệt công tử này đang ấp ủ một mưu đồ lớn, chắc chắn mưu đồ này ngay lúc này đang cần một khoản tiền khổng lồ. Chỉ riêng chuyện buôn bán muối còn con này mà hắn đã tính toán sâu xa đến thế. Hy Nhi, cha vẫn thấy có gì đó sai. Tên Triệt công tử này thì có mưu đồ to tát gì được chứ? Vô lý hết sức. Dân chúng Đại Tần này chính là người nhà của Triệu Triệt ta, để cho người nhà của ta đều có thể ăn được muối rẻ và có thêm tiền để mua lương thực. Triệu Triệt ta quyết khô máu luôn. Ta muốn vì các người nhà của ta mà mưu cầu phúc lợi, đem giá muối của Đại Tần đánh sập xuống. Cha, Triệt công tử trong lòng có mưu đồ lớn.
Trong lòng hắn luôn lo nghĩ cho bá tánh. Cha, Hy Nhi đoán không ra trong lòng Triệt công tử đang nghĩ gì, nên Hy Nhi sẽ đến Tắc Vân Trang để đi theo hắn. Ngày này, Hy Nhi. Cái gì mà 3 với 4? Lại còn mưu đồ lớn. Hy Nhi nói cứ như thằng Triệt công tử, tính toán như thần vậy. Đi theo xem sao. Khoan đã. Hy Nhi vừa bảo muốn đến Tắc Vân Trang. Toang rồi. Cái mưu đồ lớn của tên Triệt công tử này, không lẽ là con gái rượu của ta sao? Tiền của ngươi đâu? Nhìn cái tiền đồ của ngươi kìa. Ngươi không biết, còn tưởng hôm qua ngươi đi cái sân Phong Uyển kia ngủ lại một đêm đấy. Đứng dậy. Sếp, phụ nữ tuy tốt, nhưng so với tiền thì vẫn thiếu chút vị. Mùi tiền còn kích thích hơn phụ nữ nhiều. Được lắm. Ngươi ấy mà, không hợp cầm tiền đâu. Ta nói cho ngươi biết, tiền này mãi mãi là thứ vô dụng nhất. Xê ra, đứng dậy coi. Biết ý nghĩa việc chúng ta kiếm tiền là gì không? Đó là để làm việc lớn. Mà hiện tại, chúng ta sắp làm một việc tạo phúc cho dân. Một việc động trời. Triệu Hiệu Di muốn làm chuyện gì? Vương cô nương đến rồi à? Chúng ta không có gì đâu. Trời mưa nhàn rỗi sinh nông nổi. Đếm tiền chơi ấy mà. Hy Nhi không có ý định chia chác. Năm xưa ông nội ta chinh chiến thiên hạ, được bệ hạ ban thưởng hậu hĩnh, ngay trong hầu phủ cũng không thiếu tiền bạc. Vương cô nương hiểu lầm rồi, Triệu mỗ không có ý đó, chỉ là sĩ nông công thương. Ta sợ mùi tiền hôi hám, làm bẩn mắt Vương cô nương thôi. Lâu lắm rồi không thấy thiếu gia lộ ra vẻ lúng túng thế này. Cô nương nhà Thông Vũ hầu, quả thực có khí chất của chủ mẫu. Nếu thiếu gia có thể bước lên vị trí kia, tương lai cô ấy cũng có thể là quốc mẫu đại tần ta. Sao Vương cô nương nhìn ta như thế? Ta nói cho cô biết nhé, phủ Thông Vũ hầu nhà các cô, tuy là cửa cao nhà rộng, nhưng Triệu Triệt ta, đường đường là đấng nam nhi 7 thước, sao có thể chịu cảnh luồn cúi mãi được. Nếu cô thực sự muốn ta ở rể, thì phải thêm tiền đấy. Triệu Triệt, ngươi đang nói lăng nhăng gì thế? Ý ta muốn hỏi là, rốt cuộc ngươi có mưu đồ lớn gì? Ai bảo cần ngươi, rót vốn chứ. Có nói gì đâu. Cô đừng nói bừa. Chết người ta đấy. Phụ nữ xinh đẹp vốn đã khó dây vào, lại cộng thêm thân phận thiên kim hầu phủ, đã thế còn thông minh nhường này. Nếu thật sự bị ép hỏi, thì đỡ sao nổi đây. Đã vậy, Hy Nhi xin phép không làm phiền nữa. Triệu Hiệu Di, Hy Nhi có lời vàng ngọc muốn khuyên cô, nói đi. Xưởng muối mỏ, tự chế vật dụng riêng, khoan nói đến việc bị luật tần trừng phạt, e rằng sẽ ảnh hưởng đến mưu đồ của Hiệu Di. Hơn nữa, xưa nay, kẻ làm việc lớn không thành công nhờ miệng lưỡi ba hoa, kẻ thua cuộc cuống cuồng, phản kích nhất thời. Chỉ có binh đao mới định được càn khôn. Hy Nhi không hỏi về mưu đồ nữa, nhưng Triệu Hiệu Di có thể cho phép Hy Nhi đi theo bên cạnh để chứng kiến toàn bộ sự việc không? Toang rồi. Vẫn là đánh giá thấp nặng của danh xưng cháu gái Vương Tiễn, Vương gia cha con cộng lại diệt 5 nước. Dạy dỗ đích nữ, quả nhiên lợi hại thật. Ây da, Triệt này, không hiểu Vương cô nương đang nói cái gì. Vương cô nương chẳng phải muốn đi sao? Vậy thì, lên đường bình an nhé, thiếu gia. Thiếu gia, giấy trắng mà xưởng Mặc Gia gấp rút chế tạo đã đưa tới rồi, nói là tuyệt đối không làm lỡ đại kế của thiếu gia. Giấy trắng,
Kế hoạch. Được rồi, nếu Vương cô nương đã muốn xem, thì ta cũng không giấu cô nữa. Là thế này, ta ấy mà, có lập ra một kế hoạch. Chính là, Triệu thiếu gia không cần nói rõ. Hy Nhi cũng sẽ không can thiệp vào mưu đồ và kế hoạch của Triệu thiếu gia. Chỉ mong được đi theo bên cạnh, để xem ván cờ này. Thông minh, biết tiến biết lùi, quan trọng nhất là, đây chính là Bạch Phú Mỹ số 1 Đại Tần, hỏng rồi. Cảm giác rung động là đây sao? Vương cô nương cứ yên tâm, cho dù là núi đao biển lửa, chân trời góc bể, hay là động phòng hoa trúc, chỉ cần Vương cô nương nguyện ý cùng ta sẽ nắm tay cô cùng tiến cùng lùi. Thế non hẹn biển, đôi ta cùng bay. Đồ háo sắc. Triệu quản gia. Hiệu Di cười lên trông. Sao nhìn còn ngáo hơn cả ta thế nhỉ? Nói bậy nào. Theo lão phu thấy, thiếu gia đây là cười rất chi là chân chất. Đúng, chân chất. Triệu thiếu gia, mau vào việc đi. Nếu tiện, có thể giải đáp thắc mắc cho Hy Nhi không? Thư giấy trắng này, rốt cuộc là vật gì? Sau này lão cha già tạo phản lên làm hoàng đế, thì ta chính là thái tử. Cả cái thiên hạ này đều là của Triệu gia ta. Vậy thì vị Vương cô nương này cũng là của ta nốt. Giải thích cho vợ tương lai một chút, chuẩn không cần chỉnh. Vương cô nương, đây là thần giấy, được chế tạo từ những loại thảo mộc quý hiếm nhất đại lục này mà thành. Thực ra công dụng chỉ có một, đó là viết chữ. Viết chữ, giống như thẻ tre sao? Giống, mà cũng khác. Ý Triệu thiếu gia là sao? Chữ thần trong thần giấy này chính là trong văn khả thông thần văn chương thấu tận trời xanh. Hạ bút lên thần giấy, văn thành quỷ thần kinh, phàm là chữ viết trên thần giấy ắt có thể lưu danh thiên cổ. Lưu danh thiên cổ. Vương cô nương cứ chống mắt lên mà xem. Triệu quản gia, mọi thứ cần chuẩn bị đã sắp xếp ổn thỏa cả chưa? Bẩm thiếu gia, Cử Hiền Đường đã đồng ý với yêu cầu của chúng ta rồi ạ. Tốt, hay lắm. Đẩy mạnh truyền thông lên, chuẩn bị sẵn tiền nong. Chúng ta chuẩn bị cho văn đàn Đại Tần biết thế nào là cú sốc văn hóa nho nhỏ nhé. Đi, treo thưởng ngàn vàng cầu giấy. Chỉ một tờ giấy mỏng manh sẽ khiến đám thế gia phải lóc xương xẻ thịt. Triệt công tử, rốt cuộc huynh đang toan tính điều gì đáng sợ đây? Tiệm muối Tắc Vân. Chỉ trong vài ngày ngắn ngủi, khắp cả thành Hàm Dương, ngoại trừ tiệm muối Tắc Vân, việc buôn bán của các tiệm muối khác đều tụt dốc không phanh. Riêng Tư Mã gia ta đã thất thu gần 10 vạn đồng rồi. Tư Mã đại phu, xin ngài hãy làm chủ cho chúng ta. Nếu chỉ là mở tiệm muối buôn bán bình thường thì thôi đi, nhưng tên hỗn trướng này vì muốn lấy lòng đám tiện dân đen, ta dám hạ giá muối xuống còn 1 tiền 10 cân. Ngự sử đại phu, hạ quan có ý này. Chi bằng chúng ta cứ cho người bao vây tiệm muối Tắc Vân, từ tên làm thuê đến gã trưởng quầy, bắt tống giam toàn bộ. Rồi dựa theo lời khai, lôi kẻ đứng sau ra chém đầu thị chúng. Có như vậy, tiệm muối của chúng ta mới có đường sống. Muối và sắt là nguồn lợi khổng lồ, nhưng sắt đã bị bệ hạ quản lý nghiêm ngặt, nên ngành muối chính là gốc rễ tiền bạc của thế gia chúng ta. Cái tiệm muối Tắc Vân này gần như đã quét sạch tiền mặt trên sổ sách của các thế gia chúng ta, không còn một mống. Nếu không tìm ra kẻ đứng sau màn này, thì uy nghiêm của thế gia, sự xa hoa thường ngày sẽ không còn nữa. Tiệm muối Tắc Vân, Tắc Vân Trang, chẳng lẽ là cái thằng nhãi danh nhà quê đáng chết đó? Muối là vật tư trọng yếu của quốc gia, hành quân đánh trận, đời sống bách tính đều phải dựa vào muối ăn. Nay tiệm muối Tắc Vân này cố ý rìm giá muối, thực là tội ác tày trời, không thể tha thứ. Nếu không xử lý nghiêm thì ngành muối Đại Tần ta làm sao tồn tại được? Bổn đại phu là kỳ lân tử của Đại Tần, tự nhiên không thể khoanh tay đứng nhìn.
Ngư Sử đại phu lo nghĩ sâu xa cho Đại Tần, suy nghĩ cho bách tính, quả thực là giường cột nước nhà. Tiệm muối Tắc Vân, đợi cha gia chủ mưu đứng sau, sẽ đốt trụi cái tiệm muối đó. Như vậy, ngành muối Đại Tần vẫn sẽ là nơi vơ vét của cải của thế gia ta. Bất kể kẻ đứng sau là ai, bổn đại phu muốn hắn phải chết vạn lần, để tạ tội với bách tính thiên hạ. Khởi bẩm Ngự Sử đại phu, lão thần có lẽ biết kẻ đứng sau tiệm muối Tắc Vân là ai. Là kẻ nào? Chẳng qua chỉ là tên hiệu di quèn, thiếu trang chủ của Tắc Vân Trang, Triệu Triệt. Kẻ này có đang ở Tắc Vân Trang không? Bổn đại phu nhất định sẽ giết hắn. Bẩm đại phu, kẻ này gian xảo vô cùng. Nếu bây giờ đến Tắc Vân Trang, e rằng sẽ vồ hụt. Chi bằng ôm cây đợi thỏ. Thuần Vu bộ sĩ nói vậy là có ý gì? Hôm nay hạ quan nhận được mật báo. Cử Hiền học đường đã phát minh ra một loại thần giấy, được chế tạo từ linh thảo, viết chữ trôi chảy, lại còn an thần tĩnh khí. Nghĩ tên Triệu Triệt này đã có thể dùng muối giá rẻ để mua chuộc danh tiếng trong lòng đám tiện dân, thì tự nhiên sẽ không bỏ qua cơ hội này. Cơ sao lại cười? Ta cười tên Triệu Triệt kia kém mưu. Ta cười Cử Hiền đường để lộ tin tức ra ngoài. Loại thần giấy như vậy mà Cử Hiền đường lại để lọt tin tức. Nếu chúng ta mua hết số thần giấy đó, rồi bán lại cho văn nhân trong thiên hạ, thì cái danh tiếng của tên Triệu Triệt kia chẳng qua chỉ là mua chuộc được mấy kẻ tiện dân, làm sao so được với chúng ta về tiền tài. Chúng ta mua được thần giấy này chính là núi vàng núi bạc. Giá cả tùy ý chúng ta định đoạt. Chúng ta đã lỗ hàng chục vạn đồng ở vụ muối, thì ở vụ thần giấy này có thể gấp 10, gấp trăm lần kiếm lại. Đến lúc đó, tiền tài, danh tiếng, quyền lực, tất cả đều nằm trong tay chúng ta. Một tên Triệu Triệt còn con, chỉ cần một ngón tay cũng có thể nghiền chết hắn. Trần Phụng Thường, vụ việc lần này chúng ta phải thổi phồng cho to hơn nữa. Ông phái người đi tung tin đồn khắp trong thành cho ta. Tin giật gân đây. Cử Hiền đường chế tạo ra thần giấy, tĩnh khí an thần, hạ bút có thần. Công tử Phù Tô dưới trướng Cử Hiền đường nghiên cứu thần giấy, chế tạo thần giấy. Hàng Cử Hiền đường xuất phẩm, chắc chắn là cực phẩm. Mau đến cửa Cử Hiền đường xem náo nhiệt đi. Cử Hiền đường có đồ tốt rồi. Thần giấy này là cái thứ gì thế? Văn chương lưu danh thiên cổ. Hôm nay chúng ta được chứng kiến thánh hiền rồi. Ê mọi người đi xem cho vui. Chà, sức lan truyền mạnh thật đấy. Chẳng lẽ là do đám thế gia làm? Không lẽ bọn họ cũng nhắm vào thần giấy rồi? Triệu thiếu gia, hay là dìm chuyện này xuống đi. Không những không được dìm, mà còn phải thêm dầu vào lửa nữa. Hắc phu, có ta, cho người đồn thổi chuyện này to hơn nữa cho ta. Cứ nói là chỉ cần dùng thần giấy để viết, là có thể viết ra thiên cổ hùng văn, lưu danh sử sách. Rõ. Lưu danh thiên cổ. Lời Triệu thiếu gia nói là thật sao? Ây da Vương cô nương, chẳng phải cô đã thừa biết tổng rồi sao? Còn hỏi làm gì nữa? Ây da, không ổn. Không ổn. Chỉ sợ cái danh văn chương lưu danh thiên cổ vừa tung ra, đám người đó sẽ dùng tiền tài quyền thế để mua. Sợ là sau này họ không chịu trả lại thần giấy đâu. Không ư? Chắc chắn là không rồi. Vậy nếu như không phải bọn họ không trả thần giấy cho ta, mà là ta không trả lại tiền cho bọn họ thì sao? Triệu thiếu gia, đừng có đùa. Vì chút tiền còn con nó, sao có thể so sánh với loại thần giấy lưu danh thiên cổ được chứ? Lão Trần, sao ta cảm giác thiếu gia và Vương cô nương có chút giống đôi cẩu nam nữ thế nhỉ? Nói bậy, rõ ràng là cấu kết làm. À nhầm,
Rõ ràng là kim đồng ngọc nữ. Kim đồng ngọc nữ á? Không giống, không giống. Giống thằng lừa đảo và mụ vợ lừa đảo hơn. Nào nào nào. Cứ thế nhé. Nhớ cho kỹ đấy. Hạ bút có văn thánh phù trợ. Văn chương lưu danh sử sách. Cử hiền đường. Ra mắt thần giấy. Hạ bút có thần. Văn chương thiên cổ. Cử hiền đường. Ra mắt thần giấy. Hạ bút như thần. Văn chương thiên cổ. Ra. Lũ dân đen kia. Kìa. Vị này chính là Tam Công đương triều, Kỳ Lân tử của Đại Tần ta, Ngự sử đại phu Tư Mã Thừa. Đám chân đất các ngươi sao dám cản đường? Thôi nào, phải giữ dân đồng lạc chứ. Hôm nay bổn đại phu mua thần chỉ, cũng là muốn cùng bách tính nơi đây chứng kiến sự ra đời của một tuyệt tác thiên cổ. Cái tên Trần Minh Vũ này bình thường thì ngu như bò, nhưng cái vụ tung tin đồn này xử lý cũng ngọt đấy, đến cả cái văn vẻ lưu danh sử sách cũng chém ra được. Ngự sử đại phu quả nhiên là khoan dung độ lượng với dân nha. Nhìn xem, con ba ba này chẳng phải đã chui đầu vào giọ rồi sao? Ngự sử đại phu, số này toàn lũ khố rách áo ôm, e là làm bẩn thân phận cao quý của ngài, chi bằng để hạ quan mua thần chỉ, rồi mang đến phủ cho ngài là được. Hơn nữa, thứ thần chỉ này còn chưa thấy ngang dọc ra sao, biết đâu chỉ là tin vịt. Cái trò lấy lay trước bàn dân thiên hạ này, mấy chuyện như thế, bổn đại phu nhất định phải đích thân ra mặt. Còn về thần chỉ này, Phù Tô công tử, nhân đức vang danh Đại Tần, hàng của Cử Hiền đường dưới trướng công tử bán ra, sao có thể là giả được? Văn chương thiên cổ, chỉ cần mua được thần chỉ là sẽ viết nên tuyệt tác để đời, lưu danh sử sách. Nhìn đi. Đối với đám quyền quý thế gia này mà nói, tiền bạc, mỹ nữ, thậm chí là mạng sống đều là thứ phù du có thể xem nhẹ. Trong mắt bọn họ, có những thứ cao sang hơn nhiều để theo đuổi. Ví dụ như danh tiếng, cái danh lưu truyền thiên cổ ấy. Mục tiêu của Triệt công tử là đám thế gia. Nhưng nếu chỉ là lừa một phố tiền, dù con số có lớn đến đâu thì đã sao? Không đúng, tầm nhìn của Triệt công tử không thể hạn hẹp như vậy được. Bọn họ sắp mất kiên nhẫn rồi. Của Cử Hiền đường rốt cuộc có ra mặt không đây? Tin đồn về thần chỉ cả cái đất Hàm Dương này ai cũng biết, chẳng lẽ định giấu làm của riêng à? Không thấy ngự sử đại phu đích thân đến đây sao? Còn không mau lăn ra đây, ta trị tội Cử Hiền đường các người đấy. Khoan đã. Khoan đã. Tại hạ là Hồng Thành, chấp sự của Cử Hiền đường. Không biết ngự sử đại phu đại giá Quang Lâm có việc gì chỉ giáo. Lão Hồng Thành này xưa nay cứng nhắc, không ngờ lúc này lại run như cầy sấy thế kia. Diễn xuất mua bằng 2 vạn tiền đấy. Đến giờ là phải hoàn tiền gấp nha. 2 vạn tiền. Chỉ để mua chuộc một người mà tốn tận 2 vạn tiền. Triệt công tử, ngươi muốn lừa bao nhiêu tiền của các thế gia đây? Bớt nói nhảm đi. Trong thành đồn đại thần chỉ kỳ dị phi thường, ngự sử đại phu ta đây có chút hứng thú. Nếu ngươi là kẻ biết điều thì mau chóng mang thần chỉ ra đây, rồi nhanh chóng ra cái giá, bằng không bổn đại phu cũng không phải kẻ không nói lý lẽ, nếu như không bán thì cũng được thôi mà. Bẩm ngự sử đại phu, Trần Phụng Thường. Thưa các vị phụ lão hương thân, thần chỉ này là do Cử Hiền đường ta dốc toàn lực nghiên cứu chế tạo. Khi mới hoàn thành, kinh thiên động địa, quỷ khóc thần sầu, nay muốn chúng ta bán. Hồng Thành, bớt khua môi múa mép ở đây đi, nếu như không bán thì cứ đợi nha môn đến hỏi thăm đi nhé.
Ngự sử đại phu ngài, bổn đại phu. Đâu có nói gì đâu à nha. Đi. Khoan đã. Án. Mời thần chỉ. Mở. Thần chỉ. Thần chỉ kìa. Cách xa như vậy mà ta lại ngửi thấy mùi cỏ cây thơm ngát. Vật này chắc chắn có thể kiếm một món hời lớn. Là thật. Lời đồn là thật. Thần chỉ cũng là thật. Thần chỉ này có thể an thần diên thọ. Ta cảm giác như sắp bay lên rồi. Cái này mà đặt bên gối khi ngủ, chắc chắn sẽ ngủ ngon. Các vị, đây chính là thần chỉ. 1 vạn đại tiền, bổn đại phu lấy nó. Cái này, 10 đại tiền là đủ cho cả nhà ta ăn uống cả năm rồi. Út thiếu gia đáng chết này. 1 vạn đại tiền, 1 vạn đại tiền là bao nhiêu? Ta nghĩ cũng không dám nghĩ tới. Đúng vậy. 1 vạn đại tiền mua thần chỉ. Đáng. Bán lại ra ngoài. Lời lãi đâu chỉ vài chục vạn. Quá hời. Triệu Triệt đã chặt đứt nguồn thu từ muối của thế gia chúng ta. Nhưng thần chỉ này kiếm còn nhiều hơn buôn muối gấp bội. 1 vạn lẻ 1 đại tiền. Một vạn đại tiền mua thần chỉ. Đáng. Bán lại ra ngoài. Lời lãi đâu chỉ vài chục vạn. Quá hời. Triệu Triệt đã chặt đứt nguồn thu từ muối của thế gia chúng ta. Nhưng thần chỉ này kiếm còn nhiều hơn buôn muối gấp bội. 1 vạn lẻ 1 đại tiền. Kẻ nào? Ngươi có biết ta là? Biết rồi, khổ lắm. Bà nội ngươi là đại tần Kỳ Lân Tử, Tam công đại tần, ngự sử đại phu Tư Mã Thừa chứ gì cơ mà ta tò mò nha. Tại sao cái bà nội tên Tư Mã Thừa này lại là con trai nhỉ? Kỳ lạ ghê. Ngươi to gan dám sỉ nhục trọng thần triều đình, xưng tên ra. Nghe cho rõ đây. Ta là thiếu trang chủ Tắc Vân Trang ở thành Hàm Dương Đại Tần, Triệu Triệt. Hôm nay ấy à, là do Cử Hiền Trang này đứng ra bảo đảm bán đấu giá tờ thần chỉ lưu danh sử sách này. Ngươi muốn mua thì tăng giá đi. Không tăng nổi thì cút xéo. Đồ nghèo kiết xác. Không tăng nổi giá thì cút xéo. Đồ nghèo kiết xác. Khoan đã. Lưu danh sử sách là do Cử Hiền Đường bảo đảm đấy. Đúng vậy. Trần Minh Vũ ngu ngốc như vậy, sao có thể nghĩ ra những thứ này chứ? Nói như vậy, mua được thần chỉ, ta liền có thể viết ra thiên cổ danh thiên, lưu danh sử sách rồi. Đại phu, xem ra kẻ này chính là Triệu Triệt, có muốn bắt hắn lại ngay bây giờ không? Đồ ngốc. Triệu Triệt so với việc lưu danh sử sách thì tính là cái thá gì? Hơn nữa, hiện giờ bao nhiêu con mắt đang nhìn, chuyện tiệm muối Tắc Vân vẫn chưa có chứng cứ xác thực. Nếu thật sự làm vậy, e là sẽ bị người đời đàm tiếu. Việc cấp bách lúc này vẫn là mua đứt tờ thần chỉ kia trước đã. 2 vạn đại tiền. Mới nói có 2 câu đã tăng thêm 1 vạn rồi. Triệt công tử không phải muốn lừa tiền thế ra sao? Sao lại tự mình tham gia rồi? Là để nâng giá đấy. 2 vạn lẻ 1 đại tiền. Triệu Triệt Tắc Vân Trang, bổn đại phu nhớ kỹ ngươi rồi. Nếu ngươi chịu dừng tay ngay bây giờ, bổn đại phu còn có thể chuyện cũ bỏ qua, bằng không. Cái này đã là ngự sử đại phu mở lời. Tại hạ, một tên hiệu di nhỏ bé, trong lòng sợ hãi vô cùng. Thật sự là xin lỗi ngài quá. Xin tạ lỗi với ngài. 3 vạn đại tiền, 3 vạn lẻ 1 đại tiền. 5 vạn đại tiền. 5. Đại phu, mỏ muối của chúng ta bị thằng nhãi nhà quê này chặn đứng rồi. Chúng ta không còn nhiều tiền mặt thế đâu. Chỉ cần thần chỉ về tay. Đừng nói là 5 vạn. Cho dù là 500 vạn cũng bán được. Nhưng cái thằng nhãi nhà quê này, hận không thể ăn tươi nuốt sống nó. Tốt tốt tốt. Ngự sử đại phu quả nhiên là thanh liêm chính trực nha. 5 vạn đại tiền. Quả thực không phải con số nhỏ đâu. Có điều, đó chỉ là đối với loại người nghèo như ngươi thôi. 50 vạn đại tiền. 50 vạn đại tiền. 50 vạn.
Đám thiếu gia này dù có giàu đến đâu, cũng không thể giàu nứt đổ vách thế chứ. Thu nhập cả năm của cái thành Hàm Dương này cũng chỉ tầm 50 vạn đại tiền thôi. Vị đại thiếu gia Tắc Vân Trang này bỏ ra 50 vạn đại tiền chỉ để mua một món đồ như thế sao? Đúng vậy. Vị thiếu gia Tắc Vân Trang này, lão hủ phải nhắc nhở ngài, giữa thanh thiên bạch nhật thế này, nếu ngài nói năng hàm hồ, thì Cử Hiền Đường cũng sẽ giải ngài lên quan phủ trị tội đấy. 50 vạn đại tiền. 50 vạn ngươi bỏ ra được, thì bổn đại phu cũng bỏ ra được. Đại phu, 50 vạn đại tiền không phải số nhỏ đâu ạ. Chúng ta đào đâu ra chứ? Bổn đại phu hiểu rồi. Ngươi chẳng phải đang lừa gạt bổn đại phu sao? 50 vạn đại tiền này, cho dù là Tư Mã gia ta muốn xoay sở ngay cũng chảy vi chóc vảy. Nếu ngươi không phải căn bản không bỏ ra nổi 50 vạn này, mà là cố ý nâng giá, muốn làm đại phu bẽ mặt. Ta có thể đoán được, mục đích của Triệt công tử là nhắm vào các thế gia, nhưng tại sao lại làm vậy? 50 vạn đại tiền, chỉ vì cái sĩ diện mà với ngự sử đại phu Tư Mã Thừa triệt để trở mặt thành thù, hắn rốt cuộc muốn làm gì? 50 vạn đại tiền đấy, quả thực không phải con số nhỏ. Giờ biết sợ thì cũng muộn rồi. Bổn đại phu là Tam Công Đại Tần. Ngươi nếu không bỏ ra được 50 vạn đại tiền này để mua tờ thần chỉ này thì cứ đợi ngồi tù mọt gông đi. Chẳng phải đã nói rồi sao, đó chỉ là khó đối với loại nghèo kết xác như ngươi thôi. Có nhiều tiền thật kìa. 50 vạn, tròn chỉnh 50 vạn đấy. Ôi cha mẹ ơi, đừng nói là chưa thấy bao giờ, ta có nằm mơ cũng không dám nghĩ tới số tiền này, ta cũng chưa thấy bao giờ. Nhìn cho kỹ nhé, tiền bỏ ra rồi đấy, lượn đi cho nước nó trong. Đồ nghèo kiết xác. Triệu Triệt, ngươi tưởng bổn đại phu không dám giết ngươi sao? Ngự sử đại phu. Ngự sử đại phu bớt giận, đã là ngài ra giá không bằng người ta, vậy lão hủ sẽ đem tờ thần chỉ này định giá 50 vạn đại tiền, bán cho vị thiếu gia Tắc Vân Trang này. Triệu thiếu gia, thần chỉ thuộc về ngài rồi. Đại phu, hay là để hạ quan bây giờ đi gọi người tới xử hắn, xử cái đầu ngươi ấy. Nếu hắn không chịu bán, bổn đại phu còn có thể dùng quyền ép buộc, nhưng nếu so giá mà không lại, mà ngươi còn dám ngông cuồng như thế, tưởng Phù Tô công tử là người không biết nóng giận sao? Triệu Triệt, ta nói cho ngươi biết, minh thương dễ tránh, ám tiễn khó phòng. Úi chà, đồ nghèo kiết xác, ngươi đã để bổn thiếu gia mua được rồi, hôm nay bổn thiếu gia sẽ đích thân vạch trần cái tin đồn nhảm về thần chỉ này. Tin đồn nhảm. Tin đồn. Không thể nào, vừa nãy tờ thần chỉ này tỏa ra mùi hương ngào ngạt, chúng ta đều ngửi thấy mà. Đúng đấy, lừa người à. Làm gì có ai bỏ ra 50 vạn đại tiền chỉ để đập tan một cái tin đồn chứ, không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Loại thần giấy này là hàng của Cử Hiền Đường làm ra đấy. Đúng đấy, chính là nó. Đại phu, cái thằng nhóc nhà quê này, đầu óc có bệnh rồi. Kẻ ngốc thì mãi vẫn là kẻ ngốc. Bỏ ra 50 vạn đại tiền. Rốt cuộc cũng chỉ là may áo cưới cho chúng ta hưởng mà thôi. Ý của đại phu là, nếu loại thần giấy này thực sự có hiệu quả, thì sau này chúng ta cứ mua về dùng là được. Còn nếu thần giấy này vô dụng, đại phu, quả nhiên là Kỳ Lân tử của Đại Tần ta, ngay cả mức giá hét lên vừa rồi cũng nằm trong dự tính cả. Thằng danh Triệu Triệt, loài sâu kiến sao dám tranh đấu với Kỳ Lân. Triệu thiếu gia, đang làm cái trò gì vậy? Tiêu tốn 50 vạn, đắc tội với toàn bộ con em thế gia, chỉ để phá bỏ cái loại thần giấy do chính ngươi làm ra sao? Bổn thiếu gia tự có kế hoạch. Đương nhiên rồi. Nếu Vương cô nương chịu hôn ta một cái, thì ta sẽ nói cho nàng biết ngay bây giờ. Đồ háo sắc. Vị thiếu gia Tắc Vân Trang này ở đây hôm nay không được nói năng hàm hồ đâu nhé. Nói cho các người biết, bổn thiếu gia đây không có gì ngoài tiền. Cả đời chỉ thích đao kiếm tung hoành,
Ghét nhất là cái đám mọt sách suốt ngày văn văn vở vở các người. Chẳng phải đồn rằng thứ này có thể viết ra những bài thơ lưu danh thiên cổ sao? Mang bút tới đây, hôm nay nếu ta không viết ra được, thì ta sẽ phóng một mồi lửa đốt trụi cái cử hiền đường này của các người. Triệu Triệt à, vừa rồi, nếu bổn đại nhân nghe không lầm, thì ngươi nói muốn đốt cử hiền đường này sao? Khẩu khí lớn đấy. Cho dù ngươi có bỏ ra 50 vạn tiền mua số thần giấy này thì đã sao nào? Công tử Phù Tô, tuy nhân đức không nói ra, nhưng việc này liên quan đến uy danh hoàng thất Đại Tần. Cho dù là Hàm Dương lệnh cũng phải bắt ngươi quy án. Tư Mã Thừa, ngươi đường đường là ngự sử đại phu, lại dùng cái loại mưu kế, công tâm này thật là đê tiện. Triệu thiếu gia tuyệt đối không được. Lời của Tư Mã Thừa có ý là nếu ngươi chứng minh thần giấy vô dụng chính là làm nhục thể diện hoàng gia. Bổn thiếu gia ta bây giờ sẽ đặt bút. Cái gì mà văn chương lưu danh thiên cổ, toàn là lời cẩu má. Không sai. Nếu có thể khiến một tên thiếu gia thất học viết ra được một bài văn hay thì mới chứng minh được tác dụng của thần giấy này chứ. Mau mau viết đi. Viết mau lên xem nào. Ây da, quả nhiên là cái thứ thần giấy cẩu má gì thế này, chẳng có chút tác dụng nào cả, toàn là tin đồn nhảm. Hắc Phu, đốt cái tụ hiền trang này cho ta. Rõ. Ấy khoan đã. Từ từ đã. Hình như sai, nhầm rồi. Lạc Thần Phú, tên nhà quê vô học này. Hắn vậy mà lại đang viết phú. Phiên nhược kinh hồng, tuyển nhược du long. Vinh diệu thu cúc, hoa mậu xuân tùng. Hề nhược khinh vân chi tế nguyệt. Phiêu phiêu hề nhược lưu phong chi hồi tuyết. Phú hay. Từ ngữ hoa lệ nhường này, thiên hạ chưa từng nghe thấy bao giờ. Viễn nhi vọng chi, kiễu nhược thái dương thăng triều hà. Bách nhi sát chi, trước nhược phù cử xuất lục ba. Nùng tiêm đắc trung, thu đoàn hợp độ. Kiên nhược tiêu thành, ưu như ước tố. Diên cảnh tú hạng, hạo chất trình lộ. Thần chỉ. Đúng là thần chỉ giấy thần mà. Tên nhà quê thất học này. Trước đó hắn không hề đặt bút là vì trong lòng chưa có ý tưởng, hắn chỉ vừa nhìn cô nương kia một cái, lại viết ra được bài phú hay đến thế. Áng văn lưu danh thiên cổ này chắc chắn là Triệt công tử tuy ăn nói hàm hồ, nhưng bài phú này, Triệt công tử vậy mà lại có văn tài ngút trời như vậy. Thần phú, Lạc thủy thần nữ, Triệt công tử vừa nãy nhìn ta, chẳng lẽ trong lòng chàng, ta chính là Lạc thủy thần nữ của chàng sao? Hàm từ vi thổ, khí nhức u lan. Kìa, ngươi viết tiếp đi chứ, sao ngươi không viết tiếp nữa? Sao lại dừng lại rồi, mau viết đi, viết nhanh lên, viết đi mà. Ông đây hết giấy rồi, viết cái quái gì nữa mà viết, thần chỉ mà. Ra. Có giấy rồi, văn chương đang tuôn trào như suối, chỉ cần đặt bút là có thể viết ra thiên cổ danh cú, thế mà lại hết giấy. Cái tên nhà quê này, thô bỉ không chịu nổi, mất hết cả phong nhã. Thần chỉ ơi là thần chỉ. Cho dù đây chỉ là tàn thiên bài viết dở dang, nhưng cũng đủ để lưu danh sử sách thiên hạ. Thứ này đâu phải 50 vạn tiền là có thể đong đếm được, cho dù là 100 vạn, ngàn vạn cũng đáng mua. Ta nói cho các người biết nhé, giấy này bắt buộc phải giữ lại cho bổn thiếu gia. Bây giờ ta về lấy tiền ngay. Cái đó, các người đều nghe cho rõ đây. Bổn thiếu gia hôm nay có thể viết ra bài Lạc Thần Phú này, toàn bộ là dựa vào văn tài của ta. Cái từ kia đọc là gì ấy nhỉ? Phỉ nhiên, văn tài phỉ nhiên, văn chương tuôn trào như buồn tẻ vỡ đê mới viết ra được cái này đấy. Cứ dính dáng cẩu gì đến cái thần chỉ đáng chết này, không có nửa xu quan hệ nào hết. Thần chỉ cái con khỉ, toàn là tin đồn nhảm, tin vịt cả thôi, nhất định phải giữ lại cho ta. Ta đã chẳng còn tâm trí nào mà nghĩ đến kế hoạch của Triệt công tử rốt cuộc là thế nào. Lạc Thần Phú, tác giả Triệt công tử, ta chính là nữ thần sông lạc trong lòng chàng sao, nhất định phải giữ lại.
Chư vị, giải tán cả đi. Khoan đã. Tờ giấy thần này giá 50 vạn đại tiền, ta mua. Đại phu, 50 vạn đại tiền không phải là con số nhỏ đâu, chúng ta lấy đâu ra nhiều tiền thế ạ? Vậy thì bán phủ, bán ruộng, một tờ 50 vạn đại tiền. Giấy thần có bao nhiêu? Thế ra chúng ta mua bấy nhiêu. Giấy thần ơi! Có được tờ giấy thần này, Tư Mã Thừa ta cũng có thể văn chương lưu danh thiên cổ. Thậm chí Tư Mã Thừa ta còn có thể mượn danh tiếng này, cướp lấy ghế thừa tướng của lão già Lý Tư mãi không chịu chết kia, cũng không phải là không thể. Hơn nữa, còn có tiền. Đại phu, ngài nói xem, giấy thần này là vô giá mà. Chúng ta mua một lúc nhiều giấy thần thế này, e là sẽ còn giàu hơn cả quốc khố đại tần ấy chứ. Tất cả đều nhờ ngự sử đại phu, ngài nhìn xa trông rộng ạ. Không sao. Chuyện Triệu Triệt dùng giấy thần viết phú đã đồn ra ngoài rồi. Tư Mã Thừa ta tự nhiên không thể thua kém kẻ khác, truyền lệnh xuống, triệu tập toàn bộ những kẻ có máu mặt ở thành Hàm Dương đến phủ ta dự tiệc. Ta muốn ngay trước mặt mọi người viết ra áng văn chương lưu danh thiên cổ, để cho văn nhân trong thiên hạ, dù là đương thời hay là hậu thế, đều biết đến cái tên Tư Mã Thừa. Sử đại phu cao kiến, chi bằng chúng ta về ngay thôi. Không. Chư vị, hôm nay Tư Mã Thừa ta đã mua được giấy thần. Tối nay ta sẽ thay áo mũ, bày hương án trước mặt người trong thiên hạ, để mọi người chứng kiến danh tác thiên cổ này. Tư danh thiên cổ quá đi mất, chúng ta nhất định sẽ đến chiêm ngưỡng. Thích ra rẻ trước mặt mọi người chứ gì. Ta nói cho cô biết, cái chuyện mất mặt này nhất định phải diễn ra trước mặt cả thiên hạ mới thú vị. Chuyến này đám thế gia các người ít nhất cũng phải lỗ tròn 2.500 vạn đại tiền. Triệu thiếu gia, Vương cô nương thiên tư thông tuệ, hẳn là kế hoạch của ta. Cô nương đã đoán ra rõ ràng rồi, không sai, lần này ta quả thực là muốn. Triệu công tử không cần nói nhiều, phảng phất như mây nhẹ che trăng, phiêu diêu, tựa gió mát cuốn tuyết. Hy Nhi đã hiểu tâm ý của chàng, còn mong Triệu công tử tạm thời gác lại chuyện tình cảm nam nữ, lo đại sự trước đã. Kiệt, Hy Nhi, đợi chàng. Mình vừa bị thả thính đấy à? Thiếu gia bị làm cho rung động rồi. Nhưng mà thiếu gia à, Vương Hy cô nương là thiên kim tiểu thư của hầu phủ, chứ cái sính lễ này ấy à? Sính lễ ấy hả? Thì dùng chính cái đại tần này, dùng vô số cái đầu của đám thế gia huân quý. Món sính lễ này đảm bảo hoành tráng, độc nhất vô nhị trên đời. Sát cục của thiếu gia, thần dù biết mục đích là gì, cũng hoàn toàn không nhìn thấu được. Thôi bỏ đi, xem gánh xiếc này diễn trò trước đã. Khởi bẩm bệ hạ, đây là tin tức hôm nay ngoài cử hiền đường về những việc Triệt công tử đã làm và cả chuyện trong công xưởng, mật tấu về tình hình thuật làm giấy. Loại giấy chi phí rẻ hơn cả một miếng vỏ cây, lại bán được với giá cao ngất ngưởng 50 vạn. Triệu Cao, lão nô có mặt. Sát cục của Triệt Nhi, ngươi có hiểu không? Khởi bẩm bệ hạ, lão nô ngu dốt, hoàn toàn không hiểu nổi. Đem toàn bộ văn tự nhà đất ở phố Chính Dương gửi hết đến Tắc Vân Trang đi. Triệt Nhi sẽ cần dùng đến. Mang hổ phù ra ngoại ô Hàm Dương, ra lệnh cho Thông Vũ hầu Vương Bôn điều 3.000 quân tinh nhuệ vào thành ngay trong đêm. Bệ hạ, ý người là sao ạ?
Lão nô đáng chết, lão nô đi làm ngay đây. Triệt Nhi, cái sát cục này của con, cha rất hài lòng. À, chư vị, hôm nay ngự sử đại phu mời chúng ta đến chứng kiến sự kiện trọng đại của văn đàn này, thật là vinh hạnh cho chúng ta quá. Các vị phải ra sức lan truyền đấy nhé. Nhất định rồi, ngự sử đại phu Tư Mã Thừa này, xưa nay vốn có danh xưng là Kỳ Lân Tử của Đại Tần, nay lại có giấy thần để viết danh tác. Chắc hẳn sau này sẽ leo lên được ghế thừa tướng đấy. Không sai, Đại Tần Kỳ Lân Tử, sớm muộn gì cũng làm thừa tướng. Chúc mừng ngự sử đại phu. Cái lão trùng thế gia này đúng là mắt cao hơn đầu. Đến cái ghế của Lý Tư mà cũng dám nhỏng ngó. Cứ chờ xem, vị đại thần Pháp gia này có cho ngươi đi giày nhỏ vừa chân không? Triệu Triệt ta nguyện ý đổi họ. Quan lại nhà Tần chúng ta, vì nhà Tần, vì thiên hạ mà làm việc. Dù là ngự sử đại phu, hay là tể tướng trụ cột triều đình, chẳng qua chỉ là hư danh mà thôi. Nói cho cùng, chúng ta chỉ nguyện làm nô bộc trung thành vì thiên hạ. Ngự sử đại phu cao kiến à? Nguyện vọng của dân không thể trì hoãn, lấy bút và giấy thần đến đây. Giấy thần đã lấy rồi. 50 vạn đại tiền. Ta một ngày là thấy được, tiêu tốn cả triệu đại tiền. Ôi trời ơi! Ta ở xa thế này mà còn ngửi thấy hương thơm của linh thảo này. Ngự sử đại phu nhất định sẽ lưu danh thiên cổ. Lưu danh thiên cổ. Ngự sử đại phu, mời. Hôm nay, ta sẽ dùng văn chương cho thiên hạ mở mang trời đất. Viết ra được cái này đúng là lạ thật. Cái này của ta cũng coi như là một kế sách ngàn thu vậy. Triệu Lang có kế sách hay giúp thiên hạ, vừa lấy được phu nhân lại vừa kiếm được tiền. Trần bá, thiếu gia có gì sai bảo ạ? Giết người phải giết vào tâm can, chuẩn bị đồ đạc đi. Vâng ạ. Ngự sử đại phu, sao ngài không viết đi? Ngài viết đi chứ. Viết đi, viết đi. Chúng ta đang đợi xem đấy, mau viết đi. Ngự sử đại phu, sao ngài vẫn chưa bắt đầu viết danh tác? Ta viết không ra. Viết không ra được. Không thể nào. Cậu công tử nhà quê ban nãy, cậu ấy còn viết ra được. Đúng vậy, ngự sử đại phu là tam công của Đại Tần ta, sao lại không viết ra được chứ? Đúng vậy. Chẳng lẽ Triệu Triệt ban ngày còn lợi hại hơn cả ngự sử đại phu này sao? Không thể nào. Tuyệt đối không thể. Không thể nào đâu. Cái cảm giác lén lút nhìn người khác như kẻ ngốc này thật sảng khoái. Thần chỉ. Cái cử hiền đường đáng chết. Đại phu, bây giờ phải làm sao đây ạ? Thần chỉ của chúng ta đó là đã tốn 50 vạn đại tiền một tấm, nhà họ gộp lại cũng gần 20 triệu đại tiền rồi. Làm sao bây giờ? Ngươi hỏi ta làm sao bây giờ à? Hiện tại, nhà họ Tư Mã ta, đến cả sổ dụng đất, đều đã đem thế chấp hết rồi. Bất kỳ thương nhân giàu có nào, cũng giàu hơn nhà họ Tư Mã ta. Đại phu, có phải là do hiền đường gây ra không? Hồng Thành, ngươi dám cả gan mê hoặc lòng người, sao bổn đại phu
lại không viết nổi danh thiên, mà tên Triệu Triệt kia chỉ tùy tay là có thể viết ra những bài phú lưu danh thiên cổ. Cử Hiền Đường các ngươi dám cả gan lừa gạt bổn đại phu. Cử Hiền Đường chúng ta thì sao chứ? Ngự sử đại phu, đừng có nói bậy. Ngươi không viết ra được danh thiên là do vấn đề của chính ngươi. Vấn đề gì cơ? Ngươi tự mình xem đi. Mang đến lại đây. Muốn viết nên thiên tuyệt tác, trước hết hãy tự thiến mình đi. Muốn viết nên thiên tuyệt tác, trước hết hãy tự thiến mình đi. Xem xong chưa? Ta đi đây. Vị ngự sử đại phu này có tự thiến không nhỉ? Sao ta lại có chút mong chờ thế này? Không viết đi chứ. Làm gì vậy? Sao ngự sử đại phu vẫn chưa viết? Là không muốn viết sao? Mọi người đều đến đây muộn thế này, không phải là xem ngươi viết danh tác sao? Đúng vậy. Sao lại rút dao ra thế? Ngươi định làm gì vậy? Mau viết đi. Sao không viết đi? Ngươi viết đi. Hạ quan sao dám chiếm giữ danh xưng văn thánh chứ? Không được. Không thể tự cung. Vậy tiền bạc tính sao? Kiếm tiền. Chúng ta bán giấy thần đi, chỉ cần bán được giấy thần, không chỉ bù đắp được chỗ thiếu hụt của chúng ta, thậm chí còn kiếm được một khoản hời. Nhưng thần công này không phải tự thiến mới dùng được sao? Người ngoài làm sao biết được? Tên nhà quê Triệu Triệt chắc chắn là người bị thiến bẩm sinh, bây giờ lại viết thành Lạc Thần Phù, nhất định sẽ vang danh bốn bể. Mà Cử Hiền Đường lại có danh tiếng của công tử Phù Tô bảo chứng, khắp nơi ở Đại Tần có vô số sĩ tộc phú hảo, bỏ tiền mua danh thơm lưu sử sách, bọn họ chắc chắn sẵn lòng. Hơn nữa cái gì? Giấy thần này thơm mùi cỏ cây, được làm từ cỏ quý, số lượng chắc chắn có hạn. Giờ đây chúng ta bán. Ngày xưa Lã Bất Vi có thể tích trữ của quý, giờ đây giấy thần của chúng ta cũng vậy. Thậm chí cuối cùng họ phát hiện giấy thần này vô dụng, cũng sẽ không chút giận lên Cử Hiền Đường, công tử Phù Tô. Họ chỉ chút giận lên một người, ý là Triệu Triệt. Dùng hổ nuốt sói, Triệu Triệt chỉ có thể làm vật thế tội. Những kẻ đã bị lừa tiền này sẽ bị xé xác hoàn toàn. Ngự sử đại phu quả không hổ là kỳ lân tử của Đại Tần ta, thật là cao kiến. Hạ quan xin đi sắp xếp ngay, truyền bá tạo thế, nhất định phải bán loại thần chỉ này đi khắp nơi trong Đại Tần. Các vị, hôm nay bổn đại phu thân thể không khỏe, không thể viết danh tác được, đợi đến sau này viết xong danh tác, nhất định sẽ lưu truyền thiên hạ. Cái gì vậy? Lũ tiện dân đáng chết. Truyền lệnh xuống, sắp xếp người ngay lập tức đem thần chỉ bán đi khắp nơi trong Đại Tần. Bán giấy vệ sinh đây, chất liệu giống giấy thần thánh. Một đồng lớn 100 cân. Lại đây xem mau. Đi ngang qua đừng bỏ lỡ. Lại đây xem mau. Đi ngang qua đừng bỏ lỡ nha. Giấy vệ sinh. Phát minh vĩ đại thay thế cho thẻ tre. Giấy thần thánh của người khác, giấy vệ sinh của chúng ta. Một đồng lớn 100 cân. Trời có tình ắt cũng giả. Dùng giấy vệ sinh không lo nghĩ. Mềm mại ôm sát ra, chăm sóc cái mông ngọc ngà của ngài. Ngự sử đại phu, ngài không sao chứ? Ôi trời, quả không hổ danh là kỳ lân tử, ngay cả máu nôn ra cũng đều đều như vậy. Nào, lau sạch cái mông dính máu của ngài đi. Đi thôi. Thử xem nào, thử xem nào. Đừng đi mà, ta cũng muốn. Đừng đi, đừng ai đi cả. Giấy vệ sinh. 50 vạn đại tiền này. Gia tộc ta đã thiệt hại 25 triệu đại tiền. Ta hiểu rồi. Triệu Triệt, ta Tư Mã Thừa
đã đánh giá thấp ngươi. Phu, ý của ngài là sao? Chẳng phải chỉ là thứ thay thế cho giấy vệ sinh thôi sao? Chúng ta có mỹ nhân chủ rồi mà. Hơn nữa, giấy vệ sinh đều là do Cửu Huyền Đường tạo ra. Triệu Triệt cũng chỉ là tên ngốc tiêu 50 vạn đại tiền. Đồ ngu xuẩn. Đến giờ ngươi vẫn chưa hiểu sao? Giấy vệ sinh này và giấy ăn kia đều là do tên nhà quê Triệu Triệt làm ra. Nếu không, thì bài lạc thần phù kia và ngài xem hắn có tiếp tục mua giấy vệ sinh không? Vậy, đại phu, chúng ta mau bán hết giấy vệ sinh đi, rồi giết chết tên hỗn Triệu Triệt đó. Bán? Bán cái gì mà bán? Giấy vệ sinh này đã bị Triệu Triệt liên kết với việc đi vệ sinh rồi. Đi vệ sinh, không sai. Việc viết văn này nếu như liên quan đến việc đi vệ sinh mà bị gắn kết, thì cái gọi là thần chỉ mà liên kết với việc đi vệ sinh thì còn ai dám mua nữa. Tổn thất của thế gia chúng ta lần này e rằng không thể cứu vãn được. Vậy chúng ta phải làm sao đây? Không ngờ tên tiểu tử Triệu Triệt này lại âm hiểm đến mức này. Triệu Triệt, hắn chẳng qua chỉ là một tên nhà quê mà thôi. Dù hắn thông minh, nhưng tầm nhìn của hắn thật thiển cận. Hắn không hiểu quyền lực luôn đặt trên tiền tài. Ý ngài là tìm tội của hắn, tịch thu gia sản, chém đầu hắn. Của cải không có quyền lực, cuối cùng cũng chỉ là tiền túi của thế gia chúng ta. Nhưng hạ quan đã phái người đi điều tra hồ sơ vụ án Tề Vân Trang, phát hiện không có việc nào vi phạm luật tần. Triệu Triệt thậm chí chỉ là một giáo di nhỏ, có chức vụ trong quân đội. Chúng ta nên định tội gì cho hắn đây? Tội gì? Mưu phản. Giàu có như vậy, có năng lực tạo phản, năng lực như vậy, đủ để định tội hắn. Cứ để hắn ngông cuồng thêm vài ngày, cử người điều tra rõ ràng khoản lợi nhuận khổng lồ từ muối mỏ này và số tiền 20 mấy triệu đại tiền kia rốt cuộc nằm ở đâu, sau này nhất cử tóm gọn. Không ngờ cha già này lại có năng lực đến vậy, cả con phố Chính Dương đều là của ngài ấy. Công tử, không chỉ phố Chính Dương, cả nước Tần này đều mang họ Doanh. Triệu thiếu gia đã kiếm lời bất chính và chèn ép thế gia. Giấy vệ sinh xuất hiện càng khiến họ không thể bán đi bán lại để lừa gạt người khác. Tiếp theo nên làm gì? Cho đến nay, sự đả kích của công tử đối với thế gia chỉ là về mặt tiền bạc, nhưng chung quy vẫn chỉ là bề mặt. Thế gia vẫn không hề suy giảm thực lực, e rằng sẽ có đại họa. Tiếp theo, ta sẽ tận gốc rễ thế gia. Mở thư viện. Mở thư viện. Triệu thiếu gia, nếu Hy Nhi đoán không sai, ngài muốn mở lại tàng thư các của nhà Chu. Tàng thư các là gì? Ngày xưa, vua Chu thu thập sách vở khắp thiên hạ, mở tàng thư các và dùng lệnh vua. Sai Lý Nhĩ người nước Sở làm sử quan trông coi tàng thư các. Sau này Lý Nhĩ sáng lập đạo gia, viết đạo đức kinh, đặt tên cho người thiên hạ. Nay Đại Tần thống nhất thiên hạ. Dù có lòng sức mở lại, tại vì nội loạn ngoại xâm không đạt được lợi ích, việc Triệu thiếu gia mở lại tàng thư các, xin hãy thận trọng. Không giống, sách trong tàng thư các của nhà Chu là để cho vương công quý tộc xem, còn sách trong thư viện của chúng ta là để cho thiên hạ xem. Triệu thiếu gia, ngài đang nói đùa sao? Để thiên hạ đọc sách? Hy ca không dám nghĩ tới. Hơn nữa tàng thư các là việc làm vẻ vang quốc uy. Liên quan gì đến việc Triệu thiếu gia đối phó với thế gia? Xin hỏi vương cô nương, nền tảng của thế gia là gì? Quan vị và ruộng đất. Nếu chỉ được chọn một, đó chính là quan vị. Quan vị đại diện cho quyền lực. Khi trong tay có quyền lực, thế gia sẽ mở rộng chi nhánh. Các tộc nhân sẽ đặt mua ruộng đất khắp nơi. Dù không dùng quyền lực để áp bức, bách tính cũng sẽ tự nguyện quy về dưới trướng, canh tác và tìm kiếm sự che chở cho họ. Năm này qua năm khác, quan vị càng lớn, ruộng đất càng nhiều, ở quê nhà càng có uy tín. Quả nhiên kiến thức của tiểu thư Khuê Các khiến người ta khâm phục. Những lời này gần như là trong khuôn khổ giới hạn của thời đại, đã là sự lý giải cao nhất rồi. Đúng mà cũng không đúng. Triệu thiếu gia, có cao kiến gì? Kiến thức. Kiến thức. Nền tảng của thế gia chính là kiến thức. Trên đời này, sự độc quyền đáng sợ nhất không phải quyền lực, cũng không phải của cải. Bởi vì những thứ này quá hấp dẫn, luôn có người xông vào vì chúng, có người tranh giành.
thậm chí sẵn sàng đánh đổi cả tính mạng để giành lấy những thứ trông có vẻ hấp dẫn này. Nhưng họ lại quên mất, việc tranh giành cũng cần có tư cách. Vậy ý của Triệu thiếu gia là gì? Kiến thức. Đúng vậy. Chỉ có sự độc quyền về kiến thức mới là đáng sợ nhất. Nó khiến người nghèo không thể nhìn rõ thế gian này rốt cuộc là như thế nào, mà họ lại không nhìn thấy. Cái cốt lõi của quyền lực chi phối con người rốt cuộc giao tiếp với nhau ra sao. Những gì họ có thể thấy chỉ là bà cô đầu làng đang cãi nhau, ông bác phía bắc làng đang nhấm nháp hồi tưởng về cái liếc mắt thoáng qua của cô gái Xuân Phong Uyển. Nhưng những thứ này lại hoàn toàn vô dụng cho sự tiến bộ của một người. Sách vở tri thức. Người đời dạy con cháu học hành tri thức, còn nhà nghèo thì suốt đời khó lòng nhận mặt chữ. So sánh hai bên, những người có thể hùng biện trên triều đình, làm gì có chỗ cho con cháu nhà nghèo hèn. Vì thế quan tước đều nằm trong tay các thế gia, quyền lực nằm gọn trong lòng bàn tay. Không sai, Vương cô nương, cô rất thông minh. Nền tảng của các thế gia này chính là tri thức, mới là thứ giúp họ trường tồn, thậm chí là sự bảo đảm lớn nhất, còn lâu dài hơn cả quốc vận. Mà việc truyền thụ tri thức, ai có thể tranh giành với con cháu các thế gia này? Quyền lực, của cải. Chỉ khi có được tri thức, mới có tư cách để theo đuổi chúng. Triệt công tử có kiến thức sâu rộng như vậy, không biết bệ hạ có hay không? Kiến thức không phải là tiền bạc, không thể nào thông qua việc bán giấy quấy mỏ mà đoạt được. Thư viện sẽ khiến thiên hạ ai ai cũng có thể đọc sách, tiếp cận tri thức. Đại nguyện lớn lao như vậy, sánh ngang với thánh nhân. Triệu thiếu gia, vậy phải làm sao để người trong thiên hạ đều có sách đọc? Sách vở nhiều vô kể, cho dù cha ta có xin chỉ dụ trên triều, được bệ hạ chấp thuận huy động người đọc sách trong thiên hạ chép sách, thì không có 10 năm cũng chẳng làm nên trò trống gì. Tiền bạc tốn kém, nhân lực hao tổn, đại tần này gánh vác không nổi đâu, không cần đến đại tần. Cầu người không bằng cầu mình. Triệu thiếu gia, Hy Nhi biết là đã có giấy, nhưng sách thì rốt cuộc phải có chữ. Không có đại tần giúp sức, thì lấy đâu ra nhiều người chép sách như vậy? Hy Nhi, cô nhìn xem đây là cái gì? Là con dấu. Triệt vừa gọi mình là Hy Nhi. Khoan đã, mình đang nghĩ cái gì thế này? Cô nhìn kỹ lại xem. Cái này, rõ ràng là đóng dấu mà. Khoan đã. Ý của ngươi là khắc chữ trong sách thành con dấu, sau đó sắp xếp theo thứ tự, chỉ cần ấn nhẹ một cái thế này là chép xong sách rồi. Cái này ấy à, gọi là thuật in chữ rời, làm sách là việc của thợ thuyền. Cô nghĩ giờ còn thiếu người chép sách chắc. Vậy để ta báo ngay việc này cho Mạc Sơn ở xưởng, bảo ông ấy mau chóng làm sách. Ta muốn ôm cả thiên hạ vào lòng. Nhưng mục đích của việc ôm cả thiên hạ chẳng phải là để ôm một em mỹ nhân vào lòng sao? Ây da trà, chuyện mẹ kế mình cứ gác lại đã, con có khi phải cưới thiên kim tiểu thư phủ hầu ra trước, dùng đầu của đám thế gia quý tộc này làm sính lễ. Ông nhạc phụ làm tướng quân của con chắc sẽ thích lắm đây. Bệ hạ, xưởng Mạc gia đã đưa sách giấy đến thư viện phố Chính Dương. Triệt công tử nói, chiều nay thư viện phố Chính Dương sẽ khai trương. Còn nữa, con gái của Thông Vũ hầu, Vương Hy cô nương, vẫn chưa rời khỏi Tắc Vân Trang, có khả năng sẽ đi cùng Triệt công tử. Hàng ngàn vạn cuốn sách, ngoài tư tưởng của Bách gia chư tử, đến cả Giã Sử tạp ký cũng được ghi chép trong đó. 2.500 vạn tiền lớn. Thuế má 5 năm của Đại Tần cũng chẳng còn lại bao nhiêu. Triệt Nhi, chơi lớn thật đấy. Bệ hạ, ngư sử đại phu Tư Mã Thừa câu kết với các thế gia, đã tụ tập nhiều lần rồi. Đồng thời,
Gần đây đã nhiều lần phái mật thám dò la Tắc Vân Trang. Thậm chí còn điều tra xem Phù Tô công tử và Triệt công tử có quen biết nhau không, e là sắp gây chuyện rồi. Cứ để Triệt Nhi ra đòn chí mạng với đám thế gia, đào tận gốc rễ, chẳng lẽ không cho phép thế gia dãy chết phản đòn sao? Lão nô chỉ lo Triệt công tử xảy ra chuyện. Con trai của quả nhân, thái tử của Đại Tần, cứ việc thẳng tay mà làm. Triệt Nhi, sau lưng con có quả nhân, có cả thiên hạ Đại Tần này. Thư viện. Phu, chuyện này tròn chèm 2.500 vạn tiền lớn đấy. Cái thằng nhãi nhà quê này quả nhiên không biết tiền tài là gì. Nửa tháng nay tiêu tốn 2.500 vạn tiền chỉ để cho đám tiện dân này đọc sách vì chút hư danh. Đúng là ếch ngồi đáy giếng, đáng chết. Cái ếch ngồi đáy giếng là ngươi đấy. Đại phu, lời này là ý gì ạ? Triệu Triệt. Hiểu rồi, ta hiểu ra cả rồi. Hắn căn bản không phải là thằng nhãi nhà quê. Hắn là một con sói với ánh mắt rực lửa dã tâm. Hắn không cần tiền, cũng chẳng cần danh tiếng. Thứ hắn muốn là chúng ta đấy. Với mỏ là để chặt đứt đường tài lộc của thế gia. Giấy thần là để giáng đòn mạnh vào thế gia. Đến cả điền sản và địa khế của chúng ta cũng bị lừa đi mất rồi. Tất cả chúng ta đều sai rồi. Chúng ta cứ tưởng hắn muốn tiền, nhưng thư viện này, thứ hắn muốn lấy là cái mạng của chúng ta đấy. Đại phu à, ngài có phải lo xa quá rồi không? Chẳng phải chỉ là xây cái thư viện thôi sao? Chúng ta cũng đâu có kiếm chắc gì từ mấy cuốn sách đó. Nữa, trọng thần trong triều ngày nay, ai mà chẳng dùng giấy, đây là chuyện tốt mà, tốt cái đầu ngươi ấy. Thế gia dựa vào quyền lực, dùng quyền lực bồi dưỡng con cháu lại vào triều làm quan, lại sinh ra quyền lực. Đây là nền tảng sinh tồn của thế gia chúng ta, thậm chí là hòn đá tảng để sinh sôi lớn mạnh. Nhưng hòn đá tảng này lại có một điểm yếu chí mạng mà không ai nhận ra. Điểm yếu chí mạng: tri thức. Triệu Triệt đã lập ra cái thư viện kia để người trong thiên hạ được tiếp thu tri thức miễn phí. Đến lúc đó, con em thế gia chúng ta phải tranh đấu với người trong thiên hạ. Một chốc thì được, một đời thì được, nhưng liệu có được vạn đời không? Người trong thiên hạ ai cũng thèm nhỏ dãi cái chức quan này, nhưng chỉ có kẻ đọc sách mới dám nghĩ đến chuyện vươn tay ra mà với lấy. Ngày nay, người trong thiên hạ đều nhắm vào chức quan cả rồi. Thằng nhãi Triệu Triệt, tội đáng muôn chết. Đại phu, hạ quan sẽ đi lục soát thư viện và Tắc Vân Trang ngay. Khoan đã. Thư viện, một sản nghiệp như thế, không phải thứ mà Triệu Triệt ngươi có thể nắm giữ đâu. Ngươi không phải muốn nhắm vào gốc rễ thế gia ta sao? Vậy ta sẽ khiến cái thư viện của ngươi trở thành kẻ may áo cưới cho thế gia ta hưởng. Ý của đại phu là: Triệu Triệt, cái thư viện này của ngươi, thế gia ta lấy rồi. Thím Tú, Cẩm ơi! Sao thím còn ngồi nhặt rau thế kia? Mau gọi lão Lý nhà thím đi. Gọi lão Lý làm cái gì? Ở phố Chính Dương có một vị quý nhân mở cái thư quán gì đó. Gọi lão Lý nhà thím dắt theo cả thằng cẩu đi cùng nhé. Thư quán là chuyện của mấy vị quý nhân. Chúng ta dây dưa vào làm gì? Miễn phí, đọc sách miễn phí đó. Thằng cẩu mà biết chữ, chẳng phải đời này sẽ có tiền đồ sao? Thật á, khắp hang cùng ngõ hẻm đồn ầm lên rồi. Nhanh lên, không là không kịp đâu. Lão Lý, chạy nhanh lên, mau đi tìm thằng cẩu về đây. Chúng ta đi thư viện. Nghe nói gì chưa? Thư viện này cho đọc sách, học chữ miễn phí đấy, cũng chẳng biết có thật hay không. Đọc sách cơ đấy. Đứa nhỏ này mà biết chữ thì chẳng phải là đổi đời rồi sao? Đúng thế, thằng cu nhà ta cũng được đi học rồi. Triệt Nhi quả nhiên không phụ lòng mong mỏi của quả nhân. Bệ hạ, Triệt công tử thiên tư thông minh, nay lại còn ban ơn cho dân chúng. Thật là phúc lớn của Đại Tần ta. Bệ hạ, Ngư Sử đại phu đến rồi ạ. Triệt ca, nguy rồi, lão Tư Mã Thừa lại tới nữa rồi.
Ngự sử đại phu là chức quan đứng hàng tam công đấy, việc trọng đại như mở thư viện thế này, nếu lão ta quyết tâm ngăn cản, e là sẽ có biến. Ngự sử đại phu sao? Ta muốn xem thử cái uy quan to lớn này có đè bẹp được người trong thiên hạ hay không. Thưa chư vị hương thân phụ lão, tại hạ là Triệu Triệt, là thiếu trang chủ của Tắc Vân Trang, cũng là quán chủ của Đại Tần Thư viện này. Hôm nay ta tuyên bố, Đại Tần Thư viện chính thức khai trương. Tốt quá, hay quá, tuyệt vời. Ta tuyên bố, Đại Tần Thư viện hôm nay khai trương. Hay lắm, tốt quá rồi. Triệu quán chủ, nghe đồn thư viện cho đọc sách, học chữ miễn phí, có thật không vậy? Đúng đó, có thật không vậy? Đương nhiên là thật. Thật là đại đức. Quá rồi, ôi chao, thằng cậu tử nhà ta cũng được đi học rồi sao? Thưa bà con, về việc thành lập Đại Tần Thư viện, lời đồn đại trong dân gian đã lan truyền từ lâu. Hôm nay, tại đây, bổn quán chủ xin gửi lời cảm tạ sự ủng hộ hết mình của Cử Huyền Trang. Chính nhờ loại thần giấy của Cử Huyền Trang mới giúp Đại Tần Thư viện có được sách vở của cả thiên hạ. Nay, bổn quán chủ xin hứa với người trong thiên hạ, tại thư viện này, bất kỳ ai cũng có thể đến đọc sách, học chữ, nữa, vĩnh viễn miễn phí. Tốt đến thế sao, thật là phúc đức quá. Thằng nhãi này lại dám cả gan khiêu khích ta. Triệu Triệt, ngươi tính trăm đường cũng không tránh khỏi sơ suất. Đại nhân, giờ chúng ta phải làm sao? Đi mời Thuần Vu bộ sĩ đến đây, nói là ta biếu nho ra các ông ấy một cơ hội phú quý tài trời. Tuân lệnh. Khoan đã. Bệ hạ, ngự sử đại phu làm thế này là dùng quyền thế chèn ép dân chúng. Lão ngự sử đại phu này ra oai cũng gớm thật. Ngự sử đại phu, hôm nay ngươi dám ra tay với Triệt công tử, ngày mai chuẩn bị đi ăn cám đi. Kỳ lân tử của Đại Tần, tốn tiền rồi mà còn nhảy ra đây, thật không sợ lỗ luôn cả cái mạng già à? Bổn quan là ngự sử đại phu đương triều Tư Mã Thừa, không biết Tư Mã đại nhân đến đây có việc gì quan trọng không? Việc thành lập thư viện này là phúc lợi cho dân chúng, lại còn bồi dưỡng nhân tài cho Đại Tần ta. Bổn quan là ngự sử đại phu, đứng hàng tam công của Đại Tần, biết được chuyện này nên đích thân đến đây chúc mừng cho thiên hạ, chúc mừng cho bá tánh. Nhưng mà sao? Việc khai mở thư viện này, dạy chữ miễn phí, giáo hóa muôn dân, kẻ làm viện trưởng thư viện này chính là bậc thầy của cả thiên hạ. Triệu Triệt, bản quan cho rằng ngươi không đủ tư cách. Ta mà không đủ tư cách sao? Cái thư viện này được dựng lên, bất luận là từ việc sửa sang nhà cửa, hay là đến việc gom góp sách vở, có cái nào không phải do Triệu Triệt ta xuất tiền, xuất lực cai ghế viện trưởng này. Không phải ta thì còn ai vào đây nữa? Ngự sử đại nhân lặn lội đến đây, chẳng lẽ là muốn lấy quyền đè người sao? Phải đấy, cả đời ta chưa nghe thấy ai xây nhà xong lại đem tặng không cho người khác cả. Triệu thiếu gia cho sắp nhỏ nhà ta đi học, ta đại thiện nhân đấy. Đúng vậy, ngự sử đại phu thì ngon lắm à, làm quan to là được cướp nhà dân sao? Chuẩn luôn, chí phải, đúng thế, không được cướp. Tên Triệu Triệt này đúng là mồm mép tép nhảy. Cái mũ lấy quyền đè người to tướng này, ngươi lại dám úp thẳng lên đầu bản quan, nhưng mà thì đã làm sao nào? Triệu Triệt, ngươi có thể rất thông minh, nhưng trên đầu Tư Mã Thừa ta đây chẳng còn mấy ai đâu. Chư vị, tên Triệu Triệt này chẳng qua chỉ là một thằng nhóc nhà quê, cho dù hắn có mua được loại giấy thần kia thì cũng chỉ viết ra được cái bài phú ca tụng mỹ nhân lăng nhăng gì đó. Hành vi háo sắc như vậy, văn phong thô bỉ như vậy, có xứng đáng làm viện trưởng thư viện này chăng? Ngự sử đại phu lại dám nhục mạ Triệu công tử như vậy sao? Thư viện là chốn tôn nghiêm dạy người, cái loại như Triệu Triệt, chữ nghĩa thì bẻ đôi không biết, chỉ là kẻ háo sắc hám danh hão. Nếu để hắn làm thầy của thiên hạ, thì người đời học theo sẽ ra cái thể thống gì?
Con cái của các ngươi sẽ trở thành cái loại hư hỏng thế nào? Bản quan Đường Đường là ngự sử đại phu, đương nhiên phải ra tay trấn chỉnh. Hay cũng có lý đấy chứ. Triệu thiếu gia tuy là người bỏ tiền, nhưng chuyện học hành của con trẻ thì không thể làm qua loa được. Không sai, thằng cún nhà ta tuy rốt đặc cán mai, nhưng tuyệt đối không thể để nó thành kẻ háo sắc được. Đúng đấy, không thể dạy dỗ linh tinh được, chí phải. Cho nên, cái ghế viện trưởng này phải do một bậc đại nho học rộng tài cao, đức cao vọng trọng đảm nhiệm. Nhìn khắp Đại Tần ta, chỉ có duy nhất một người xứng đáng. Không biết người mà ngự sử đại nhân nhắc đến là vị cao nhân nào vậy? Đương nhiên là quan bộ sĩ của Đại Tần, thủ lĩnh của nho gia đương thời, Thuần Vu Việt. Chính là Thuần Vu bộ sĩ đây. Lão phu chính là Thuần Vu Việt, có chút tài năng phẩm đức, chẳng đáng để khoe khoang. Ngự sử đại phu nói quá rồi. Tuy nhiên, có thể đảm nhận chức thư viện quán trưởng này, vì thiên hạ Đại Tần mà bồi dưỡng nhân tài, tạo phúc cho chúng sinh, chính là việc nghĩa mà lão phu không thể chối từ. Thuần Vu Việt, cái lão thất phu này, vậy mà cũng tham gia vào chuyện này sao? Bệ hạ, xem ra quả nhân đối với nho gia đã quá nuông chiều rồi. Bệ hạ bất mãn với nho gia, xem ra nho gia sắp bị trừng trị rồi. Nhưng mà, công tử, cái mớ kiến thức của lão hủ nho này quả thực không dễ áp đảo đâu. Thuần Vu bộ sĩ đảm nhiệm chức quán trưởng chính là phúc phận của người trong thiên hạ. Kẻ tài đức vẹn toàn trong thiên hạ nhất định sẽ như cá giết qua sông, tôm nực không dứt. Ngươi lui xuống đi, lui xuống. Để một lão hủ nho từng dung túng cho hung nô, cướp bóc biên giới Đại Tần, đảm nhiệm chức thư viện quán trưởng sao? Đến lúc đó lại đào tạo ra một đám hủ nho chân yếu tay mềm, gây họa cho thiên hạ. Ngươi nói bậy. Lão phu đó là châm trước thời thế, chuyện quốc sách. Ta có thể dùng hai chữ mềm cứng để nói phiến diện được sao? Huống hồ kinh điển nho gia của ta dạy người, chỉ có học kinh điển nho gia mới có thể dạy dỗ ra nhân tài vì thiên hạ, vì xã tắc. Lão phu thân là bộ sĩ, học thức đứng đầu thiên hạ. Cái chức thư viện quán trưởng này, lão phu làm thì có gì là không được. Cái lão già rác rưởi này mà cũng đòi bàn chuyện học thức sao? Ngươi, Triệu Triệt, ngươi chẳng qua chỉ là một thằng nhóc nhà quê, chẳng lẽ học thức còn cao hơn Thuần Vu bộ sĩ sao? Một kẻ vô học bất tài như ngươi, làm sao mà dạy dỗ người khác hả? Theo bổn quan thấy, việc ngươi lập ra thư viện, căn bản là giáp tâm bất lương, có ý đồ gây họa cho Đại Tần, làm loạn thiên hạ. Hỏng rồi bệ hạ. Công tử rất ít khi đọc thi văn. Nếu luận về học thức thì, chuyện này, nếu thư viện bị nho gia cướp mất là chuyện nhỏ. Nhưng việc vu khống triệt công tử mưu phản Đại Tần lại là chuyện lớn đấy bệ hạ. Tiên sinh, giúp người trong thiên hạ khai trí sớm hơn cả ngàn năm, chắc hẳn người sẽ vui lắm nhỉ. Tên nhóc nhà quê Triệu Triệt này sáng lập thư viện chỉ vì tâm nguyện trong lòng. Tâm nguyện này, nguyện là tâm nguyện của tất cả mọi người tại đây, là tâm nguyện của người trong thiên hạ, là tâm nguyện của muôn đời sau. Khí thế của Triệt công tử đột nhiên thay đổi, cứ như biến thành một người khác vậy. Triệu Triệt ta không đọc thơ, không biết phú, chẳng thông phong nhã, chỉ mong nhìn ngắm thế gian, đi khắp núi sông, thấu hiểu dân sinh, trong lòng không oán hận, mà sinh ra nguyện vọng cả đời này của ta, nguyện vì nguyện này mà chết. Các vị, hãy nghe tiếng rồng gầm.
Các vị, hãy nghe tiếng rồng gầm. Không thể nào. Tên nhà quê này thì có hoài bão gì chứ? Cái gọi là rồng gầm chỉ là hư trương thanh thế mà thôi. Vì thiên địa lập tâm, vì sinh dân lập mệnh, vì vãng thánh kế tuyệt học, vì vạn thế khai thái bình. Nói hay lắm. Hay. Sao có thể chứ? Sao hắn có thể nói ra những lời kế thừa học vấn tiên hiền, những lời như vậy? Sao có thể là hoài bão của hắn được? Vì vạn thế khai thái bình. Đại tần vạn thế vĩnh sương à? Triệt Nhi, đây chính là điều sau khi con tạo phản, thực sự mong muốn sao? Phòng tối ngàn năm, một ngọn đèn liền sáng. Triệu Triệt, hắn chẳng qua chỉ là một tên nhà quê, sao có thể nói ra 4 câu thành thánh này? Thánh hiền xưa nay, lại có ai vượt qua được? Thư viện này chưa bao giờ là thư viện của Triệu Triệt ta, mà là thư viện của người trong thiên hạ. Các người muốn lấy à? Được thôi, lấy đi, từ trong tay người trong thiên hạ. Lấy đi. Viện trưởng thư viện chỉ có thể là Triệu Triệt thiếu gia. Ta cũng đồng ý để Triệu Triệt thiếu gia làm viện trưởng. Chỉ có Triệu Triệt thiếu gia, ta nghĩ cho bách tính chúng ta, ngài ấy mới xứng đáng làm viện trưởng. Triệu Triệt thiếu gia làm viện trưởng, đó là chúng vọng sở quy. Để Triệu Triệt thiếu gia làm viện trưởng, cái lão ngự sử đại phu cẩu má kia cút đi. Triệu Triệt. Ca, cuối cùng huynh cũng làm được rồi. Trong lòng huynh luôn luôn nâng niu người trong thiên hạ, tuyệt đối không thể nào. Hắn chẳng qua chỉ là một tên thôn phu quê mùa, sao có thể nói ra những lời như thế? Đạo văn, chắc chắn là đạo văn. 4 câu thành thánh. Đạo văn kiểu gì? Ngự sử đại phu, ván đã đóng thuyền rồi. Đóng thuyền cái gì? Đường là ngự sử đại phu đương triều, ta sao có thể thua bởi một tên nhà quê như thế chứ? Bắt tên Tư Mã Thừa này lại. Rõ. Ta làm việc vì người trong thiên hạ mà, tấm lòng này chỉ có thiên hạ mới hiểu. Thắng làm vua, thua làm giặc, liên quan gì đến ta? Lại liên quan gì đến người trong thiên hạ? Thắng hay bại? Hay cho câu thắng hay bại? Triệu Triệt, ngươi tưởng ngươi thắng rồi sao? Ngây thơ quá. Nói cho ngươi biết, cái thiên hạ này chỉ có quyền lực mới định đoạt được thế nào là thắng, thế nào là bại. Cái gì? Tư Mã Thừa to gan, dám cả gan triệu tập tử sĩ. Triệu Triệt, ngươi không phải ngông cuồng lắm sao? Ngươi không phải tưởng mình thắng rồi à? Ta nói cho ngươi hay, chỉ có quyền lực mới quyết định được đâu là thắng, đâu là bại. Ngự sử đại phu, vạn lần không được, hành hung giữa phố là tội mưu phản đấy. Lão già hỗn trướng. Triệu Triệt, dùng lời yêu ma mê hoặc chúng sinh, có ý đồ mưu phản, bổn đại phu thay mặt đại tần dẹp loạn nghịch tặc. Con mau trốn hết vào thư viện đi. Mau đi đi. Chạy mau lên. Nhanh cái chân lên. Sếp,
Trời tối đen rồi. Sao bọn họ vẫn chưa chịu đi vậy? Đưa hết bà con ra ngoài chưa? Đưa đi hết rồi ạ. Tuy đã chuẩn bị phương án dự phòng, nhưng không ngờ. Lão Tư Mã Thừa này đúng là con cẩu điên. Tránh xa ta ra. Triệt Nhi. Triệt Nhi. Cha à, sao cha lại đến đây? Triệt Nhi, những gì con làm đều đã rất tốt rồi. Việc con muốn làm tiếp theo, cứ thỏa sức mà làm đi. Sếp, lũ thế gia bắt nạt chúng ta, đám cẩu quan đó cũng hùa theo cắn cản, thế thì đánh. Huynh đệ mình làm phản luôn đi. Làm phản ngay bây giờ sao? Đối mặt với Tư Mã Thừa, thì ta có thừa tự tin. Nhưng người chúng ta phải đối mặt là vị thiên cổ nhất đế kia. Hàm Dương Thành lúc này chưa có đất để dung tha cho hai chữ tạo phản đâu. Chẳng biết phải bắt đầu từ đâu nữa. Vậy đêm nay, đầu từ dũng khí của Triệt ca đi. Chúc Triệt ca sớm đoạt được thiên hạ. Sếp, cạn ly. Vương hầu khanh tướng, chẳng lẽ cứ phải là con dòng cháu giống sao? Hắc phu, có thuộc hạ. Nhi, cái dũng khí thấm trong xương tủy người Tần. Cuối cùng con cũng thức tỉnh rồi. Triệu Triệt, ngươi làm thế này chẳng khác nào bọ ngựa đấu xe lưu đâu. Đây là tử sĩ của thế gia ta. Chuẩn bị chịu chết đi. Tất cả tử sĩ nghe lệnh, bất kể là kẻ nào, chém hết cho ta. Kể cả đám tiện dân bên trong, lệnh chủ công. Sao cha lại ra đây? Vào trong đi. Hả? Đây là... Đại tần Thông Vũ hầu Phương Bôn, dẫn hổ Bôn Doanh đến cứu giá. Giết! Chạy mau! Giết! Tốc độ dẹp loạn, nhanh dữ vậy sao? Ê, quản gia Triệu, lão cầm cái gì trên tay thế kia? Ê, quản gia Triệu, lão cầm cái gì trên tay thế kia? Bệ hạ ở đây. Kẻ nào dám kinh động thánh giá bệ hạ? Thần là đang vì đại tần ta truy sát phản nghịch mà. Tên Triệu Triệt này, hắn là nghịch tặc phản tần. Ý của ngươi là con trai của quả nhân cũng phản tần sao? Bệ, con trai của bệ hạ, Triệu Triệt, là công tử đại tần ta sao? Nghịch tử, đừng làm phản nữa. Ngươi định son, ta thật sự là Tần Thủy Hoàng. Cha à, con thấy cha đùa hơi quá trớn rồi đấy. Chắc chắn là mình đang nằm mơ rồi. Tiêu chí của con, tầm nhìn, cũng như tấm lòng vì bách tính thiên hạ, vì sự hưng thịnh vạn đời. Vi phụ rất hài lòng. Con có nguyện ý làm thái tử đại tần, thay vi phụ, cai quản thiên hạ này, chăm lo cho chúng sinh muôn loài không? Cha, Hải Nhi.
Nguyện ý. Thụ mệnh ư thiên. Ký thọ vĩnh xương. Nghịch tử, đừng làm phản nữa. Cha của con, ta thật sự là Tần Thủy Hoàng. Ái chà, giấc ngủ này ngon thật. Mắt thấy sắp đăng cơ đến nơi rồi. Ai đấy? Làm cái trò gì vậy? Thụ mệnh ư thiên. Thọ vĩnh xương. Là chữ thụ trong trao tặng ấy.